Boats are made for transferring commodities back and forth. And those that come across Liyue tend to stay a while. So it is where many things come to settle. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. Haven't you heard? There's a strange wanderer near Wolfenbüttel. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Every journey has its final day. Don't rush. Hello. Từ từ phải để to lên chứ. Alo anh em ơi. Hello. Hello mấy nhà hello. Thôi 4.2 let's go. Chỉ má là cứ daily ta tin cái đã. Boss mới nè, Furina nè. Sắc nước lộ lại. Đúng như mình dự đoán thì nó sẽ là kim phú sức mạnh nền tảng. Cứ có khoảng thời gian tấn công thường của Furina sẽ giáng xuống Osia tương ứng. Sức mạnh nền tảng bắt đầu sẽ là Osia. Đây. Ui dồi, toàn là giới hạn HP thôi. Sức thương bọt biển Osia. Tiêu hao trị liệu từ nguồn nước. Nó scale full HP. Scale full HP. Kỹ năng cái này nếu nấu nhiệt thì được cái xương thì nấu nhiệt 0.21 là 0.21 chứ không phải là 0.25. Ok. Của năm 15 giây kéo dài 18 giây 60 mana. Ok phú cái một trong đội nhận trị liệu nếu nguồn trị liệu không phải Furina và lượng hồi phục bị vượt mức mỗi 2,4 giây trong vòng 4 giây tiếp theo, Furina sẽ hồi phục một lần HP cho nhân vật trong đội gần đó, mức hồi phục tương đương 2% giá HP của mỗi nhân vật. Ok. Ok là vẫn đi được với con healer này. Ngàn điểm HP Furina dưới sự tính
Tăng sát thương thành viên solo tối đa đến 28% và hồi phục 16%. Giảm giãn cách. Dị chủng biển sâu giảm thời gian trừ có năng lực. Dị chủng biển sâu sắc sâu dị sắc 50%. Mẹ dòng chúng lưu hò nhận được 150 điểm nấu nhiệt, giới hạn điểm nấu nhiệt tăng 100 điểm. Fuck. Điên quá rồi. Cái này thì thôi rồi, khỏi phải nói rồi. Đây là chủ thể phá game mà. Wow, được nhờ. Về đấu cái 50% máu thì không rút nữa. Có bé đó. Ồ. Từ từ. Đó là gì tụi? 4.2. Ủa? Ồ, một khoảng thời gian để hồi phục HP cho nhân vật trong trận. Ủa, mình xong rồi à? Nó nhầm, mình xong rồi à? Đúng rồi. Mỗi một khoảng thời gian sẽ phục hồi HP cho nhân vật trong trận xung quanh dựa vào giới hạn HP. Do you want to see me gacha? Không, muốn gacha không, để tối gacha, tối mới bắt đầu gacha, giờ tao đang chuẩn bị rush cốt truyện để map. Tao sạc. Tối rồi gacha, không thì tối được đây tao gacha cho. Tối nó không có rảnh. Không rảnh thì xem stream thôi mà. Tối xem stream thôi mà, tao gacha cho. Họ đưa tôi về bờ cho, không sao. Từ từ hình như là có gì đó không ổn kìa. Nó đéo heal cho nhân vật of field. Thì ta cũng nghĩ như vậy. Ồ, và nó heal chậm vãi luôn. Rồi. Nó thấy là bú rồi. Thấy là bú rồi đó. Đéo heal cho nhân vật of field. Trời đi má. Thôi thì mặc E đâm to ấy. E đâm to phải đá. Không yêu cho nhân vật. Ba con thay phiên nhau đánh chứ đấy phải là mỗi con có tốc đánh riêng. Bị crash game hả? Tự nhiên bị đứng quả crash game hả? Ổn rồi, ông giáo.
mỗi con có tốc đánh riêng. Đéo ổn rồi. Đéo ổn rồi. Bú rồi. Tao thấy là cút rồi đó. Trong này là nó ghi là mỗi giai sẽ heal cho nhân vật gần đó. Nhưng mà không phải là heal cho tất cả nhân vật trong đội. Mẹ mày ngu chưa? Về cho nhân vật trong trận xung quanh. Nhân vật xung trận xung quanh dựa vào giới hạn HP. Thì mấy cái con off-field kia cút hết. Nếu xài được. Thằng nào nếu tự rút máu hoặc tự heal được là cút. Nếu có chuyện thủy thần cho đi với nhiều con đâu. Bú rồi. Bú rồi Huy ơi. Nằm mẹ rồi. Mi đang gacha rồi. Chưa. Rồi tối con gacha cho. I waiting too long bro. Gacha cho. Tối tao để team view cho mi bấm lo gì. Rồi tối livestream với mọi người nữa mà. Tối tao stream có mấy ông gacha nữa mà, đâu phải mình mấy đâu. Lo gì. Tối nè, bộ ngặt làm content nè. Đây nè, nó xuống dưới nửa máu là đam nó bé đi nè. Đam nó bé vai cặt. Bú vai cả liền bú. Nếu có heal nhiều cơ, heal ít rồi vai cả cướp. Nào mấy cái roll không? Tối roll, tối 7 giờ roll cho tao và tất cả những ông ở trong Discord, ở trong kênh luôn. Mấy ông kia mấy roll đang stream không? Đó, ông đang stream này. Rồi đang stream sáng đi tao chỉ để đấy, trên 50% máu bắt đầu. Nó rút từ từ xuống, nó không rút nhanh đâu, từ từ rút chậm đâu. Chậm mà. Ai không gì đánh nhanh không? Đánh Nhanh chậm mà không nhanh lắm đâu. Nhưng mà nó 3 con thành ra là nó giống như cái trụ nha Vico rồi. không giống trụ Yemiko nhanh hơn. Thì tao kêu ngày hôm qua kêu rồi chậm hơn trụ Vico một tí. Nó vấn đề là nó di chuyển được và nó full time, thành ra là không vấn đề lắm. Ta chỉ bực mình có một cái là bây giờ nó không heal được cho cả những con off-field. Thì mấy con off-field đấy làm kiểu gì đây? Không có cách nào cả. Không cách nào để mấy con off-field nó được heal máu cả. Đền Hà chỉ có giảm máu xuống chứ làm đéo gì có heal máu lên. Nó tự heal lên được. Chứ mới một con à, thì bây giờ là trong team nó phải có những con kiểu tự heal máu được. Thảm. Off-field heal máu được. Hoặc là có một con Jin, một con Barbara hay là một con quần què gì đó bóc phát cho lây khúc máu, xong rồi cứ để im cho cái kia nó đánh lại sát thương tiếp, cho đục xuống tiếp, đục máu xuống tiếp, thì đó là nhanh nhất, dễ nhất, chứ còn không còn cách nào khác nữa cả. Và skill của Furina là full HP từ đầu đến đít. Cái bộ kit full HP từ đầu đến đít. Như tao đánh giá thì chấn mạnh. Full HP từ đầu đến đít kiểu này là tao biết là mẹ ta cầm chìa khóa mạnh rồi. Chìa khóa đỉnh. Chìa khóa hút. Thế sao Huy quyết định chưa? Quyết định gì? Thế là giờ mi roll hay tối mi roll? I don't know. Tao đang mông lung. Tao chờ ngày hôm nay cũng khá cái lâu rồi. Tối roll nè. Sao?
Không sao, không sao, không sao. I had plenty of time. Cho xin content á, mượn content làm YouTube á. Thôi Furina như này là quá đủ và chúng ta đã có vấn đề đầu tiên. Một vấn đề đầu tiên xảy ra. The first problem. Thế thì khi nhân vật trong trận của đội nhận trị liệu, nếu nguồn trị liệu đó không phải của Furina và lượng hồi phục bị vượt mức, thì mỗi 2 giây trong 4 giây tiếp theo Furina phục hồi một lần HP cho nhân vật trong đội gần đó. Nhân vật trong đội gần đó à? Thì nhân vật trong đội này gần đó chứ không phải là nhân vật xung kích. Nhân vật trong trận. Thế từ từ tí rồi. Boring. Isn't there anything? Go in. You're toast. Come on out. Stop that. Phun máu rồi. Phun máu rồi. Đốt máu xuống. Đốt máu xuống. Đốt máu xuống. Nó cứ đốt thôi à, nó đéo có heal. Đi cái thuật là nửa dân trị hộ con kia ra mới heal chứ. Ừ, nhưng mà không phải là nó không heal cho cái con đang đứng trên sân, mà nó đéo heal cho cái đám học phiêu. Ừ, thì rõ ràng. Ồ, có heal cho nó heal thì OP quá. Nhưng mà vấn đề ở đây là gì? Vấn đề ở đây là cái chiêu E của nó rút máu cả team, và cứ nhân vật trong team mà có 4 con trên 50% máu thì đam của cái E nó mới to. Mà bây giờ mày rút máu 4 con mà mày heal lại cho một con là vấn đề đấy. Là nếu mà muốn cho Furina đam full time là có vấn đề của tao. Là có vấn đề đấy. Đi phải vấn đề của ta. Tao lo được. Là có vấn đề đấy. Nếu là không đi với Bennett thì thứ nhất thì Bennett nó tắt. Thứ nhất. Chắc chắn là cái đi với một con máu kiểu còn máu sốc rồi. Không thì nếu chơi được. Cách nào chơi được đó. Nó phải có con nào đó hồi máu học phiêu chơi được. Không bị cút rồi. Đang ở trường ấy. Ok Sơn ấy, đang ở trường ấy. Tối ra trai Sơn ấy. Dễ luôn Sơn ấy. Mày cơ. Furina tầm này là thấy là cũng cút rồi đó. Cái đồ gì đấy. Chả nghe cái gì à. Ok. Ủa, cái stream ta có tiếng không bị Huy? Không biết. Chắc gì Ta đang bận tí vậy đấy. Bài zoom thì không ấy hả? Có test nốt cả Charlotte thì máy đâu. Nhỏ. Tiếng kêu nhỏ. Hello. Alo. Nhỏ phải luôn. Nhỏ phải luôn á. Alo. Số giờ đi next. Ok mà. Vẫn nhỏ. Vẫn nhỏ. Ta nghe cái đoạn sau từ để nghe thử. Hello. Thêm tí nữa quá, thêm tí nữa. Ok như này được chưa?
Hello. Surrender in religion. Taking a turn for the better. Rain outlines your fate. Let me weave you a verse. Come a little closer. Con bé à? Giờ roll chưa ra chưa roll Sơn ơi. Chưa roll Sơn ơi. Chưa có gacha đâu, chiều mới gacha cơ. Để tao test luôn. Thank you Huy. Để con tự xử đây, tự test đây. Tao cắm tai nghe vô cái điện thoại. Ok, cô mẫu. Hello. Alo. Moshimoshi. Nhưng mà nó có cái tiếng quạt kìa. Khó chịu nhờ. Được rồi. Tại nghiện quá rồi. Gacha, hỏi nghiện chơi đây. Thì bạn chơi đây. Không, mấy stream nên của ta stream lên cho mấy để ta tải xong cái hoàn chỉnh này, kiểm tra tính hoàn chỉnh tài nguyên nè. Cái từ từ đấy. Bạn cứ từ từ đây, không sao cả. Ở trường đến loa nhỏ quá, chẳng nghe gì á. Tối 7 giờ. Title có thấy title không? Có đọc được chữ tiếng Việt không? Tối 7 giờ. Không sao, tối này vẫn sẽ có cho mi luôn, đừng lo. Vẫn sẽ tạo được content cho mi. Ok, thank you bé Huy. Sủi á. Sủi đi. Khổ ghê á. Sủi đây thôi. Tao rush cúc để có boss tuần. Tối tao với Thiện roll xong, tối tao với Thiện đi farm. Kiểu như bây giờ đi mẹ rồi thì ra stream cho ai coi. Đâu, cái stream này tao xong. Đâu, cho đi cọt đúng không? Từ từ chưa. Okay, xong thì hút ta. 40 nguyên thạch này. Tao thấy con Furina nó có vấn đề đó. Tao không biết đó là lỗi hay là tính năng nữa. Hình như là tính năng, không phải lỗi. Hình như là tính năng rồi, không phải lỗi rồi. 600, 700 roll, 700 nguyên thạch. Mà phát. Cái thấy là mẹ con game này con game điện thoại càng xuống luôn. Xuống. Như này là xuống á. Tao không chơi game điện thoại nhiều. Tao không rành nhưng mà Kiểu như cứ bị trôi, còn trôi stick ấy nhỉ. Cứ trôi không có chịu á. Cao ống kính tự động điều chỉnh. Cái đâu phải mở, cái đó không mở lại đến lúc đánh mấy con boss. Đánh mấy con boss thì đúng là bú.
À, Ellie. Và sau đó là Daily. Phải Daily xong đã rồi tính tiếp. Daily xong rồi cốt truyện. Daily xong rồi mình vô cốt truyện thôi. Có Battle Pass mới nữa nè, có nhựa nè, phải xả cái đống nhựa đó ra nữa. Làm quest phải để ý chà cái tiếng mẹ. Chà cái là tiếng mẹ luôn. Cút cút. Chắc là tập trung làm cốt truyện nha anh em ơi. Để ly xong là cốt truyện nha. Đi làm nhân viên phục vụ, phải cất ngoài đời đi làm. Bây giờ vô game lại đi làm cu ly, đi làm phục vụ tiếp. Một việc cái lùn má sẽ gây đi. Stabilize. Settle down. Xong cái daily. Sống một cái daily. Add Astra. Thank you for
roll nữa, 70 roll. Sure, 70 roll. Qua có thể về bờ với 70 roll này. Hay là lại cút tiếp. Thôi. Một chuyện mới. Chuyện có Hả? Sao rồi? cái gì? Hôm nãy chưa về đi pha xong à? Now for a little rest after breakfast. Wait a sec. Isn't something important supposed to happen today? Oh, today's our big day! We're supposed to leave the Fortress of Mirapede! Come on, we've got to... Please, sign here. This document will be effective immediately upon signing, and... It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and... Huh? What's happening? I'm fine, thanks. Let's go ask the Duke. Your Grace? Ah, good to see you two. Yeah, what was with the earthquake just now? Ah, that. The tremor didn't originate from the seafloor. In fact, it seems it came from the surface. Over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs under. So the fortress is okay? If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a pen. Huh, you've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. By the way... I believe today is this month's pipe cleaning day. Wait, seriously? Ah, yes. Have you completed your release papers? Yep. It's you two. Are you leaving now? That's right. Today is our last day in prison. But now that Paimon says that, it doesn't... Oh yeah, Paimon feels fond of this place now. Paimon thích đi tù. Then be sure to come back and visit. I'll miss you. If you've signed the release papers, then you're free to go. The guard... You're not going to see us off? I knew you'd ask. All right, sure. Let's go. Well, you actually agreed. No worries, you must be busy. Paimon was just joking. Ah, so you do have a polite side, I see. After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking companion. Yeah, don't worry, we'll come back to see you. Paimon really likes the cafeteria here. The chefs sure do know how to make good grub. I hope you won't be here as convicts next time I see you.
We'll do our best to stay out of trouble. Well, it seems our work in the Fortress of Mirrorbead is finished. That's the end of another chapter in our journey. We should probably go report to him now. You're going to see Monsieur Nervylette? Please pass on our kind regards. I'm sure just your regards will do, no? I believe it would be the polite thing to do. You're right. I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. Hồi nãy giờ mình có xem stream không vậy? Huy ơi! Hả? Nãy giờ mình có xem stream không? Đừng có để tiếng lọt vào stream. Ý là nãy giờ mình xem có bị lag hay giật hay delay hay gì không? Có bị lag không? Không đúng không? Được đúng không? Okay. Đừng có để cái tiếng nó lọt vào trong video. Ủa, cái tiếng lọt vô trong video á? Đúng rồi. Bạn biết mỗi lần mình xem cái gì mình xem trên máy tính à? Xem máy nhưng mà có tiếng ở trong video á. Tiếng nó thu trong cái mic của mình luôn mà. Excuse me. Would you mind helping me take a look at this report? I'll be right there. Sorry. Everyone's so busy. Seems a lot has been happening. Hello. You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment, as there are some urgent matters I must tend to first. In the meantime, please, have a seat. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. That's all right. We just ate. Very well, then. Let's take a break over there while we wait for him to finish his work. All right. That should wrap things up for now. Are you done with your work? Yes, sorry to keep you waiting. Today should be the day you were released from the Fortress of Mirrorbead, and it appears that you've managed to complete all the release paperwork. That's right, and we came here to see you right away. A massive whale. Do you have any idea what that might be? Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tivat. Therefore, we can only assume that Childe is presently Immersed in primordial seawater? But how? And is he okay? Most people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten there myself. Yes? What is it? Ah, right! Paimon felt it too! We asked the Duke and he said it wasn't from underwater, so we figured you might know something about it. It turns out that I have just received a report about this particular matter. In fact, the source of the tremor was here on the surface near Poisson. After the shaking stopped, the water levels in the Poisson area... The water levels rose? No. What about all the people there? Fortunately, the water levels only rose for a short period of time. If the change in water levels is connected with the leaking primordial seawater, then the situation in Poisson may be much worse than it appears. Navia should be in Poisson, right? We need to go check on her! I would also like to go there as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to avoid potential catastrophes. I'll have to ask you two to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation. There's no time to lose! Let's get going! Please be careful. Hello, hello Duy nha, hello. Vô rồi bạn. Hello Duy. À, cảnh báo trước là sẽ spoil cốt truyện 4.2 nha. Bắt qua ai đâu quá chị.
around here, right? We need to make sure she's still... We haven't seen a single soul all the way here. What will I ever do now? Look, there's someone... Just stay put. We're coming up. Watch your balance. He looks pretty sad. My leg. How could this have happened? Just hang in there. Help is on the way. It's Navia. She's over there. Hey, Navia, are you okay? You're here. We heard there was a situation in Poisson. Yes. As you can see, the water levels... Demoiselle! There was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety. He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. He jumped down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. Tối có like không dài á? Có nha. Có nha Duy nha. Tối tối like roll. Nếu anh em là còn roll thì có thể gửi ạc vào Facebook hoặc là email dưới phần mô tả video nha. Tối 7 giờ nha. I'm sorry. Where were we? The situation in Poisson? Right. Allow me to explain. A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the waterway. The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been... The water that flooded the area contained primordial seawater. So the lower levels of Poisson, no one knows if this could happen again. How awful. And it was quite frightening indeed. is there any way we can help, Navia? Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. Hello Thái Thông nha. Hello. Can't express how grateful I am. Don't say that, Navia. That's what friends are for. Demoiselle, we've got a situation here. Sorry. I need to go for now. And out she goes. Okay, the wounded are being tended to, and we finished a preliminary head count. Of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others.
I'll be sure to have everyone at the 12 giờ Simp 20 xong á. ready Ủa to kia em render rồi. assistance. Thôi, thế tắt like học đi học đi. Tắt like đi học đi Sơn ơi. Would you two accompany? Huh? Right now? Thank you. Tối về xem mà tối mới gacha lận mà. Tối đi. Tối mới gacha lận nên là không sao đâu. Cứ tắt like đi học đi. Còn ai muốn xem thì có thể ở lại xem. Let's dance. Not a lot of people here, huh? Well, given the time of day, Right. That's how things are now. Navia? Navia, what's wrong? Sorry. I just... Maloose and Silver. They... What should I do, Papa? Huh? What happened to them? Everyone agreed on the rescue plan, but still... They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time, and they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long, and I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father, and I know where he rests. But as for Maloose and Silver, they're just gone. Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front. I can understand. Besides, See, it's not just me. I always want to bring something when I... How could Master... Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? buying yourself a plot of... No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus. Hey, stop joking around. I'm quite serious. That way, it will save us both the trip to see each other whenever... That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe... Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd promised to let them rest in peace here. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But I'd always thought I could make my wishes come true. Malus and Silver have helped me so much. I'm so sorry. You can spend as much time as you need here, Navia. Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. Obana, Khan, Burnett. So, everyone else is safe. It's okay. I know what you're thinking. And you're right. The overall outcome indicates that the cost... Right. Don't think that way, Navia. One person might be saved at the... Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. What you said just now was pretty... Really? Seems you've become more eloquent in the time since we last met. The knave? What are you doing here? Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. Thank you.
Very. Wait, do you two know each other? We just met recently. Usually, I would call this a coincidental encounter. But that doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me. Thanks to the Knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area, in any case, so it was nothing. That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day, you'll also be able to help me in the same way. Hello quý. Hello quý nha. Hello. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the price paid for other salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble-sounding words. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. So, you're one who will... Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have... Nay cập nhật đúng không anh? Đúng rồi, anh đang chơi phiên bản mới à? One more thing. Alright, then we'll just... Huh? This is... That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. Alo, anh nghe mà. Anh nghe mà quý ơi. Đúng rồi, nay anh đang chơi phiên bản mới nè, anh đang chơi 4.2 nè. And this, indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent, so my people initially came prepared for ruin. Tối nha, tối quý ơi, tối. Tối anh roll cho mọi người luôn. Tối nha, tối nay 7 giờ nha. So that's why the Fatui were already in Poisson. I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. Linny told me that outside of the house, the person they trust most, which is why I want to give you this task. The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family... Got it! So all we gotta do is go to some ruins, right? Excuse me, but may I tag along? You wish to join, Miss Nop? But are you sure you're up to exploring? Well, I'm sad, yes. But I can't just go back. And there's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. Besides, I'm also doing this for myself. I need something... Since you put it that way, all right.
The ruins are to the south of Point. Okay, the three of us will handle it. Xa vãi. Đừng nên phải nhanh hơn. Cho em xem anh chơi thủy thần đi á. Đã có đâu, đã roll đâu, chưa có roll. Tối mới roll, tối mới chơi. Tối mới có mà chơi chứ bây giờ là mình có mà chơi. Tối nha quý ơi, tối nha. So, are these the ruins the knave was talking about? They seem to be pretty ancient, all right. Let's go in and have... Just be careful. Chơi thử á. Chơi thử thì anh chơi lúc nãy rồi, anh chơi lúc nãy rồi. Nếu em muốn xem bộ kỹ năng thì ok. Anh biết rồi, anh biết chỗ thử rồi, nhưng mà lúc nãy anh thử rồi, anh thử từ lúc nãy rồi. Thì lúc chơi, lúc ở trên giấy thì một việc, nhưng mà đến lúc nó ra thì nó lại là có một số vấn đề khác. Cái đó thì anh không tiện nói ở đây. Để mọi người roll xong đi. Mọi người roll xong cái đã. Nói trước đi, người ta không roll chứ. Không, nó vẫn sẽ mạnh, nó vẫn sẽ này kia. Nhưng mà vấn đề là để tối ưu cách chơi thì không phải là không chơi được, nhưng mà tối ưu cách chơi nó sẽ hơi khó. Và đòn trọng kích bình thường á, là nhân vật ở Fontaine sẽ có một trong hai dạng, hoặc là Osia hoặc là Osia hoặc là cái gì nhờ Pneuma, đúng rồi. Còn thủy thần á, là sẽ có cả hai dạng, thay đổi giữa hai dạng bằng cách là trọng kích. Đấy, như này là Osia này, còn như này là Pneuma này. Đấy, cái trọng kích là đổi dạng. Và cái việc thay đổi hình dạng này sẽ tương tác với chữ E. Chữ E khi mà ở dạng Osia thì sẽ gây sát thương, đốt máu nhân vật trong đội. Nhưng mà nó chỉ đốt khi mà có kẻ địch ở gần, nhưng mà nó phải đánh chúng thì nó mới đốt máu. Còn như này là nó không đốt à. Làm sao đổi năng lượng á? Trọng kích, dùng đánh thường rồi nè. Xong rồi trọng kích lại sẽ đổi. Đây, và lúc đổi thì cái chữ E nó sẽ biến đổi giữa hoặc là ca sĩ nước nguồn là sẽ hồi máu, hoặc là chịu hồi ra 3 mét xong rồi giúp mình đánh. Đây test đấy, như này là được hồi máu và con bé không đánh nữa. Đến lúc đổi thì bé nó lại đánh. Ba con bé nhỏ là sẽ hỗ trợ tấn công, đốt máu đồng đội. Quy thì nói rõ ra nè, nói rõ cho. Hello mọi người. Hello quý nha. Em sẽ nói rõ bộ kỹ năng cho nè. Biết mà. QE có hai dạng, một là ba con boss. Không, ý là anh biết rồi, hiểu không? Ý là anh biết rồi. Anh chỉ giải thích đơn giản cho người nào xem hiểu thôi. Còn anh biết rồi mà, anh đang được là dấu án mà. Nhưng mà cứ để cho mọi người tự thử đi. Xong rồi tối nay sẽ như một roll. Nó vẫn sẽ mạnh thôi, nhưng mà nó sẽ có một số vấn đề. Một số vấn đề khá là ta tin. Lúc mà anh dùng chiêu nội là anh nên để ở chế độ
Uzema chứ không phải là Uzea. Uzea Vì với chiêu nộ của nó là nếu mà mình mất máu hoặc là tăng máu là nó sẽ tăng cái độ biết rồi. nhìn. Điểm nhiệt huyết, hôm qua anh có đọc rồi đó, hôm qua có đọc với phân tích với mọi người rồi. Thì nói chung là tăng điểm nhiệt huyết để tăng sát thương nhân vật trong trận. Nó sẽ có vấn đề á, sẽ có vấn đề nhiều á. Nhiều lắm. Vấn đề lắm á. Anh Long sẽ có thủy thần đi chung, Barbara sẽ bước ra. Nhưng mà vấn đề của thủy thần lắp vào kiểu Barbara đấy nó sẽ có vấn đề mới, sẽ có những cái vấn đề mới, nhưng mà để tối đi, tối đến lúc mà roll nó, trước khi roll là anh sẽ kiểu phân tích sơ sơ cho mọi người, rồi trong quá trình chơi nó sẽ ra những vấn đề khác nữa. Mà đằng nào thì trước khi roll mình sẽ có vấn đề, sẽ có phân tích cho mọi người. Nhưng mà vấn đề thì vấn đề chứ ai sim thì vẫn sẽ lấy thôi, vấn đề gì đâu. Tình yêu cho khác tất cả. You know what I mean? Say. Oh. When the tide comes in, Hồi phun máu. Babaru. Nói chung là hiện tại anh đang chạy cốt truyện tiếp. Cái thằng đi chiên nước rồi. Biết rồi, cái rồi. Nói chung là để tối đi, tối là sẽ có phân tích, còn bây giờ là cốt truyện. Nếu mà không muốn bị spoil thì có thể ngồi xem cốt truyện chung với anh, xong rồi đến lúc mà về hạt chính thì cứ skip thôi. Còn không thì người có thể không xem để tránh bị spoil. Tùy thôi. Right. You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous and it won't be any help. Don't get Paimon wrong. We're not... No, you're right. That complicates things. In that case, do you... The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. I'll go together with you. Furina cũng creepy Perhaps pasta we'll lắm. find the exit. All right. Come with us. Vô game vô thôi. Chứ nó vẫn đang lót 83% rồi. Liền lâu á. Tại sao phải cái cốt truyện ma thần rồi á? Biểu biết nữa thôi. Lâu vậy rồi. Ồ, không được chạm vào nước. Bò lên trên á, lên trên kia. Cầm bèo. One with nature. Wait, there's something wrong with this bridge. Run! What? See. Cũng thuận theo nhu cầu của người chơi thì có vẻ như là voice của Acer bắt đầu, Acer và Lumia trong game nó bắt đầu nhiều hơn rồi. Nó không còn là những cái kiểu dấu ngoặt ngoặt xong rồi con Paimon nó sẽ nói giùm nữa. Demoiselle. Huh?
Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be... Maybe she just wants some time to herself, Malus. Lần thứ hai nghe nhà Lữ Hành nói á. Đó, có nhiều mà. Em chưa nghe nhà Lữ Hành hát luôn đúng không? Yes, it would appear so. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. Oh, right. I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. This is a familiar... Is something the matter, Demoiselle? Oh, no. I was just trying to recall why... Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before. We were headed to see how things were going with him at the Ah, right. Oh, Miss Navia. Mr. Malus. And Mr. Silver, too. How... I've been great. Thanks to your... They were knocking at my door day and night. Even... Sometimes force is required to... That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Lữ Hành không khác gì ông NPC á. Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. I don't know what we would have done without your help. So this is a little token of our appreciation. Did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Why, we can have as many pots as you'd like, Demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for... Very well. Wait. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett. That's right. Gì No, vậy lâu vai it's rồi, what the nothing. fuck? I've heard this name before. And why are there so few people around here? We must mind the time, Demoiselle. Huh? We do? Well, now, did you... Miss Navia, here you are. I've been... My trial? Yes, she's right, Demoiselle. It's... Oh? Oh fuck, đắt vãi luôn. Ôi ơi, đắt vãi luôn. Đắt quá. Look, it's Navia. And her two attendants are with her. Goodness, everyone's finally here. There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen. And as for the judge... Please sit in the All right, but... Typically, it wouldn't be a... Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Enough with the whispering! My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? As all here know, you are Master Callus's successor. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late... Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone... Wait a moment. Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people. We are one big family. All of us who are from Poisson, inextricably linked. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you... Huh? Everything you have said is correct. I haven't... Oh, well... How wonderful, Miss Navia! Barbara sẽ bye mọi người, thủy thần thay tôi đi rồi, bye bye á. Không có đâu, sắp tới mà mấy ông nào không có Neviles hay là Wiro là phải bú con thủy thần đấy, bú con Barbara đấy. Cái đấy thì để tối anh nói luôn một lần, nhưng mà Barbara chưa xong đâu. Béo á. Nếu mà không hợp lý nha. Barbara bui dẫn nạp ngon ngon một tí thì bạn hy ra cả tim. Nó sẽ ra vấn đề đấy, và trước tối từ giờ tới tối tôi sẽ nghiên cứu nghĩ thêm sau. Nhưng mà nó sẽ ra vấn đề đấy. Barbara nó chưa đi được đâu. Stay here, Navia. You're one of us. Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. I wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her.
Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Everything is measured here in the nation of Hydro. Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. And you would call this justice? Preposterous. Have you forgotten how much you all once lost? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. And that is... My head. Demoiselle. Silver, it hurts. I remember now. Everything that seemed odd, Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but... Đấy, but cái they're này all này, dead. đắt vãi luôn, đắt vãi luôn, một phát. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you Đắt to the vãi very end. luôn. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, Dạ, quý the đừng xem bám quý ơi. majority is absolute justice. We are the... Don't let them escape! Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to... After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? No more excuses! She says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? Mấy tỷ con tin lên nước trong. People, who's jealous of her? She belongs to us. Miss Navia. Ê, rất là mình farm dùng lần có phải tiện hơn không? Cái gì? Mấy tỷ con tin lên nước trong mà mình farm một lần up nhân vật cho nó khỏe. Monsieur Neuvillette. Such commotion is prohibited in the court. The accusations you just presented are... The court will adjourn for the rest of the day. In this... Our thanks. Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. But... Go on now, demoiselle. This is your... Loose. My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that... Malus. Silver. Quickly, you... Goodbye. Farewell. No, wait! Just a second! Navia? You're awake? Good. I must have been dreaming. Malus and Silver were still alive. It looks like you're all right. Did all the sad feelings cause you to have a nightmare? The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you were just about to be dissolved within, but I think I saw two Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction. Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Nhưng mà không spoil nha. Did you say Oceanids? Những ai muốn xem thì ở lại xem. Like what Ở lại happened xem with cùng Vache? cùng anh, còn không thì nếu mà không muốn xem thì có thể là để dành content để về ạc mình làm. Còn nếu mà ai mà dành thời gian ở đây xem thì đến lúc về ạc mình chỉ cần skip thôi. Perhaps those two Oceanids were the people you saw in your dream. I always told Nhưng mà them không có đi that they spoil ở didn't bên mấy have cái to kênh protect khác me. nha. Không có được đi spoil nha. To think that they'd keep doing so even after death. Please come with me. Neuvillette, are you okay? Còn Rona Chi á. Oh, I am Tối mà tao mà Rona Chi đi, tao ban thằng quý đầu tiên. We could chat about? Why do you look so stiff all
of a sudden? Oh, Paimon knows. You're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have... Ah, Sigewin. I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Meropide has not been too much for her, has it? No way, don't worry. She's doing fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewin would need a lot of time to understand the world of humanity. Oh, and the Duke also says hi. Even though Sigewin made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the fortress of Meropide. He still doesn't know what to talk about. So, Neverlet, you're probably quite the swimmer. Yes, of course. This isn't going anywhere. Let's try something else. Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents. Amid my astonishment, I ran into the knave. We had a chat. She informed me that she had asked you... Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. Từ từ khoan. Nếu như mà Alexino I'm sai sorry mình to đi have kept thám you all hiểm, waiting like that. I'm kéo feeling cả much Nevelet better đi now. theo cùng I và guess we should Nevia get going again. thì trong thành Fontaine bây giờ chỉ with còn us, lại Mr. mỗi Nevelet? Yes, if you wouldn't mind my thành company. Fontaine bây giờ chỉ còn lại mỗi Thủy Thần, còn mỗi Furina. Thì liệu có cái mưu đồ bất chính nào trong cái thành Fontaine không nhờ? Cái đấy thì không biết, tiếp tục làm thôi. Settle down. Gather. Silence. Hello. Anh, theo thông tin lấy trên mạng thì là sau này là tất cả người dân ở Fontaine sẽ niệm con người. Biết rồi, đừng có spoil mà. Spoil Spoil gì á? Spoil. Spoil gì á? Mà. Cái đó chỉ là lời tiên tri trong cốt truyện thôi. Sao thì không biết đâu. Còn cái gì ở trên mạng thì cứ giữ nó trên mạng quý ơi. Không spoil ở đây. Cái này chơi game nó mất hay, hiểu không? Spoil. Còn chưa làm cũng bị nó làm má. Không spoil nha. Anh đã dặn từ lúc nãy rồi mà. Nó dặn trên livestream mà tự nhiên chui trong Discord nói chi. Hỏi nha, đừng spoil nữa nha. Ok anh cảm ơn. Anh cảm ơn quý nha. Sao bao nhiêu fan gì? Cối nhá. The wind knows it. Stabilize. À, chỉ đi vào được chứ không đi ra được. Hình như là trong cái trailer của con Furina không có mặt của Alexino. 99% rồi hồn thôi ạ. Khả năng là nó sẽ không playable. Rồi luôn. Không, nó sẽ playable. Không playable đâu, thành boss ấy. Boss tuần đấy. Mỗi ta thề trù mi là mỗi lần mày roll mất cái gì trên đời này, lần đầu tiên nó sẽ ra con Di trước rồi sau đó mới ra. Mà mỗi lần tao chả vấn đề gì với con Truy cả. Không, nhưng mà mỗi lần nó mất 90.
Mình sẽ mất tầm khoảng 180 lần cho mỗi con vật mình muốn có. Của tao để làm gì đâu, thế thôi. Cùng lắm người ta sẽ có Furina vào banner sau thôi, sẽ có thêm bảo hiểm cho tao cho những lần sau. Đúng rồi. Vấn đề. Mình cứ ăn bảo hiểm mỗi ngày mỗi lần đi. Tạo việc đó. Skip Furina. Gacha. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. Mi không sợ là nghiệp quật vào người mày ơi. Trước khi đi roll xong miền rủa tao chị. Không quan tâm đó. Furina ta có người không có thử. Rồi, roll chưa stream này. Đang lock màn hình vô game. Làm xong rồi. Sờ chim. Sờ chim. Had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. Đang mày. Ai quan tâm. Đâu có ảnh hưởng gì đến hòa bình thế giới đâu. Không, đợi tí ta chuyển cam đã, chuyển màn đã. Ok. Huy sờ chim. Mới tới phòng quốc rồi. Trời ơi. Nhanh đi, bấm lên cái, bấm luôn. Bấm lên cái rồi luôn. Đúng rồi, cương TG cũng có thể khôi máu mà. Em nói cái điều ai cũng biết. Cái stream nó lock lên nhà kịp rồi, cho nó lock nhanh hơn. Em nói điều mà ai cũng biết vậy Quý. Anh cảm ơn Quý. Đó, tắt stream để cho nó lock nhanh hơn để mà. Nhưng mà tự nhiên Quý out mất tiêu rồi, Quý biến mất rồi. Disappear among the sea of butterfly. Illusion. Mà nói chứ. Nhìn là không. Và sao tao vẫn ở đây nhưng mà tao vẫn hiển thị là một người xem nha. Không biết. Không know man. Lót lâu rồi. Lót lâu á. Chứ vì nói tao để làm gì? Tao lót cho mi nhanh hơn sao? Đúng rồi, chơi nhanh hơn. Chờ nhanh hơn. Quick faster. Quay tổ faster chứ Huy. Sao giấy nước nó chơi vậy? Học tiếng Nhật phải quay tổ chứ. Facility. Phát từ cái nào tao biết. Sờ tim á, Steam. Mà phát Steam. Em phải gửi hai cái ảnh này vào phần meme chứ không phải là gửi vào đây Huy ạ. Sờ tim. Chi sờ tim. Sẵn đây thì cũng giới thiệu luôn là ở đây chúng ta có một server Discord, tên là The Fallen Team, đây là server của mình và cũng là server để chỗ cho anh em sinh hoạt, có không gian của anh em để bàn bạc về game cũng này kia các thứ. Nếu mọi người có hứng thú, có nhu cầu tham gia có thể xem. Mỗi lần Quý nó vô là sẽ bị thế. Thông cảm Quý cả. Roll đây. 200 roll. Tím. Rồi. Màn hình đen thui vậy. Màn đen thui đâu? Giang, yeah, hay chưa? Hay quá. Tiếp tục. Mày nguyền rủa tao này, rồi. Có này. Charlotte và Linet. Tao không biết con chiêu này ra luôn á. Tí test xong. Cái sát thương nguyên tao ban tao. Rồi gà chà tiếp rồi, gà chà đi. Gà chà. Ui, 200 cục, vãi à. Bắn tím, được 30 cục rồi mọi người ơi. Chà nó tay C1. Và đó là tím điểm tay phong kiếm. Không sao, mà còn nhiều. Ta có 50. Chà nó tay C2. Ủa mẹ, khứa này roll chà nó tay nhiều tê. Quy. Không quý. Nào quý. 60 roll. Và đó là cô Lây. Ok. Furina. Và đó là
Furina ơi. Furina. Nhìn đẹp nhỉ. Rồi Thủy ơi, rồi những roll còn lại để cho tao được chưa? Ok, rồi tối 160 roll nó biến mất. Bạn vũ khí à? Định chuẩn ra, tối bạn roll cho. Có bích huy hoàng, có bích huy hoàng. Rồi ok, rồi xong rồi đó. Tiết mục gacha đến đây là xong rồi. Bao nhiêu roll đấy? Check lịch sử xem nào. Check lịch sử xem lượng. 60 roll nhưng mà trước đó, trắng bóc Agri-roll à? Agri tao mua lâu rồi. Ron một ron được 3 vàng rồi. Tao nghịch rồi tao bán. Ok, thôi. Tối đây, tối này mình lại có chiếc mục roll khác. Giờ quay trở lại với content cốt truyện của Genshin Impact. Tối đi học mất tiêu rồi. Rồi, tối đi học mất tiêu hả? Tối quý có roll nào? Có vậy. Không, em skip mà. Em biết rồi đó chứ là em skip mà. Em skip mà. Ok, thế thôi. Ông 700 nguyên thạch này. Được rồi. Chúng ta trở lại với cốt truyện Genshin nha. Được 5 roll nữa này con này. Biết chứ. Ta còn 166. Đang tới khúc chạy qua cầu thang đổ thì đi lên để khiêu chiến và có Neverless. Tiếp tục rồi. Vẫn tiếp tục cảnh báo cho anh em đang xem stream là stream có tính chất spoil. Nếu ai không muốn xem, nếu ai không muốn bị spoil thì có thể không xem. Nếu ai muốn cùng mình tận hưởng cốt truyện 4.2 thì có thể ở lại. Đến lúc về thì mình có thể skip, tiết kiệm thời gian cho mọi người. Như trên mấy bức tường có bức tranh gì á. Được rồi, đừng có spoil nữa, đừng có nói nữa, tắt mấy kia. The surrounding walls also show signs of damage. There's something written below. Let Paimon see. Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. And is that Lady Furina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of people around her? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. The people will all be dissolved into the... More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it. Most likely due to us missing the first slate. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Deciphering ancient stone slates isn't... Ooh, Paimon's getting the chills just looking at these slates. This says that it's the history of the future, right? I really hope it does... Still... Paimon... Chương mấy nè anh? That's right. Chương mấy If này? the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. If we go by timing, Lady Furina only emerges in the third image. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all, judging from their content. But who would have created the... It seems that any further clues will have to come from... In that case, there's no time to lose. Yeah, we'd better get somewhere safe for now.
10 trang. Let's split up here. I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. There's some things you just need to be there for yourself. You still have energy for that, Navia? Paimon's already beat. Just head back to the Fleuve Cendre and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. Traveler, I will go talk to Furina tomorrow morning to ask about the stone slate. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. Oh, no. Are you really gonna talk to... She has long been Alright, we'll leave it in your hand. I will be carefully considered. Traveler, Paimon, our safe house at the Fleuve Cendre. Nghe buồn không anh? Không, đang nghịch nghịch với lại gạt chính nè. Gạt chính 10 đô nè. 10 đô mà nổ à? Nổ. Á, cà bìu. Lóc chúa mẹ. Welcome back. Nhóm này là không có con, tao vẫn chưa có con kia. Em đó. Em giận. Paimon's already starting to forget what happened today. Chưa có con. Mona hả? Cho nó tè. Is that who I think it is? Mona kìa. Mona hả? It's you two. What are you doing in Fontaine? Có tắt đi ai giờ đến Mona. Biết rồi. Tắt mic ra. Seriously, nobody just uses a scry glass Em đã whenever thường they've ngủ luôn. got time to just... Still, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontaine. Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. Không ra bên I was just bên out for a Fanui stroll nhưng mà còn when I ngon. bumped... Why did you think I was from Fontaine, though? Is that Bà because nói đó Magistus là doesn't của sound con much đem like a tha chứ phải là Mondstadt surname? kêu Win giữ lại chờ con mà thí đà. Yeah, let's go with that. Well, I used to have my own surname, which was, well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil, there was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. It isn't? Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put that into your genealogy as well? I reckon so. In any case, I'd give my disciple a name like this as well, if I were to take one. Astromancer Barbeloth Trismegistus. Whoa, that's a long one. Does it also mean great or something? My name means Mona the Great Astrologist. As for the old hag, hers is, in plain speech, the thrice as great scholar of the stars. Just take it as a title specific to astrology. Thrice as great? That's so petty. I know, right? That's just how she is. She used to call herself Magistus, actually, but when she took me in, she changed her name to Trismegistus. Talk about excessive. Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname. It's all right if you don't get it. You can look into it further should you need to study astrology more deeply. That sounds terrible! Just terrible. But anyway, you're not Fontainian, are you, Mona? You're from Mondstadt, right? Well, I was born in Mondstadt, yes. My parents migrated to Dornman Port, and I traveled with the old hag for a while, after which I settled down in Mondstadt City. Oh, that's a good thing then. At least we know you won't be dissolved by Fontaine's waters. Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of things have happened here in Fontaine, right? There's something ominous about it. Well, the water, I mean. That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel and speak about the circulation of the prophecy as an astrologist. The invitation was sent quite early on. I don't think anyone expected Fontaine to be in this much trouble.
Tao vẫn đang xem, What cuối do đang you xem make rồi of tao that vẫn prophecy, hiện lên nè. Mona? Just tell us what you think as an astrologist. Your word would go a long way to make things more certain and less scary. What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine. Thôi à, mi lên YouTube á, xong rồi mi search Genshin, xong mi bấm vào cái phần like xem thử là có thấy đề xuất của kênh tao lên trên đó không? I'm afraid that this is not Okay. something that just YouTube à? anyone can Lên do. YouTube mi search chữ If I Genshin could thôi, do xong it, mi he bấm vào would phần no like longer á, call xem me thử an là có được đề xuất lên astrologist, trên kênh đó but không? a visionary. Trên cái list đúng không? But on the flip side, the prophecy is so huge and powerful that it must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. Disregarding it would be a mistake. A visionary? Sounds really powerful and all, but does such a person really exist? Of course. The old hag could do it. And I Nope. bet there are others amongst those Hex and Zirkle colleagues Do of hers do who hiện could tại do có nhiều something user similar. đang stream á. Bị mới ra mà. Are you sure? All right, I'll help you. It isn't often that I see you with such a serious look on your face. I'll tell you once I hear back from her. Thanks, Mona. You're amazing as always. Oh, well, this is something only I can do after all. That's the greatest of astrologists for you. Of all the people we know, you... Indeed, indeed. Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's any... Oh, whoops. Guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business. And there she goes, quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. If Paimon hadn't spoken for you, it'd be you getting all the weird looks. The things Paimon does for you. That's more like it. Good morning. To be honest, Paimon's still feeling kind of sleepy. But it's time to get up, traveler. We agreed to go see Neuvillette, so let's pack it up and... You're here! Finally! Monsieur Neuvillette and Lady Furina, they seemed... Like I said, I've already explained everything. And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you. Giá hàng thì nó nhiều con này là bao nhiêu Khoa? 300 You are lên the C1 tức là Hydro-Archon 400. Focalor, are you not? Look at this. Mà lên This C1 thì is lúc a mới bật list of win the đi nhận victims ngay from the recent 150 điểm. Poisson incident. You mean they're all... We did not arrive in time to avert this disaster, and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Seriously? You're questioning me like this is a court case now. But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The second of these slates depicts the previous Hydro-Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro-Archon Egeria once had to confess to, or apologize for, a certain sin. If anyone would know about it, All
gods don't have the same secrets, you know. She was herself Mà and rồi I'm Furina me. này cầm sách gì? Is it really so strange that I know Xét nothing? I tăng với chỗ understand your concerns, but sang mê chu sa. I'm sorry. Xét tăng sát thương kỹ I năng just nguyên tố. don't have anything to tell you. Nhưng mà hiện tại thì đang là như thế. Một ngày sau này test ra thì nó cho cái Forgive gì? me for saying this now, Lady Furina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. There are several indications that you have been investigating the prophecy on the sly. This is not strange in itself, considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. You have never been as superficial as you have presented yourself to be, nor are you a fool. And you... So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. Just trust in me, your Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. That's all I have to say. We do not discuss this matter again. Oh, the opera's about to start. Toodles! Bất lực rồi. Anh Everett bất lực rồi. Did Furina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. She didn't seem in the mood to care. I assume you've been outside. Oh, you noticed. She was in a great Mấy panic, con của Furina though tụi I bạn đi cannot đâu đi? discern the reason. Our discussion reached Lâu á. impasses time and again, Full a time state of mà. affairs that we cannot time allow to rồi. continue. Still, I do not Quy của nó cũng understand. full time cơ mà. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secrets. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. We may have to create a situation in which she will have no choice but to speak. Oh? Like what? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. Perhaps we must have the Hydro Archon experience. But Furina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets? We will need to consider this thoroughly, join forces with... If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but this may be cruel to her. But all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious. But who will lend us their aid to do such a thing? Well, that's everyone. Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so... And here you are, drinking tea like it's... That's what family should do. Sit. It's nice to enjoy tea here, you know? Care for a cup? Lend me your ears, everyone. Con Furina đại hạt nhanh phết. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? Me? Nó đại hạt kiểu con Dung Ly thôi nè. I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber. Well then, I guess we're lucky we've got a local like me to organize things. That was a little long-winded, don't you think? Cho tè để cũng nhiều hạt nữa. You might be right. Anyway, Để tầm 5 to hạt cut to nó the qua. as for what that Mặt bạn. is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. Oh, how nhắm hạt ban này. intriguing. Well, it's just an expression, really. One that I just learned from Chlorand and used on the spot. Đó So, thì con let's Furina invite lúc her học to tiêu nó có explain để hạt in không? detail. A round of Có applause, để. please. Nhưng mà đá từng hạt một à? Từng hạt một. Thế thì mày có... Huh? Didn't you say Nó that kêu you game would tỷ be lệ mình Dung Ly. facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right?
This is a good chance to practice. I see. He is glad that you consider him your boss. Hello Sơn nha, hello. In that case, do any of you have experience hunting? Not that I recall. Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger. As for Lynette, oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to catch some fish before. Does that count? I'm afraid not. You may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Today, Fontaine's monster population has already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. A trap Ngồi cho nó te ra mỗi 1, 2, 3 nhân vật người Fontaine trong đội khiến cho te nhận 5, 10, 15% bức Sometimes a tỷ lệ. lethal implement will also Mỗi be necessary một to nhân deal vật with không the phải prey. người Fontaine So, trong đội if we khiến were to cho build a te trap nhận 5, 10, 15% right sát now, thương như tố ban. what would you choose to build it with? For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait and naturally enter the snare. Our line of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods, like placing bait in the water and waiting for the fish to come within reach. That's Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their Hẹn assistant. buổi tối. Okay, bye bye. With discretion, I'm sure. Đừng có bớt spam Probably nữa. use some sort of mechanical animal. Papa once bought me some small Tao tưởng thằng Huy nó đi rồi. mice and such. I remember that you liked those too, didn't you? I did. And that Tao would dùng be a âm thanh thì mày đi đi. If they're Nói tiếp gì realistic nữa? enough, Đi đi. animals of the same kind will follow them all the way to the Đi tribe. đi cho nó hợp tông em. What about you, Monsieur Neuvillette? I fear I do not have any related experience. That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. Mày ngủ nghỉ gì chưa mà sao mày kêu sớm thế quá? Would be ideal. Tôi vừa dạy mà. Kind Đặt as công thức always. 9 giờ tôi dạy. However, our Làm ly intention cà doesn't phê. necessarily change the containment device. Lại cà phê. Cà phê. If we wanted to kill the prey in one Lại cà phê. stroke, we would need a powerful implement. However, that also Wait. Mày kêu mày bị dưỡng cà only phê. a hunter who's a true expert at subduing a prey can snare it without harming it. The lot. So, Cắm tay ngay vô cái Thought of seeing ourselves as hunters. It kind of works, but maybe it's still not the best metaphor. If our Anh đi means con of capturing Furina and lâu vậy á. dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting metaphor is actually quite accurate. But we shall require much more courage than any hunter to judge a god, a being whose seat is an exalted throne. Oh, so that's Phải what's cắt going. đi mẹ máu từ bản 3 nó level 20 nó 3.000 đi. Kiếp còn máu là máu à. Lật bộ kiếp ra mới đọc á. Có một miếng attack bay xong luôn. Thật sự là đứa có một miếng attack bay xong. Còn máu là máu. Ôi ôi. Đấy, hiểu chưa? Hiểu lý do chưa? Follow the wind. Chưa. Chưa thôi. Time to go.
days, hasn't it? So much has been happening. Paimon didn't think the meetings would go on for... Paimon thought they'd be at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Paimon thinks about it, but everyone else just looked a little surprised. Well, it's hard to say. Paimon doesn't have any experience. After all, you're the most reliable person in the world, aren't you? Did you just pour some tea? Lần đó không phải Furina và lượng hồi phục. Paimon's never seen that cup before. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. Who's that one? Aw, have you Rất forgotten là me con already? Furina đi, cái một kích nó đâu dùng mấy cái đức khăn nữa khóa. You are familiar. You're the voice we heard from the sky. The voice from the sky, I fear that description is wrong. Thì có nghĩa là có con mẹ trong cái thân. You're feeling lost now, just as you were feeling previously. Consider me a passerby. Right. Rồi cho nó ta giống như bé thường là không. Thích như bé thường là một cái một bình thường. What? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything in Tevat so easily be changed? So you've caught on. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods. Could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? What is she talking about? It all sounds really impressive and important and stuff, but it all... I believe that you understand, right? Some things are insignificant, but others you must reach out to change. Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. This was good tea, by the way. Thank you for your hospitality. The voice. Hey, it's you who's getting lazy, okay? Well, I see I've walked in on some lively band. Mona! Fine, just fine. I went to take part. Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. I agreed, so we had a brief chat with her. Did she have pink hair by any chance? Why, yes, it was Charlotte. You remember her, right? That daredevil journalist? I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow their lives to be commandeered by just a few words? That's right! Paimon's glad to hear something sensible for once. Yes. About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the old hag. I'll try again tonight, but I wouldn't get... Huh? Goodness gracious. Are you serious? She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? The Hexen Circle members are certainly anything but ordinary. As for the mage named N, the old hag has mentioned her a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are lost. But I've never met her, and if she were still alive, she'd be... well, suffice it to say that the hag's at least a few hundred now, and... Whoa. The Hexen Circle sound... Their abilities alone are pretty terrifying. If she came to see you personally, then the problem you're facing must truly be of great importance. Well, it's not like Paimon could understand anything she said. Yes, she was quite cryptic, but perhaps it is something that you cannot know right now. Traveler, Paimon, are you two all right? Oh, we're fine. I see. I guess you could consider me someone who has often wit, but even so, perhaps that's what N was trying to tell you. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't.
Huh. You do have a point. There, it was worth trying to comfort you, even if only a little. I believe that you'll help. I suppose that might be why we always seem to meet by coincidence. Paimon feels kinda moved by what Mona said. Hey, Traveler. Paimon suddenly feels like going outside for a... Let's walk around the city, shall we? There's a few spots we always like to walk by. Huh? Our names are written in this newspaper. Let Paimon see! The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy. So while the fortress's interior remains a mystery behind closed doors, do not journalist Charlotte's biggest scoop yet. The Traveler's Trail, World Walker. Huh. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed her. She hasn't been able to get a hold of anything at the fortress, so since we're easier... Ugh, seriously? Well... We're here! Hey, quick! Look! That's the limited edition only 16 slices a day cake! It was so delicious the last time we tried it, despite the tense situation we were in. Let's get... One slice of cake, please. Someone showed up after all. Oh, wait, you're the one from the Palais Mermonia. Oh, are you here to buy cake too? It seems Monsieur Nervalet... Wait, did he really say something like that? That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me... Do you come here often? Usually every day. Every day? It's part of my daily schedule, apart from work. Then what if someone told you one day that this place would be closing soon, and you wouldn't get... But why would it close? Well, Paimon doesn't know either, but... Maybe the waters will rise tomorrow. Oh, the prophecy. To be honest, I haven't paid much attention to that. No, still, even if there'd be no more cake tomorrow, that wouldn't keep me from having some today. No, it's the same for eating in general. You might not be able to eat tomorrow, but if you can do so today, then you should carry on. Huh. Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices? These 2 slices are for you. Sijuin said that this kind of expression you're making is what humans call... Oh, you know Sijuin? I sure do. She was born before me, and she sometimes comes to the surface to teach us things about humans. She said that humans are creatures that are saddened easily, yes, and you can only lift their spirits by feeding them delicious food. I've got something else to do, so I'll be going now. You two try to stay in a good mood after eating, all right? And there she goes. All right, let's dig in. Paimon's sure this cake... It's more delicious than last time! And the flavor gets even better with a sip of tea. Sure would be nice if we could always eat delicious...
Charlotte and have a chat. Wow! If it isn't the Traveler and Paimon! Ha! You've got some nerve! You just used... Oh, you needn't worry about that. I heard that you were in Poisson some time back. It's all right, though. I've set aside the amount intended for you. I've even set the table with some food. Really? You're almost a little too easy to win over, Paimon. If I were a journalist with ulterior motives, you'd... Oh, Paimon knows you're not like that. Still, what brings you here all of a sudden? When Mona mentioned you, we thought of coming to... I see. It seems you've already bumped into Mona here in Fontaine. So she mentioned me? What did she say? She said that you're a real... Nice. In which case, can this daredevil journalist dare to request an exclusive... Huh? So your article in the paper today... Oh, of course it doesn't. That was more like... Yeah, are we even qualified? Why not? If I say you're worth an interview, then you're worth it. Oh, in that case, we'll just chat when you have the time then? Oh, so that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, venues. Ooh, so much to get done now. Wait, Charlotte, Paimon's still got a question for you. And what's that? If, just for example, Huh, that's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear about it often. Mấy cờ lê đâu hết rồi, mấy cờ lê sợ bị spoil ó thấy rồi. If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. That means I have a duty to be reporting from the scene. And secondly, I wouldn't forsake my homeland that easy. From what I've seen, most people don't know what they'd do should the worst come to pass. In truth, it might be better just to behave like normal rather than worry over such an end. So in all likelihood, I'd probably still be prepping at the office for that interview of ours. Just think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with it, and then do you know what I'd do? Well, I'd write that story, send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the... I'm not a dreamer, nor am I a workaholic. But I do love my job. And I'd be proud of leaving such... But anyway, that's my answer. That's so nice. Anyway, let's go and take a look at the sea, shall we? Shall we? The sea breeze and scenery can be a pretty Paimon's been thinking. If it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow. No, Paimon should ask if you could choose. We've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kinds of things. We didn't have to either, with us always being on the road and whatnot. Chuỗi không bị spoil. Okay. You mean still traveling? Huh. Wait, isn't that what we've always been doing? Sao còn một người đang xem vậy? Đi sáng giờ cũng thế thôi mà. Feels like you'll grow mold if you stay here long enough. But it's still better than the Fortress of Mirapede, that's for sure. Ah, so the two of you are still here. Oh, you're from the palace? Yes, I'm Isadora. Monsieur Nervillet sent me to look for you two before. I heard that afterward you went to the Fortress of Meropide. Not at all. I'm well aware that you're friends of his. Vẫn ổn không ơi? Actually, I'm here to pass along a message. Hello Hoàng Nga, hello. Chị quá xét rồi. Yes, inside the opera house. Chưa hết. The Maréchaussée Phantom has declared the A riot? Well, that said, I don't Tối nay 7 giờ sẽ có livestream gacha nha. Lady Furina was watching a performance at tôi the cũng đang opera house. chạy cốt truyện để có And while Boston. she was resting during an Cho intermission, những ông nào some other giống như là audience có members Furina suddenly nhưng mà started harassing chưa her, chạy xong cốt truyện thì có thể qua farm loudly cá. accusing her of doing nothing about the prophecy crisis. And before she could respond, others started to join in.
Ý tôi nói là dùng Ron á, Ron thì tối. Tối Ron, bên đây thì vẫn đó, Furina thì vẫn đó. I agree. People will naturally rely on gods. So what happened after that is Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was pointless, she claimed that the Marechaussee Phantom had their hands full maintaining order and did. So, you mean she's still missing? That's right. The Marechaussee has. That said, I don't think there's good. Monsieur Don't worry, this is more. Is that so? Well, sounds like we should hurry over to Poisson then. If we know Furina, she won't try to fix things in this situation. And as we không roll chưa hay là để tối roll một thẻ, đúng rồi, để tới tối roll một thẻ luôn. Làm thế mất vui chứ. Tối tất cả mọi người đều roll buổi tối mà. Ở đây thì cũng roll luôn. Tối nay Khoa sẽ stream mà roll thì sẽ roll luôn nha. Tối nay nhiều roll lắm á, tối nay là nhiều roll lắm á. Tối ta không roll á, tối mi không roll nhưng mà ta lấy admin roll. Rõ ràng là có Quang với lại Sang đang xem. YouTube nó vẫn để là một người xem. In that case, there's not a moment to lose. Poisson, here we come. Nếu ai muốn ở lại xem cốt truyện 4.2 thì có thể ở lại xem trước, xong rồi đến lúc về ạc thì chỉ cần skip thôi. Thì không skip mình ngồi mình đọc. Còn nếu lúc về ạc chính thì mọi người chỉ cần skip thôi. Còn nếu mà muốn tự đọc, muốn tự kiểu cảm nhận cốt truyện thì ok. Ta cập nhật tự roll á. Ok thế thôi. Cho roll thì thôi vậy. Ai muốn roll thì roll, ai không cho roll thì tự roll. Game gacha mà đâu có cấm được. Game gacha mà không cho gacha là hỏng thôi. Ta dở chứ. Ai muốn gacha thì gacha, ai muốn tự gacha thì gacha. That's Furina right over there. Tôi chả quan tâm cốt truyện. Tôi chả quan tâm cốt truyện nó tầm skip á. Thế thì ngồi đây xem với tôi xong rồi kiểu ngồi bàn luận này kia. Còn nếu ai mà sợ spoil thì thôi. Everyone's dead. I'm sorry. I'm so sorry. Nhưng mà cốt truyện 1.2 khá hay á, làm tới thời điểm hiện tại khá hay. Give up, Furina. There's no point in holding out. Quan sẽ bị các cháu hiến tế. Yên tâm, tối nay Thiện mở bát. Mở bát xong rồi sẽ tới em Khoa mở bát dẫn đầu cho mọi người. Who's that? Don't worry, Furina. It's just us. So it is you, blonde traveler from another land. Furina, you were crying just now, weren't you? What do you mean, tear stains? Who did that uncivilized hiến tế thấy cảnh này mà. Đâu, mình rõ là mình đi trước. Mình mở bát mà bảo là hiến tế anh em. Anh em mà giống kiểu AD với AB ấy, cứ ở đằng sau xả đam thôi. Có nhiều là tôi gánh hết rồi. Ba bảo táp gì là tôi gánh hết rồi. And I'm sure Nouvellette and those people from the Marechaussee Phantom are freaking out right next to them too. Furina nó cười. Ê, chú già rồi con ơi. Hiến tế chú lên huyết áp rồi sao? Không sao chú ơi. Không ai đi hiến tế chú đâu mà chú sợ. The Hydro Archon's over there. Quick, after. Fuck. Furina, those people seem to be after you. They are? That's against the rules. Giống Furina bị mấy kia đập lắm. Furina just ran off. Quick, we have to catch up. Chạy rồi, bỏ cuộc với chạy lấy người rồi.
bị dí quánh à. Trông ghét quá, bị dân dí quánh à. Thì chú già rồi, hiến tế là hợp lý á. Không có hiến tế ai hết, anh em tôi mở bát cho. Bao nhiêu Truy, bao nhiêu Jin với đi lức là tôi húp hết cho. This should be the place, right? Hey, Furina! There's a good hiding spot over here. Quick! What? Hurry, they're almost here. Fine. I suppose haste is warranted. Lead the way. Mấy cái rủ trốn chung này, kiểu đang chạy trốn xong rồi rủ vô trong phòng trốn chung này, giống trong mấy cái phim á anh em à. Giống trong mấy cái nội dung của mấy cái phim Nhật á. Cũng có cái cảnh này. Cái phòng nó chật như này nữa chứ. Giống quá. Paimon's exhausted. Đúng là chạy trốn dân mà. Dân nó dí quánh. Sẽ bị con dân dí quánh hồi đầu. I merely gave in to the sheer enthusiasm they displayed. You're right. Hello Tuấn nha, hello. Đấy, rõ ràng là ít nhất là có 3 người đang xem. Nhưng mà YouTube nó vẫn để 1. Cái té nhỏ. Chả hiểu cái gì. Yeah, a quake of this kind preceded the flooding in Poisson, didn't it? It can't be. It's happened. Well, there's no need to worry too much about that. Neverlet's made some emergency plans so the... Yeah, but the people of Poisson, they've already... Thế thì Tuấn mới vô cảnh báo trước cho Tuấn luôn nhá, là nếu như mà ông không muốn bị spoil thì không nên xem. Còn nếu mà ông muốn kiểu tìm hiểu cốt truyện cùng với mọi người thì có thể ở lại xem, xong đến lúc về thì ông chỉ cần skip thôi, bấm cho nó qua thôi. Còn lại đây mọi người cùng nhau tìm hiểu cốt truyện xong rồi mình bàn bạc, mình bình luận các kiểu. Tùy nha, không bắt buộc ở lại vì bị spoil nha. Inazuma thì lôi thần đệ đầu con dân qua Fontaine thì con dân dí gõ bong bong á. Còn gì Fontaine đâu. Sumiru là con dân có đội hiến tế thần mà. Tuấn vô trễ chắc là không thấy cảnh lúc nãy à. Ok, có vẻ như Tuấn không hiểu thì nói lại một chút là lý do tại sao Furina lại ở trong cái phòng này với men. Thì Furina ra đường xong rồi con dân thấy 4-5 thằng nó chạy lại hội đồng dí quánh, thế là dắt Furina chạy trốn. Hay là trốn được không là bị con dân đập cho bánh chành. We cannot make an enemy of the divine. No matter what we do, the will of the heavenly principles will have its way, and the prophecy shall be fulfilled. Give up. I do love the sound of that for indeed. I've thought about giving up so many times. Fate is really unreasonable, isn't it? It has no heart and obeys no rules. But just now, it all became clear to me. As long as the final moment hasn't come, it's still not too late. Don't worry. I will keep hope alive for everyone until the very end. Well, that's enough for now. I got the impulse to play the stricken maiden, but honestly, considering my rank and station, that wasn't a good fit at all. Nó dí nó quánh trò chứ mà tính gì. Nó dí nó quánh trò. Thôi, tóm tắt tới thời điểm hiện tại nha, tóm tắt sương cho mấy bạn nào chưa vô thì khởi đầu của 4.2 khi mà làm quest là anh em mình bắt đầu ở trong cái pháo đài dưới biển ấy, cái nhà tù ấy, thì hôm đó sẽ là hôm cuối cùng ở dưới pháo đài. Chúng ta sẽ chia tay Wiro Tesla và đi lên gặp Neverless. Thì lúc mà vừa rời khỏi pháo đài là có một sự cố đất và nước biển khởi nguyên nó dâng lên ở cái Poisson, là cái chỗ mà cái xưởng đóng tàu của con Nevia anh em nhớ không? Của con Nevia cái chỗ mà tập đoàn của con Nevia ấy, thì nước biển khởi nguyên dâng lên ngay chỗ đó.
thì có một số người đã có người chết. Đã có người chết và hiện tại thì xong rồi sau đó thì nhờ Alexino điều động pha tui tới huy động lực lượng để giải cứu, thì Alexino có gợi ý là có một cái chỗ kiểu giống như cái chỗ để đi tới và điều tra được là cái lời nguyền của thủy thần Furina. Lời nguyền là sau này nước biển khởi nguyên sẽ dâng lên, toàn bộ Furina sẽ bị, toàn bộ Fontaine sẽ bị nhấn chìm. Thì Neverland sau khi mà thấy mấy cái bức tượng ở trên ở trong cái di tích ấy, thì mới quay về hỏi Furina, nhưng mà Furina nó không nói. Thành ra là mọi người đang bàn bạc tìm cách là đưa con này lên tòa phán xử để con Furina nó khai hết ra sự thật. Thì bây giờ con Furina đang bị truy sát anh em ạ. Đấy, đó là đến thời điểm hiện tại nhá. Duy đang ở lớp xe cả lớp rôn thủy thần á. Ấy hả. Tiểu Hắc này là hòn Clear hay là hòn Dirty Talk vậy? Tiểu Hắc này là Sang nhá. Tiểu Hắc này là Sang, cái ông mà anti Nahida và anti Furina ấy. Rồi ok. Tóm tắt sương thế thôi nha. Rồi, chúng ta tiếp tục nha. Don't take any of what I just said seriously. How could I possibly let Fontaine fall to the whims of trivial prophecy? Come on! Paimon could have sworn you were actually being honest just now. Đấy, con Men nó đang cố điều tra xem là con Furina nó có nói gì về cái lời nguyền, lời tiên tri không. Tại vì con Furina nó vẫn đang che giấu cái lời tiên tri đó. Neverland thì cũng muốn điều tra, cho nên là tìm cách bắt con này lên pháp trường. Khẩu cung, gọi là khẩu cung á. À, ông Antina hi hi. Cher, that's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. A witness. Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator. If that's the... Góc này xinh đét nhờ. Đây, đang ở cái thị trấn của Son này, của con Nevia. Rồi xong rồi, bị bắt về tòa xét xử rồi. Ladies and gentlemen, this concludes my opening performance. Now, without further ado, we may proceed to the trial of our god. Đây, chủ đề của cái phiên bản này là Yes. được rồi, cứ You xem tiếp đi. deserve praise Nói for the nhiều quá effort thì you lại took mai. to raise the dramatic stakes. Do not forget, however, that I am Focalor, the god of justice, the embodiment of justice itself. Does it not strike you as even the least bit absurd to bring... May I interpret these words as your refusal to stand trial? In that case, you will have the opportunity to defend your honor through a... Đánh nhau rồi. Hoặc là lên bàn xét xử, hoặc là đánh nhau, ép người quá đáng. Đánh nhau rồi, ép rồi. Gung rồi. Cái gì sao mà cầm... I see. It seems like you have Kìa. made up your mind. Đánh nhau không? Ok. Paimon can't believe it. Ổn không? She just surrendered. Không ổn rồi anh em ơi. Không ổn rồi. Để luôn chuyện nha. I just see an Archon surrender Quá, to Furina biết human? nổi á.
Chắc chắn là không nổi rồi. Xin thì có xin thật đấy, nhưng mà lép quá, đấy là lép vế quá, đo sức mạnh yếu hơn, lép vế quá. Đấy, nhìn như này thì sao? Sao mà chịu được? Không bằng được, không bằng được, không bằng được. Looking for excuses again, huh? I raised my hands just now to indicate my acceptance of the trial. No duel shall be necessary. I will admit that I've been running away for... I'm sorry, everyone. I was unable to protect the people of Poisson. You are not the only ones to be disappointed in me. But now, it is time for the Hydro Archon to show you her courage and resolve. I, Furina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. Wow. This time, I will protect you. Bên kia cầm kiếm mà theo quả lựu đạn thì ai chịu nổi. Applaud Đảo and mà áp rejoice. đảo mà. One of the most outrageous and fantastical arcs known to the opera epiclese. Không, nhưng mà Furina công nhận là có mấy góc cam xinh thật. Có mấy góc cam xinh vãi. Mark my words. This shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine. Woohoo! Wow, ngon nha. Why does it feel like Furina just took over the whole thing? Like, come on! Also, even though she's still acting super dramatic, she is taking this seriously this time. Alright then. Who will be my opponent in this trial? The court asks the prosecutor to please take the stand. Phía sau Furina đẹp kia, đúng không? Có mấy góc cam mà kiểu góc cam kiểu cận mặt á, trông xinh vãi, nhìn cũng ok ấy chứ. Is that so? Very well. Then please speak, witness of Tivat, my accuser and fated opponent. Lại bàn khẩu cung á, bạn nói nhiều đấy. Also, please allow me to ask, as a final question before, just how much work did you do to force me onto this stage? Well, we did do a lot of prep after the meeting that day. I can go over the tasks assigned to the Spina di Rosula, since they were rather straightforward and easy. Navia, the president of the Spina di Rosula. Most of the people who participated in the disturbance this morning were my subordinates. They Đấy. changed into plain clothes and came to the opera house Mấy as khứa regular này audience nãy dí mẹ, waiting for dí the đội đánh nè. perfect opportunity to incite insurrection against Mấy you. khứa này nãy dí đội đánh nè. The people's resentment against their archon has been building as more and more of the prophecy is fulfilled. Moreover, according to our understanding and analysis of you, when something like that occurred, you would likely flee the scene and head to Poisson by yourself. So, we arranged for a second group to lie in wait there. So, you mean, the ones who scoured the settlement for me were also from the... And their goal was to force you to step into the giant magic box so you may personally participate in the greatest magic performance in all of Fontanian history. That's right. That house was a magic box, rather than someone's residence. As the super ultimate version of the setup that I used when I first performed at the Opera Epiclese, the volume of the box was increased by a whole order of magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson and Aranias. Its cargo, of course, was an Mấy khứa này lúc đầu cũng sĩ vả Navy nè, điệu hồn á. À, khóc ấy. Never have pulled off such an extraordinary performance. You're welcome. Of course, this performance was only made possible with Father's support. The House of the Hearth spent a massive amount of labor in Mora to pull tới khiêng this cái hòn off. mà đi chứ không mà We khiêng had điếu to nổi. select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, and open up a path through the water. So, in other words, the earthquake that we felt within the giant magic box was just a normal tremor from the transportation of the whole house? That's right. It wasn't a sign of another disaster to come. Thôi xin lỗi rồi. Then,
I can guess Nervilette and Cloran's parts. You gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately ready for a fight. Nhìn con Chlorine đây nó cầm cái thiết phong kích nhìn trong hàng cái đéo à. Nhưng mà confirm hình như là kiếm đơn đúng không? Kiếm đơn và có khẩu súng lục, hình như là có khẩu súng lục nữa sao không nhớ nữa. Also that as soon as I appeared on the stage, the trial may commence without a hitch. Am I right? Yes, that is correct. Well, Clorand, I must commend you for your courage. Only the most outstanding champion duelist in all of Fontaine would... Thank you. As for you, traveler, I suppose your role was to keep me distracted with conversation once you found me in Poisson. You'd make sure that I didn't notice anything amiss before revealing yourself as my prosecutor once we'd arrived onto the stage. Oh? Is that so? Then I suppose I must have missed my final chance. It's fine. It matters not. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this trial through to the... Sir Prosecutor, please allow me to pass this along. This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. According to her, nay việc viết nên chắc tối về sớm xem roll được á. Ok, rất là welcome Quang nha. Hello Quang nha. Cảm ơn Quang nha. Yên tâm đi, tối tầm gì làm. 9 giờ nếu mà tôi không thấy Quang lên thì tôi sẽ roll nạt của ông. Tại vì ông đã nhờ roll thì tầm 9 giờ tôi sẽ roll, nhưng mà tôi sẽ để dành để ông về rồi ông xem chung. Wait, then that means this document is a perfect timeline of everything that's happened ever since we stepped foot in Fontaine. So in other words, we can refer to this anthology of evidence every time we want to use something from our journey as evidence for an argument. Let's quickly confirm the information in it. Just think of it as a refresher, alright? You defeated Nó the giống như Hydro đợt Archon. I did this is the words of Fatui Harbinger. She's an extraordinary person. Her instinct must mean something. The prosecution and the defense are both in position. The trial shall now begin. Oh, come on, Nervilette. There's no need to repeat all the unimportant. Just fast forward to the part where the prosecution lays out my offenses. As the defendant and the lead actress of this performance, of course, it is only natural for humans to struggle to understand the... That's true. But my charge here is unrelated to your conduct as an Archon. Ui, bắt đầu nhà phát hành họ cũng kiểu lắng nghe ý kiến từ người chơi. Tức là càng về sau nếu mọi người càng để ý thì voice line của Traveler, của Aether hoặc là Lumia nó sẽ được nhiều hơn, nó dài dần lên. Là cái đấy cũng là một cách hay. Với lại cái thứ hai đó là những cái voice line của những cái nhân vật NPC ở trong cốt truyện á, nó bắt đầu nó có cảm xúc hơn rồi. Cái đấy thì mình đã thấy từ bên Honkai Star Rail họ được đầu tư rất là tốt. Nhưng mà bên Genshin thì bây giờ mới bắt đầu cảm thấy là được chăm chút hơn. Thì sắp tới thì khả năng là sẽ còn được tối ưu hóa về mặt nhiều thứ nữa. Hôm qua thì có xem sơ bạn không phải là Khoa xem mà Hoàng xem thì nghe đâu là 4.3 sẽ có tối ưu hóa về mặt gameplay của Genshin khá là nhiều. Thứ nhất là hình như là có update tính năng mới là cái vô trong domain farm đồ ấy, thì không còn phải tele ra vô ngay chỗ cái chỗ mà spawn xong rồi chạy vô nữa, tele thẳng vào cái chỗ kích hoạt domain luôn. Đấy là một trong số những cái kiểu khá là tối ưu. Đấy nhưng mà 4.3 thì mới có. Cho nên là càng ngày thì gameplay nó sẽ càng được tối ưu nhiều hơn. Thế là thấy được sự đầu tư chăm chút nhiều hơn rồi. Instead,
I would like to charge you as a fraud who's never been the Archon in the first place. Wait, what was that? Lady Furina's a fraud? Hey, I came here thinking that we were going to try the Hydro Archon for forsaking her duty, but... Charge accepted. Lady Furina, do you plead guilty to the charge? Lady Furina. Plead not guilty. How can I be guilty? There is no way that I, Fosalor, Nếu mà roll cho ra thủy thần thì ông định cho thủy thần cầm kiếm gì á? Tôi định cầm cho, nếu mà tôi không có trống thì tôi có cái chìa khóa cái trống của con. Furina nói xong rồi. Nếu mà roll ra thủy thần thì tôi có cái chìa khóa của cái trống của con Nilo ấy. Cái đấy cho tới tận 80% HP lận, nhiều lắm, nhiều HP lắm. Và bộ kit của Furina như tôi chơi lúc nãy á, tối sẽ phân tích sâu hơn về bộ kit của Furina sau. Nó sẽ có một số vấn đề tồn động ở trong cách chơi và gameplay, nhưng mà cái đấy thì để tối nói thêm. Nhưng mà có một cái là trong bộ kit của Furina thì scale hoàn toàn là HP, scale hoàn toàn là giới hạn HP cả, không có một xíu attack nào luôn á, không có một xíu attack phần trăm nào luôn, full toàn bộ là HP. Cho nên là không biết là cái việc build HP cho thủy thần nó có mạnh hơn là việc build quick ray quick down. Ưu tiên á đương nhiên là vẫn là quick ray quick down để cái skill nó crit được rồi. Nhưng mà quay về vấn đề là giống kiểu con Neverless ấy, nó sẽ kiểu thiên về mặt là build HP nhiều hơn là build quick down, giống như tôi đã nói lúc trước á. Đúng rồi, đó là ơn chạy vô thẳng trong bí cảnh luôn đi, chạy xuống tham với Clint. Đấy, cái đấy cũng là một cái tối dần vào game cũng bắt đầu đầu tư nhiều hơn rồi. Ok, tiếp tục cốt truyện nha. Yeah, even though Lady Furina can be rather eccentric, isn't it going too far to doubt her very identity? Có một cái nữa cảm giác như là sẽ rất là cần thiết là cái script ấy, cái script line của mình, cái line trước mà mình chưa đọc được á, nó sẽ hiện ở trên một cái góc, giống như kiểu ở bên Honkai Star Rail ấy, là ví dụ như những cái voice line mà mình vô tình mình bấm nút skip đi thì mình có thể đọc lại trước đó nó có cái gì, chứ còn cái Genshin thì nó không có, bấm qua rồi là không biết là trước đó nó, hoặc là không để ý là không biết trước đó nó có cái gì luôn á. Cái nút RT để làm gì đó Khoa? Nút RT là manh mối điều tra, manh mối điều tra vụ án. Còn có muốn sửa boy không? Còn có bị sửa boy không? Còn nếu quan tâm. Thế thì Hoàng ngồi xem giúp Khoa đây. Yeah, I've never questioned her identity either. Sure, Lady Furina can be super irresponsible, but what grounds does that prosecutor have to make such a huge claim? Không phải tự nhiên Hoàng biết hầu hết cốt truyện bên Sumeru đâu mình. Many of the members of the audience have known me as the Hydro Vì cho dù Archon Khoa không ever since support they thì were bên Facebook born. cũng đầy lũ There would support. be no fooling. See? Even the Oratries has decided to show me its favor. Cho dù Khoa không support thì lên Facebook cũng đầy lũ support. Biết rồi mà. If you wish to drop the case, I can promise you as the god of justice that you will not have to face trial for making a false accusation. We will treat everything that's happened ông coi as a xong là dramatic chuẩn bị skip spectacle and move on with our lives. xong là chuẩn bị đi skip cốt truyện. Thì tôi nói từ đầu rồi mà, nếu mà ông nào muốn kiểu tự làm cốt truyện trong mặt của mình, kiểu ngồi chiêu một mình làm á thì có thể không xem, có thể ghé vào tối nay để xem roll thôi. Còn nếu như mà muốn thì có thể ở lại mọi người xem chung với nhau, kiểu có những cái tình tiết bé mọi người cùng nhau kiểu thảo luận bàn luận này kia cho vui. Đến lúc về mình thì cứ bấm skip thôi, chứ cho qua thôi, không cần phải đọc nữa. Đấy thì tùy mọi người thôi, không ép ai ở lại cả. Nhưng mà tối nay thì vẫn sẽ có roll, và trước khi roll thì mình sẽ phân tích một số về lợi hại của Furina. Bộ kit Furina nó có đến lúc mà thử nghiệm xong thì nó ra nhiều vấn đề lắm á. An argument with near impossible odds, huh? You have to not only refute Furina's claims, but also overturn the long-held beliefs of the people. Well, I tried to give you the chance to surrender.
If you must persist, then let me ask. If you believe I'm not the Archon, then what manner of being do you think I am? And if I was not the Archon, then how did I manage to live for over 500 years? Đây là kịch của Linh đây á. Nó thêm ở đâu ấy nhờ? Đây, đây. Di tích này ra là xuống biển này. Ok. Oxy bây giờ là 7 giờ nhỉ? Đấy à, ngồi xem chung vui hơn, ngồi làm câu chuyện mình buồn ngủ. Rồi, tới mọi người muốn xem chung. Ồ, cái này cũng hợp lý nè. That doesn't sound right. Nhưng mà hình như không đúng. Doesn't think this clue can be used as compelling evidence. Giá Latino có thể tiết lộ là bản thân từng tiếp xúc với Furina. Cô ấy cho rằng Furina không phải là thần và đang mang cho mình một lời nguyền nào đó. Để đọc những cái manh mối đã, đọc thấy đóng manh mối đã. Tiên kiến thức cô ấy cho rằng là tiên trí sẽ xảy ra, nhưng cũng không cần phải từ bỏ hoàn toàn hy vọng. Cái này thì không liên quan, cái thì có cái gặp mặt Latino này thôi. First of all, you may be a member of another long-lived race, which would allow you to naturally possess an extended lifespan. And Who gave you that idea? Was it the knave? You'd sink so low as to use a harbinger's words against me. A curse? I once thought it possible that the aura of an Archon might naturally resemble a type of curse. But in light of this claim, perhaps what I sensed was not your divinity, but a curse after all. You sensed it too, huh, Neverlet? Lady Furina is actually a human? Well, it is true that it's extremely Thế thì hình difficult như to là tell Furina humans không phải thủy apart thần họ. just by looking at them. Anh ấy It's sẽ not tiếp à? impossible. Well, don't start celebrating too early now. Even if I have been carrying a curse like you said, how does that prove that I am merely a human being? Giống kiểu chàng hoàng tử tha thứ cho nàng công chúa bị dính lời nguyền. Besides, everyone knows that the main difference between a human and a god is the possession of authority. Gods can do what humans cannot. That's why they're worshipped as gods. For centuries, manifestations of my authority have served the nation of Fontaine. One need only to turn their eyes towards the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal in this very opera house, or consider the endemitium that is used in every aspect of life. À đây, đúng rồi. Furina không rõ nguyên nhân nè. You tried to reference the Oratrice, but weren't you as confused as all the rest of us when the Oratrice declared Childe to be guilty without any proof? Didn't I make myself clear at the time? The decisions of the gods are naturally difficult for humans to comprehend. There is no need to provide an explanation. Lady Furina, I believe a reminder of your current circumstances is in order. While the court is in session, the principles of justice and the law must come before all else. While you will prove yourself unable to defend against the prosecution's charges if you continue to withhold vital information against the rules of the court. I never thought you'd use that kind of rhetoric against me. That was no trick of rhetoric, Lady Furina. I've merely reiterated the rules of the court. Rules that all should respect and follow. So, you neither knew why
my child was declared guilty, nor did you understand the structure and operations of the Oratrice. Instead of having been created by you, the manifestations of authority you mentioned have been made by the real Hydro Archon, haven't they? The real Hydro Archon? Well, now you're really losing me. It is true that I did not know why the Oratrice gave out a guilty verdict that day. But the Oratrice handed out that verdict unilaterally, and it has been operating independently ever since it was first created. You can't argue that just because a divine creation is flawed, that the god behind it must also be no god at all. She's still throwing out all kinds of excuses. Seems like she's confident that we won't be able to produce proof that she has no power over the Oratrice. My power as an Archon? There are many ordinary citizens in the audience. How can I just carelessly demonstrate the formidable power of an Archon? If that poses a concern, I'm prepared to extend my protection to the Anh Long lên tiếng rồi. Mày chết. Aren't you the Hydro Archon? Or is it that you can't even wield the power of Hydro, much less the authority of a god? Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons derive their power from the faith of the people, and I've converted the people's faith in justice into Indemnitium. Thus did I give up all of my divine power to provide everyone with energy for their daily lives. Have you ever seen a more magnetic Lương lẹo chúa. Đáng đâu. Rất A nổ. huge stretch. Yeah, no matter Mày how cũng anti generous à? an Archon can be, how could they give up all their Không. power? Can a god with no power Nói even still be thôi called bây a giờ thiện god? không có ở đây nên người ta nói người ta muốn thấy thiện đau khổ. It seems like nobody's buying Furina's Tiếc quá, Thiện đang xem stream rồi mày. Bị... everyone. Không có chi đâu vậy nha bạn Thiện nha. Không có chi hết nha. Thằng Khoa nó dụ hoàng. Không hề. Nó hoàng. Không hề, không nói gì nha. To believe me. If what the prosecutor said is true, Bọn Khoa nó thao túng tâm lý hoàng nó thiện tinh mà đúng không? Rồi, đi rồi. Tiếp tục với cốt truyện không? Enough. That's enough. Rồi, thấy lý rồi, thấy cãi lý được rồi. I'm not the real Hydro Archon, then who is? If you have no evidence of another Hydro Archon's existence, nor can you find anyone who can back up their claim to be such, then... Wow, she came up with yet another argument. How can we refute her now? Trông giống kiểu cãi cuồng nhá anh em nhờ. Giống kiểu cãi cuồng quá. Furina có chi show ra xem có đáng roll không trời. Đừng đấu võ mồm hoài. Khó cho người ta. Dạ. Thiếu nữa mất tích hình lược. Người phương Tây có thể bị hòa tan vào nước biển không nguyên. Bởi vì muốn tìm lại vật biển hòa tan thì bắt cóc nhiều thứ nữa để làm thí nghiệm không, nên chắc là không liên quan rồi. Khu vực cấm với đây là nước biển không nguyên, suýt nó tràn ra nên vì thế đã kịp thời ngăn chặn. Chỉ có nhiều đây thôi á. Di tích của thị trấn Poson thì nơi vào nước biển khởi nguyên, nhưng nhờ có những thành viên đã chết của Spina di Rosola là cái những cái người mà ở dưới cái thị trấn Poson á, đối vậy nên mới không thể hiện ta một phóc. Mấy cái này đọc kia khó sao bây giờ review khó thế nhờ. Đây cái thứ hai đây, tinh hoàng đây. Đây, phải thấu dạ. It has been established that all Fontanians can dissolve in water from the primordial sea.
Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here and now to eliminate all suspicions of you being the latter. Miss Navia, please apply to serve as a temporary attorney for the prosecution before Sao phát addressing ngôn the xin court. hãy đăng ký trước. Though you act in partnership with the prosecutor, you must still adhere to proper Nivea procedure. hai lần trước phán xử, một lần là anh em nhà Linh này, lần thứ hai là lúc mà kết tội chiêu vé, thì hai lần đều là nhảy vào ngang để phát biểu. Thành ra bây giờ Neverlet cay rồi. Lần sau phát ngôn xin hãy đăng ký trước. nói khéo á. Phải pre-order. Đúng rồi, order trước em. Bạn cứ ở đâu xong bạn phi lên bạn nói thế thì ai mà đỡ được. Super sorry, Mr. Chief Justice. Lần cuối. I swear this really will be the last time that I'll speak out of it now. Ai bị chém nhờ? As everyone knows, a massive flood struck the area not long ago, taking many lives, including those of some of my closest friends. So, Miss Furina, would you dare to touch some of the seawater? Rồi. You are indeed Khó the real rồi. hydro. Touching the seawater would have no effect on you. But if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. À đúng rồi, nhìn nhỏ hệ nham này không ưa mà bút non lòng. Nobody wants to see any more people dissolve. Lâu cãi lắm. I do hope you'll act prudently. Còn nói leo thôi. Choose a simpler path of admitting guilt. Navia from the Spina di Rasula. The Spina has governed Poisson for many years. If Lady Furina is indeed just a human, she's probably Fontanian like all the rest of us. Would she really dare to try? Wow, xuống luôn mà. Có nào nhảy vô trong cái bể đó xong rồi còn cái nón rớt ra không? Lady Furina, this test has been unilaterally proposed by the prosecution. As it falls outside the realm of standard court proceedings, you possess the right to decline participation. Cho anh em nào không biết thì trước cái phiên tòa xét xử này thì Furina và Neverlet đã có một trận cãi nhau to. Không quản được. Ngỗ nghịch quá. Bướng vãi rồi. Không. Ai bướng? Còn Furina bướng á, không? Tức là Neverlet nó bắt khai về cái lời nguyền, nhưng mà con Furina nó đéo khai. Không khai. Bướng, rồi nó bật lại. Anh Long bất lực không làm gì được. Thế anh Long mẹ mới đi nói Traveler là bây giờ không dạy được nữa rồi. Thế là bắt nó lên tòa. Cho nó khai. Well, of course he had to tell her that. But refusing to participate is basically the same as a confession of guilt. She's just staring at the water without saying. Furina nhảy vô bơi tịm tủm á, nhảy vô cái thấy còn cái nón không á. Nhảy vô thấy còn cái nón không á. Nhảy vô thấy rớt cái nón ra xong ngầu khóc. Is she really planning to? That's not what we thought she would. Due to the inherent risk of the test, Lady Furina, you may. Anh Neverlet sợ, anh Neverlet lo. Cũng lo. Hey. I'm fine. Look at Tháo cái bao tay ra, ok. my hand is still here. Giang đấy. Will you believe me now? I Ok, really tức là nước biển khởi nguyên không bị nước biển khởi nguyên hòa tan, tức là Furina hình như không phải người Fontaine. Không, thứ nhất hoặc là thần hoặc là không phải người Fontaine. Thì chị cũng nói là không phải người Fontaine thôi. If you are present, Miss Seedwing, please come forward and attend to the defendant. Siege, don't be nervous. It'll just take a few seconds. That should be enough. Please announce the results of your evaluation to the court, Miss. As everyone doubtlessly saw, Miss Furina was displaying symptoms of hyperventilation and flushed skin. She was experiencing the adverse effects of exposure to primordial seawater. The extent to which she was affected is the same as other humans when exposed to primordial seawater of a similar concentration. Cô ấy bị ảnh hưởng bởi nước biển khởi nguyên ở mức độ tương tự một người bình thường khi tiếp xúc với cùng nồng độ. Thank you, Miss Seedwing. Lady Furina, you may return to the. Oh wait, what did she just say? I didn't get dissolved. Well, considering your tendency to run from your problems, we did originally prepare a direct sample of the seawater around Poisson. However,
After extensive discussion, we exchanged it for a sample that is not concentrated enough to dissolve an actual human. After all, on the off chance that something entirely unexpected we don't want anyone else to lose their life to the sea. Yeah, so out of regard for Furina's life, you secured a low concentration sample. It's a great thing that the direct sample wasn't actually used. Furina could have... Ok, tức là thay vì cho con Furina chứng minh nó là thần bằng cách là cho chạm vào nước biển khởi nguyên, thì pha loãng cái nước biển khởi nguyên ra để kiểu tiếp xúc thì phản ứng kiểu là thấy quá thôi, phản ứng mạnh mẽ hơn thôi, chứ còn không tránh trường hợp là nó biến mất luôn. Thì con Furina nó phản ứng y chang thế là bị lừa rồi, là người Fontaine rồi. I can't believe... Chết mẹ rồi, dính bẫy rồi. Listen to me, everyone. Please don't give me such cold and disdainful looks. Think about it. How can you conclusively prove that an Archon can't also be affected by the primordial seawater? Cái cùng khó chịu nhỉ. Also, if I was really just a human, why would I dare to just put my hand in that kind of water? Khó chịu quá. Cái cùng vờ lờ. Nước mắt rồi, nước mắt rồi. Mấy chén thôi. Gần đủ treo lơ rồi. Khóc rồi, chơi mà khóc. Chơi mà khóc. Chơi mà khóc, ok. I don't think anything she says at this point will sway anyone. The odds are just too stacked against her now. With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way left for Furina to win. I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. Chém đâu. There are no objections. We will move on to the final judgment. Thiện không có ở đây đâu, nãy Thiện không nói gì hết. I don't think anything she says at this point will sway anyone. She's too stacked against her now. Cái nào thủy thần thật sự ra cứu không? In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Furina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human, knowingly deceived her fellow citizens, Furina is... Nếu khác thì Furina. Đúng rồi, tao biết mà. Guilty. Thức cuối cùng của tụi con gái là nước mắt cá sấu á. À, cái thức đó nó tối. Cái thức đó nó tối thượng lắm, không rửa được. Chơi mà khóc. Chơi mà khóc. Mẹ kiểu đang đùa đang vui vậy, kiểu đánh nhau bum. Thế xong mẹ đánh lại mình đau thì xong rồi kiểu mình kiểu đùa lại đấm lại phát, xong Lan nó khóc à, phải cực. Quạt cái đéo quạt. Rồi cái án có tội rồi. Ui mẹ nhìn quả gốc cam rồi. À. Mẹ nhìn quả gốc cam lắm. Mắt rớt xuống đùi rồi, giống treo lơ rồi, chặt đầu nữa thôi là uống. Phải chán đâu. Rồi ác. Cái xin anh em ơi. Im lại này. Đừng có quạt coi thì mẹ em. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal. Well, what's wrong? What's the Oratrice's verdict? No. The Oratrice also displays a guilty verdict. Isn't that correct then? However, the exact wording of the verdict is thus: the Hydro Archon, guilty, to be punished by... That's actually one of the available sentences? The one and only time the death sentence has been handed out at the court, and it's been given to the very person we've worshipped as the god of justice. Hydro Archon. What an unexpected... Furina's been sentenced to death by Cổ mấy phán quyết nói là Hydro Archon không phải là Furina. This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current definitions of justice, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Even Fache wasn't sentenced to death by the Oratrice. You know, the real evil mastermind behind the serial disappearances case. Yeah. Indeed. Not only is Furina's sentence overly excessive,
very point of our trial today was also to prove that Furina has never been the Hydro Archon in the first place. But now, the Aura Tree seems to have deliberately invoked the title of the Hydro Archon. What does this mean? Yeah. Cái gì không? Chọn cái cutscene này. Excuse me. Giọt nước quen quen đấy. Cái cán con công lý à? Giọt nước gì đó. Is the trial still Nhìn như going? nước mắt của thằng cái con phong ma long này. Finally made it. I assume this means you've completed your mission. Tạo hình nó thế, cán con công lý tạo hình nó thế, kiểu thế. Nhưng mà phong ma long không liên quan gì cả. Ok. Any mission Father assigns to me will always be top priority. Wow. Tao tắt mẹ cái sao bò. Ban nó luôn đi mày. Ban gia chủ đi. Sao bò đâu rồi? Biểu cảm tiếng. So the knave privately arranged for Furina to try and find the missing slate. Ê, tắt luôn của tao đó mày. Không, tao tắt tiếng của tao thôi. It took me a long time to get around some tắt sao bò của dangerous ông Sam. stretches of water. But has the trial already concluded? Then doesn't that mean I've come too late? Nó táp ra cái bị mất cái khúc quan trọng rồi sao á? Father will be disappointed in me. Sorry anh em nha, sorry nha. À, cái bia đá này là ở trong di tích này. Cái bia đá ở trong di tích này, một cái mảnh bia đá bị thiếu cuối cùng. Thì con Furina nó đem cái bia đá về. Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates. Chắc bộ là Furina 5 triệu quẹ, ngồi triệu quẹ bên kia khóc. Wow rồi, khóc rồi. Trời mà khóc. I believe I have now made sense of the Hydro Archon's crime. It has to do with Fontaine's lost history. Huh? Isn't the Hydro Archon just guilty of deceiving her people? Oh, wait, no, that's Furina, and we've already proven that she's not the Hydro Archon. Nhức cái đầu ta. So when you say Hydro Archon, do you mean the real Hydro Archon we've been kind of talking about? In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be traced back to the contents of these stone slates. However, I'm uncertain as to how much sense they currently make to you. Okay, let's try to recall the contents of the other 3 stone slates. Là không sách ra tiếp à? Đâu? Ok. Wow. Giờ là cốt truyện có thêm cái này nữa. Cái này là đợt trước đã có rồi, nhưng mà cái này mới nè, phiến đá này mới. It seems to show the previous Hydro Archon using her divine power, and then the Oceanids turn into human. Does that mean that Fontanians are transformed là do tinh linh nước trong biến thành. Oh, Paimon wasn't expecting that. Tức là lý do mà người Fontaine bị nước biển khởi nguyên hòa tan là vì thủy thần đời trước biến tinh linh nước trong thành con người, cho nên là nước biển khởi nguyên nó chỉ đảo ngược lại quá trình đấy thôi. Thực ra là chả có người Fontaine nào cả, tất cả đều là tinh linh nước trong đi bộ trên cái thành cả. Một đống tinh linh nước trong phải không, cứ đi lại trong cái thành, chỉ có mấy con Melusine với anh Long là bình thường thôi. Là cái tinh linh nước thì là một đống con healer đi trong thành. Con healer của kỹ năng nguyên tố của Furina, đúng không? The second stone slate shows Celestia floating in the sky, and the Hydro Archon and her people worshipping it together. But the heavens still brought judgment down upon them. This must be the point when the Hydro Archon and the Fontanians were branded with their original sin. Does this mean that the original sin and the Hydro Archon sin are the same thing? The third slate shows the Hydro Archon sinking into the sea surrounded by many people. That reminds Paimon, didn't we also watch that happen to someone else? Thì ra tất cả đều là nước lã. Chưa. Thay vì trở về với các bụi thì trở về với nước lã. Ấy à. Well, the fourth
light is the prophecy the Fontanians have been talking about. People dissolving into the sea, the Hydro Phiến đá thứ tư chính là lời tiên tri mà người dân Fontaine truyền miệng. Con người biến dần, con người tan biến trong nước biển. Thủy thần ngồi khóc trên ngai vàng, ngai thần. Đó là 4 bức đá ở trong cái di tích mà những anh em nào lúc đầu không thấy, những anh em nào lúc đầu mà vô sau không thấy thì đây. Furina lại khắc rồi đó. Rồi. Mấy chém đâu. Đâu, khi mà Furina khóc là con dân của Furina chết hết mày. Đây là lời tiên tri rồi đó. Bị chém đầu, sau đó là nước biển khởi nguyên dâng lên, ngập Fontaine, hoặc Fontaine bị rớt xuống. Thực tế, ok, xác minh chân tướng rồi. Nhưng đã di tích lịch sử Fontaine hình như thần đời trước dùng thần lực để biến lên nước trong thành con người. Kêu lên. Đây. Bị hòa tan trong nước biển khôi nguyên này, xác minh nè. Đây rồi. Case of the serial disappearances of young and the first stone slate tells us that long ago the Hydro Archon, this might be the reason. Cộng 1. 2. Phiến đá tiên tri trong di tích mô tả lịch sử tương lai của Fontaine. Đây là phiến đá thứ 2. Ở thiên không lơ lửng trên bầu trời. Bấm xác sinh chân tướng này hòn chỉ cho. Kho không biết cái gì hết, kho tự sự. Đúng rồi, thì tao cũng đang đọc mà. Khu vực cấm pháo đài. Chắc là lấy này nè, thảm họa phun trào này. Tinh hòn đấy. Vào biển khởi nguyên, gần đây biển khởi nguyên suýt tràn ra nhưng Levilet đã kịp thời ngăn chặn. Còn này cái tự này nó bảo là con dân và thủy thần đời trước bị đảo thiên không trừng trị mà, liên quan gì đâu. Yeah. Còn cái này là liên quan đến phiên bản trước, là cái nước biển khởi nguyên ở dưới cái nhà tù á, dưới cái pháo đài Meropie á, nó tràn lên xong rồi anh Long xuống anh dẹp xuống, anh phong vấn lại thôi. Thì liên quan gì đâu, liên quan gì bị trừng trị đâu. Dạ. Ok. Xong sẽ sự cố nên rơi xuống ở biển khởi nguyên. Nhưng nhờ các thành viên đã chết bảo vệ nên không bị hòa tan. Không có ý thức, cô ấy cho rằng lời tiên tri chắc chắn sẽ xảy ra nhưng cũng không cần phải giữ. Thế cái này hình như là cái thứ 3 nè. Sau khi chứng minh trước tòa rằng Furina không phải thần, của mấy phán quyết lại đưa ra kết quả là thủy thần có tội. Cái hình đây đúng rồi, nguyên tội này. Perhaps what is about to take place has all happened before, and the original sin cast down on the people of Fontaine by Celestia has recorded on the stone slates. Ok, rồi tiếp theo là phiến đá tiên tri trong di tích mô tả lịch sử tương lai của Fontaine. Đây là phiến đá thứ 3. Ok, thủy thần chìm xuống biển, còn có rất nhiều người vây quanh cô ấy. Đây là không Talia. Không rõ nguyên nhân. Chịu đá cút đi, chịu đá cút. Cái này uống trà với ma nữ à? Uống trà với ma nữ có cái con có một lúc trước khi mi vô là có một cái con sư phụ của Mona. Mona có đi qua Fontaine và đi tìm gặp lại sư phụ, cũng như là đi qua cái tòa soạn chim hơi nước thì có gặp lại sư phụ của đi tìm gặp sư phụ Mona nhưng mà không gặp được, lại gặp được sư phụ của Mona thì cái bà sư phụ đấy bà dùng thuật tàng hình là chỉ nghe tiếng nhưng mà không thấy người. Đây là đặt tên là ma nữ N. Ok, lấy này đây. Hình như không phải là. Yeah. Xung quanh. Cái này. Khi mà rơi xuống là có mấy con tinh linh nước trong nó bế con Nevia lên. Cứu con Nevia không cho con Nevia bị hòa tan. Là đám tinh linh nước trong cứu con thị thần cốt. Tức là ban đầu là mình đã biết là người dân Fontaine đều là tinh linh nước trong rồi. Thì con Nevia nó có 2 con cận vệ đi theo. Và lúc mà nó sắp rơi xuống dưới cái nước biển khởi nguyên á, thì thay vì là nó bị hòa tan luôn thì tự nhiên 2 con tinh linh nước trong cận vệ mà lúc mà ở cái chỗ thị trấn Boston xảy ra sự cố á, thì hai thằng đó nó chết để nó di tản người dân, mà nó di tản người dân xong rồi nó ở lại sau cho nên là nó chết. Nên lúc Nevia vừa rớt xuống ấy, thì 2 con tinh linh nước trong ấy tự nhiên lại trồi lên, nó lại bế con Nevia lên. Thế là anh Neverlet kịp thời kéo lên. Đấy. Ok, cái cuối cùng thời chưa kịp đọc cái cuối. Chết mở. Nội dung trên đó giống như lời tiên tri mà người Fontaine luôn luôn lưu truyền, người Fontaine sẽ bị hòa tan vào nước biển, chỉ còn thủy thần ngồi khóc trên ngai thần. Đây bây giờ đây này.
Đây này, cái này mới là lời tiên tri sắp xảy ra, nhưng mà không hồi bỏ hoàn toàn hy vọng. That doesn't sound quite right. Let's think about this some. Không phải nữa hả? Là cái nào? Long. Cái này có liên quan gì? Chưa đá. Chắc như vậy chỉ đá à? Chắc không? Không biết. Còn 3 cái. Thế còn đúng cái này. The prophecy from the stone slates found its way into society, but not many people believed it at first. The fortress of Meropide was nearly flooded with primordial seawater, which we know can cause Fontanians to dissolve. If we hadn't dealt with it in time. Ok. Nói chung là They'll dissolve into the primordial sea, but đấy, won't cease còn to tên lên nước trong kìa. Their essence will flow in the seawater. Ê, hình như vẫn còn con tên nước trong binh tên Liue. Con đấy là khác, nữa. Mà không biết cái đám đó có với người bên Fontaine có chung không? Nhưng mà cái đợt cốt truyện vừa rồi thì hình như là cũng có tên lên nước trong biến thành người, cái đợt mà cốt truyện thơ ca á. Nhạc hay à? Thì lúc nào tao có nói đó, phiên bản này tao thấy là có sự đầu tư hơn về mặt voice line với lại chuyện nhiều hơn cho Genshin. Nhạc hay. The eruption of the primordial sea at the fortress of Meropide was the surest sign that the prophecy was about to come to pass no matter what. Okay. Tức là không phải tự nhiên cái nước biển khởi nguyên nó phun lên, mà lời tiên tri đang dần ứng nghiệm. The prophecy's contents can all be verified by recent events. Chánh thủy thần hình như cũng bị hòa tan bởi nó được. Không. Đúng rồi. Không, con Furina thôi. Thế thì con Furina thôi, còn thủy thần đó, thì thần cũ được người dân cứu lên kìa. Chứng tỏ thì phải bị hòa tan thì mới cứu chứ. Mà cái bị hòa tan thì cứu làm mẹ gì? Đúng không? Có một đoạn nó kêu là thủy thần ngã vào biển khởi nguyên, xong một tinh linh nước trong vây quanh ấy. Let's hear them. Giận con Paimon vậy. Incredible. Linny, did you hear that? Đây, thế là ở Fontaine bây giờ chúng ta có những ai là những người bình thường nè. Anh em nhà Linnet, Linney nè, hai này là Fatui. Đó, hình như nó cũng là hình như nó cũng là người Fontaine, nó là mấy đứa nhỏ ở Fontaine. Thì nó cũng là hai con tinh linh nước trong thôi. Chỉ khán đài một đống tinh linh nước trong không? Và không ai đang là người cả. Có anh Long là rồng nè. Có mình với con Paimon là người nè. Không ai nữa. Mình với con Paimon là từ thế giới khác bay tới. Xong bị thiên lý đạp xuống. Xong rồi còn tất cả những đứa trên khán đài bây giờ có ai? Có một con rồng, có một con Melusin, một con rồng, một con Melusin là con Sinquen, còn lại là tự lên nước trong hết. Mấy con healer của Furina. Còn lại là tự lên nước trong. All Fontanians were originally created by the late previous Hydro Archon, with the evidence for that can be found in how only Fontanians could dissolve in primordial seawater. And according to Navia, when she was about to get dissolved, she also saw everyone gathered around for a trial, all of them in the shape of Oceanids. Làm hết ra, bạn làm full khán đài đó. Tình lên nước trong. Indeed. Đánh hết đó này là đủ cho sinh chưa. Đúng rồi, farm trong đó đi. Thảm gì vật cả đấy. Tội lỗi của thủy thần là tội lỗi của thủy thần chính là việc tạo ra người Fontaine. Lý do mà thiên lý nó phạt Fontaine là và con thủy thần nó đang kiểu trục tội là tại vì con thủy thần nó tạo ra người Fontaine nhưng mà chưa biết lý do tại sao này. That could also explain why the Oratrice judged the Hydro Archon to be guilty. It's The Hydro Archon's true sin was creating us? And yet, after many hundreds of years, the Hydro Archon's creations have turned around to try to judge the Archon within the Opera Epiclese. The twists of history are often the most unexpected of all.
Ủa mà sao con rồng xuống dưới đây làm thẩm phán vậy? Hình như cái đợt trước làm nhiệm vụ đồng hành thì có nói là anh Long ở đây từ đầu, ở đây sau khi mà thủy thần đời trước bị sau khi mà chiến tranh ma thần thì thủy thần đời trước chết đi, thì lúc đấy là phong tên loạn lạc, thì anh Long muốn lên kiểu bình trị lại cái ổn định lại phong tên thì mới mang anh Long ban đầu lên, nhưng mà anh Long bị sợ là kiểu anh Long là không phải là con người á, nên là anh Long mới biến thành hình dạng con người xong rồi đi làm người bình thường, và sau khi mà sống quá lâu thì lên làm thẩm phán. Xong rồi anh Long đem mấy con Melusin vô, đem luôn mấy con Melusin vô thành. Nói chung là đi lên từ bàn tay trắng. Ồ, không giống Lenin hơn. Archon also falling into the sea once the prophecy has been fulfilled in the fourth slate? In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain weeping on her throne. Did Paimon get all that right? You've made some keen deductions. I must say, given how much you still don't know, it is impressive that you've already managed to connect so many pieces of the truth. However, while you were able to decode all the information on the slates, they've also been etched with an additional layer of hidden information using it. When we were at the ruins, cuối cùng vẫn chưa biết là con Tatalia đang ở đâu. Recorded in the slates. But since we only had 3 slates at the time, I was unable to come to a full conclusion. Now that the slate collection is complete, I shall make another attempt to decipher the narrative recorded within. I believe I should share this truth not only with you, but with all the people of Fontaine as well. Your hypotheses regarding the origin of Fontanians and the sin of the Hydro Archon were both correct. In the Fontaine of old, the previous Hydro Archon sensed the Oceanid familiars for life on land. Nhiều chưa? Đủ. Tên nước trong thôi. Oceanids were enamored with the romanticism of human beings. Lên nước trong ngưỡng mộ loài người, mê mẩn vẻ đẹp và sự lãng mạn của họ, hóa thành người cứ như thế, các bạn có tên lên nước trong. However, even though water as an element is intricately linked with the power of life, the Hydro Archon as one of the 7 did not possess the authority to create a new form of human. Not one to give in, she eventually found a way to create permanent humanoid bodies for her familiars. She poured primordial seawater into the Oceanid's blood vessels. But if Fontanians were to ever come into direct contact with water from the primordial sea, the power within their bodies would escape these artificial restraints and return to the sea. As a result, their forms would collapse, and they would be reverted to their original forms as Oceanids. Thế là mấy con này biến thành dạng người địch nhau để ra thêm giống loài mới đúng không? Không, nhân bản nó thôi. Fuck. Tức là thủy thần mấy con tinh lên nước trong ban đầu là nó ở Fontaine. Ở Fontaine hình như là chỉ có mấy con tinh lên nước trong thôi. Nhưng mà mấy con tinh lên nước trong nó ghen tị với kiểu con người có cảm xúc ấy, nó cũng muốn như thế. Thế là thủy thần thấy thế cho nên là mới tìm cách lợi dụng nước biển khởi nguyên để biến mấy con tinh lên nước trong thành người. Đây lý do, nhưng mà trong câu hỏi lý do nghe trông hơi đơn giản nhờ. Có lý do nghe hơi đơn giản nhờ. Of course, the Hydro Archon never received permission from the heavenly principles to create a new human race. And thus, the Hydro Archon and all of her creations came to shoulder the original sin of appropriating the power of the primordial sea. That is the true history of how the people of Fontaine first came into being. So we were all Oceanids before we turned into humans? That's way too much information for me. I think I'm just going to pretend that I never heard a single thing. Nhưng mà xét theo kiểu về mức độ sâu xa thì sau khi mà những cái đợt con tinh linh nước trong nó biến thành người rồi thì sau này lúc mà nó sinh hoạt như con người bình thường rồi thì những cái thế hệ sau này nó không có tính chất kiểu giống con người rồi thì nó cũng được coi như là con người thôi đúng không? Không. Từ nước trong. Thiên lý kêu đéo, đào tim không kêu đéo. Đéo, ngon mày nhảy xuống
Biện khởi nguyên coi mẹ mày. Người kẹt. Thiên lý kêu đéo là đéo trình bày. This really might be too much information for your regular Fontanian, but it does answer a lot of our questions. Alas, your hypothesis regarding the Thế third bây and giờ con fourth thủy thần thật stone sự đang ở đâu slates chứ? was inaccurate. Hay là nó Đang ngồi ghế khóc quá kìa. Are in fact correct. ban đầu đã kết luận là con Furina không phải là thủy thần rồi mà. Kết luận gì? Nãy giờ mình không bắt kịp với mọi người à? Không. Tức là Vị thần rõ ràng độc vào nước biển khởi nguyên vẫn bị tan mà. Viên xuyên đá kêu đó mà. Thì con Furina có phải thủy thần đâu đâu. Nó là người Fontaine mà, nó là tinh linh nước trong mà, còn thủy thần thì không bị. Thế sao còn có vụ thủy thần được cứu như thế? Không phải là được vây cứu. quanh Không phải là được cứu mà thủy thần ngã xuống biển khởi nguyên, người dân Fontaine vây quanh chứ không phải là. Tức là những cái người dân mà vây quanh thủy thần á, thực chất không phải là người dân mà là tinh linh nước trong. Hiểu chưa? Chứ nó có cứu đâu. Sao không hiểu vụ tại sao nó lại liên kết với đoạn Navia bị ngã xuống á. Thì Navia ngã xuống, tinh linh nước trong cũng vây quanh. Cứu. Tức là mấy con tinh linh nước trong nó có ý thức, hiểu không? Tại vì mấy con tinh linh nước trong tại vì nó muốn kiểu cảm kích thủy thần là cho nó được hình dạng của con người á, cho nó được sống cuộc sống của con người, cho nên là nó muốn cứu thủy thần thôi. Còn tại sao bị ngã xuống thì đâu biết đó. Thiên lý đạp. Thiên lý đạp xuống rồi. Thiên lý đạp. Hay có cái tính năng mới đánh được Boston mà không cần làm quest kìa. Nhờ. Thế thì cũng hay á, thế cũng ngon. Để tí nữa thử. Đã nói là đạo thiên không không cho phép, thiên lý không cho phép thì ngã xuống chỉ có đường đạp thôi, nhưng lần đó ác. Thế sao Inazuma lôi thần trong kiểu xịn sò nhỉ? Kiểu thiên lý không cho, bố mày đeo quan tâm, bố mày đóng cửa. Thì họ không bị hòa tan gì đây. The nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of trials and justice. Instead of being the literal element, the water in the scene symbolizes judgment and You may also recall Navia's experience. When she fell into the sea, her consciousness was surrounded by that of many others who intended to hold. Tức là không phải là bị hòa tan mà là biến lại thành tên lên nước trong thôi. Therefore, the meaning of the third slate is that the people of Fontaine shall try the Hydro Archon at the court of justice. Yes, it refers to our present situation. I think I'm following now. So, what you're saying is, in truth, everything we've done has happened exactly as the prophecy foretold. What should we do? Mà nhiều nguyên liệu đột phá thế. No matter what, the prophecy will be fulfilled. If that's the case, does that mean the scene in the fourth slate will also be fulfilled soon? Traveler, I would like to point out another small fallacy in your deductions. About the fourth slate, you probably thought that the eruption of primordial seawater beneath the fortress of Meripede served as the surest sign that the prophecy was about to come to pass, yes? Nhưng mà tới lúc lật kèo à. Bên này lấy là mày sai rồi. Đúng rồi. Furina. I believe that rather than being a sure sign, that eruption could in fact only be a small warning of something far worse to come. As for the root cause of the catastrophe, I believe you've already encountered it once before. Thì chặt xong ra nguyên định đột phá mày. Chỉ qua phần roll em á. Tối mới roll. Anh nói theo kiểu tầng hoàng thì mỗi khi mình dùng nguyên liệu đột phá là cái đầu còn sống của tinh linh chắc chắn. Phát. Thôi dừng cái. Đây này, lúc nãy làm cái này tao đang phân vân, người ta không hiểu tại sao này. Tại vì cái này là lập luận không đúng rồi, không chính xác rồi. Alexino kìa. Alexino hình như xài rồi. Alexino.
Để đêm gặp coi. Từ từ. Thảm họa diệt vong, lời tiên tri e là sẽ lan rộng từ nơi này. Ok. Chân tướng biểu diễn đầu tiên của Linne đã xảy ra án mạng, mặc dù đã được minh oan nhưng danh tính của họ đã được bại lộ, không liên quan. Này là tới cái của máy phán xét. Này là kết tội con Furina. Ước mơ bạn nhìn thấy chiêu giá đang trôi trên biển. Đấy. Có voi khổng lồ. Tao nghĩ là cái này. Both dream Đúng rồi. and reality. Đúng rồi. Lát nữa ngứa tay em roll luôn á. Nếu mà em muốn roll thì em cứ roll thôi. Tại vì chơi game gacha mà không cho gacha sao được, đúng không? Con cá to quá, nó chán nó dãy trong nước, làm nước bay lên. Đúng rồi. Còn Sơn, nếu mà Sơn muốn roll thì Sơn cứ roll. Còn nếu mà Sơn muốn kiểu tối để roll với mọi người luôn cho vui thì Sơn đợi. Tùy thôi. Đâu có bắt ép đâu. Mày mà roll sớm tao ban mày vinh viện. Khoa nói thế. Không nha, thằng Sang nói thế nha. Ủa mày cấm khỏi kênh luôn. Không làm thế thì tao sẽ làm thế. Mẹ cấm khỏi kênh đó. Tao trừ một view tao lấy 500.000. Phải ác em like roll đó. Ok luôn. Thế mày mốt Sơn tự daily nha. Quá. Hết kèo daily rồi. Xong 4.2 tao mới daily chứ. Xong 4.2 mới daily lại chứ không thì daily. Tao tập trung để chơi á. Cứ xin một. Nước biển dân. Cấm mồm. Ơi con cái nhoi. Cái dơi. Tắt hết mic chúng mày. Không, con này có tinh linh nước trong nhưng mà to hơn. Ủa, cái giống cái voi nè. Được rồi. Trông có vẻ hư máy tao thôi sao mà. Cũng trong biệt thự nguyên thì nó cũng là tinh linh nước trong mà. Nói cật vậy á, mẹ bảo câm mồm cái xin nói. Cho em lên YouTube luôn nữa. Thôi, đang cốt truyện, buổi sáng chỉ làm cốt truyện thôi. Đù anh Việt. Buổi sáng chỉ làm cốt truyện thôi Sơn ơi, còn Sơn muốn roll thì Sơn cứ roll nè. Buổi sáng chỉ làm cốt truyện thôi để kiểu anh em ngồi cốt truyện với nhau xem cho vui ấy, chứ còn không có roll đâu. Còn em muốn roll thì em cứ roll nhá. Không có ảnh hưởng gì nhá. Còn không anh cũng không có ý định là để lên YouTube đâu. Tại để mọi người roll luôn một lần cho nó vui chứ. Kiểu mọi người ngồi hóng với nhau ấy, thì nó vui hơn. Còn cứ kiểu muốn roll thì cứ roll thôi, muốn gacha cứ gacha thôi, game gacha mà. Thế không ảnh hưởng gì nhá. Nhưng mà không sáng thì không có boss kiểu roll rủng này kia, không có gì cả. Tối nay khoảng tầm 7 giờ thì Khoa sẽ lên stream. Và trước khi roll thì mình phân tích sơ về mấy cái điểm mạnh, điểm lợi của Furina. Trước mắt là những cái mà mình thấy cái đã. Trước khi roll là chương trình roll của em Thiện, sau đó là Khoa ngầu test của em Thiện đã, đúng không? Test được rồi, có cái tính thử mà sáng ra nhiều vấn đề lắm rồi. Nhiều vấn đề phải cực. Nói chung là trước khi roll thì sẽ là phân tích sơ. Xong rồi tiết mục mở bát của em Thiện. Đi sau đó là em Khoa. Anh Thiện với em Khoa tăng hết cho. Mấy anh em cứ đằng sau. Nó roll lúc 6 giờ mà. 6 giờ là hôm qua tao đã bàn với Thiện rồi. Tầm 6 giờ 6 rưỡi là anh em Thiện roll này
Roll livestream ở trong Discord thôi mà tao mở full màn hình Discord cho nó hơi mờ tí cũng được. Để roll tương tác với mấy anh em luôn cho vui. Rồi, chốt kèo là thế nha. Tiếp đi, tao không có kiện quá, nhanh lên. I understand very well why it is chosen to make an appearance here. Thế là hình như con Tatalia nó lúc mà nó bị đày xuống dưới cái pháo đài á là hình như nó tìm thấy con cá voi. Và con cá voi đó nó ở trong nước biển khởi nguyên. Nó vẫy một cái nước biển khởi nguyên bắn lên thì con Tatalia nó thấy thế thì nó chui vô trong bụng con cá voi để nó kiểu nó kìm hãm sức mạnh con cá voi lại. Xong tự nhiên cá voi thòi lên Tatalia cũng chui ra. Giống kiểu đi săn á. Đó là lý do mà Tatalia mất tích. Đi săn nước tinh linh nước trong nhưng mà hình con cái voi. Con cái voi đó không thuộc về Tevat mà đâu phải tinh linh nước trong đâu kìa. It has been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it to grow. That is the main cause for the rising sea levels. And once it has finished consuming all of the energy contained within the sea. You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceanids, she filled their blood vessels with primordial sea Thủy thần water. tạo ra người Fontaine dùng huyết quản để bao bọc nước biển khởi nguyên. Thế là không phải là thủy thần bị đạp xuống dưới mà thủy thần chui xuống dưới biển khởi nguyên để phong ấn cái nước biển khởi nguyên lại. Hy sinh rồi. Không phải, cái huyết quản bao bọc cái nước khởi nguyên là trong người của bọn nhân Fontaine nè. Lúc bọn này chạm vô cái nước biển khởi nguyên là cái nước ở trong người bọn nó bị tràn ra, cho nên mới bị hòa tan. Ok. Đọc nãy giờ đúng á, còn tao nhớ có cái đoạn dùng máu để bao bọc nước biển khởi nguyên là như nào? Kiểu hình thành kiểu nặng ra hình dạng chơi đất sét à? Chơi đất sét á. Cái ly á. Thì bao là trong người bọn Fontaine này là nước biển khởi nguyên. Ok, toàn là nước rồi. Còn cái phải là cái bề ngoài. Ok. Cái hình dạng nặng. Ok. Mày làm nãy giờ mà, what the fuck? Không thì lúc đấy đang ngồi phân tích nên là bỏ qua cái chi tiết nhỏ nhỏ. Okay. Tao ngồi tao đọc chung với mày luôn á mà what the fuck? Thì thôi, thì người ta đọc hiểu ngu thông cảm. Food in the form of Fontaine. We just barely managed to push it back, right? In that case, won't it come back to target the people again once it's managed to recover its strength? That is correct. Nhưng bọn này chạm vô nước biển khởi nguyên là cái vỏ bọc, cái nước ở bên trong nó bị rồi, hiểu rồi. Without him, the whale would have likely come onto land far sooner. From the way he looked, he must have been fighting the creature for quite a long time. Đấy, Tatalia đánh lộn với con cá voi này. Bị vắt kiệt. Mà Tatalia suốt ngày đi đấm nhau. Không thích đánh nhau mà. Không phải là lựa nhầm mục tiêu con cá voi to vậy. Con cá voi nó hình như tên Nawa. Rồi trong trailer tao thấy nó có ghi thế. Nó nói. It is too late. It had already absorbed too much of the primordial sea's energy before we could notice it. At this point, it has become practically integrated with the sea itself. Even if the entirety of Tevat were to be destroyed, it could still survive and swim off towards some other world. That's not something I will accept. We've already done everything we can, and we even found the true culprit. We've come so far. You can't just tell me that the last hurdle is some impossible foe. Indeed, that's not how a grand performance should end. Để lòng nhai đầu nó. Lòng nhai nổi không? Nó to lắm á. So the prophecy will be fulfilled no matter what, huh? Thấy con Tatalia áo lọt thỏm trong người trong bụng con cá voi không mà bảo lòng nhai đầu á. Lòng nhai làm sao nổi. The prophecy. Yes. What has been prophesied will be Tôi tưởng fulfilled. anh Long là một trong 7 con rồng. 7 con rồng khởi nguyên. Nhìn con cá voi to thế, Long bé xíu rồi. Con rồng khởi nguyên này to bé à? Tao không biết, làm sao biết được, có thấy đâu. Không mày, có một cái bên Sumeru có một đoạn mày nhìn thấy con rồng khởi nguyên rồi mà. Đoạn nào ta? Có một đoạn bên Sumeru trong cốt truyện có một đoạn là nhìn thấy một trong những con rồng khởi nguyên rồi. Và bọn nó dùng cái kiểu bọn nó kiểu nó đi xung quanh bọn nó hack hay làm gì đó. Nhớ rồi. Nhưng mà nhìn được toàn diện con rồng rồi và con rồng to vãi luôn. Ok,
Ghê, kiểu lâu là nhai Ồ đầu. mà từ từ hình như cá voi nó bóc tuần luôn mà. Đợt treo lơ thấy cá voi nó đánh nhau cùng cá voi. Nên suy ra thì mình sẽ đánh thắng thôi. Just as prophecies Với are lại con rồng usually only the future, con rồng as seen from the khởi nguyên mà cái perspectives đuôi of của con the rồng khởi nguyên gods. bên Sumeru là cái Could chỗ things của be con cóc happening in kẻ hidden bên Lydia ấy. corners where the god's gaze does not fall? Ultimately, Cái chỗ phong ấn là fate cái đuôi shall của serve con as your rồng ấy. only guide, no matter what will happen in Tevat's future. Rồi, thay đổi lịch sử. Lại là anh men và sự bút bẩn của anh ấy. Cầm cái kiếm 1 sao. Thay đổi lịch sử. Sao Furina nãy giờ làm gì? Rồi cái gì? What's happening with the oratories? I believe it is preparing to carry out the death sentence. Rồi. Thế vẫn là thủy thần mà đúng không? Này ai con dở hơi. Được. Cái máy nó án tử thị thần mà nó đầu Furina thì có nghĩa là Furina thị thần mà. Chờ đứa nào được đảo thiên không công nhận được trao cho Venus thì nó là thủy thần đó. Tụi đi làm này bye bye á. Tối quậy rồi. Ok bye bye Quang nha. Chém. Ủa chém chưa? Được rồi. Rồi. Đây rồi. Thủy thần Ryu này. Đây rồi. Chúng mày roll trong banner không phải thần đâu. Đéo khác gì con Furina cơ. Thì đương nhiên là bọn Genshin bọn lười với đá nữa. Hai Nahida cũng thế. Con Raiden Shogun cũng có phải thật đâu. Đúng. Còn lũ đéo phải thần cơ. Sao tưởng. Chúng mày combo với nhìn này. Nhìn này. Nhìn này. Trông nó như này cơ mà. Ui. Player bộ đi, roll đi, xấu sao cũng được. Truyền cái bàn chân đó đi. Cho tao cái banner. Nhanh nào. Ui, nhìn như này cơ mà. Như này cơ mà. On your face is just too amusing. I couldn't help myself. You are not Furina. Who are you? The sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign that my attempt to deceive nó vẫn là ma thần cho đó everyone phải was a là vị thần. success. Fusalo. Why did you deceive us? Oh, that wasn't my goal, of course. Goodness no. But I had to fool everyone else Là too. có máy phán quyết. If I was just the heavenly principles. Deceiving the heavenly principles. It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it? Everyone doomed to dissolve. Cùng Fontaine condemned to be flooded. Bọn lười vãi, vẫn lười thôi. Đâu? Con Furina là con ma thần mà. In fact, one was Và con thủ thần vẫn chưa xuất hiện. When that problem was thrust upon me by my dearest predecessor. That's the former Hydro. She knew Từ ma thần và thủy thần khác nhau á. would surely come to pass. Ma thần và thủy thần khác nhau à? Cũng là Archon đó mà. Không mày. Không. Thần là bọn thần nhưng bọn thực thể có sức mạnh nhưng mà nó chưa được thiên lý, chưa được ma thần công bảo nhận. Lại là thần nhanh thần. Còn Giống ma nhau. thần thì sao? Còn ma thần thì sao? Bọn ma thần là cái bọn chỉ sức mạnh. Bọn kiểu thần bọn mà có tín kiểu ngưỡng nó không bọn được thần nhận mà kiểu tín nó ngưỡng. không phải là 7 vị thần kia thôi. Bọn nó cũng là thần, nó là người được thu nhận tín ngưỡng của dân dân. Nhưng mà chỉ có 7 cái ngai vị được đảo thiên không công nhận thì nó mới được gọi là thần thực sự. Còn bọn kia vẫn là ma. So yes, Ma thần là as you have no doubt một trong 7 vị thần. It was a rather impossible situation that I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor. And I was almost growing barnacles by the time I finally realized I had to outwit the heavenly principles.
allow the prophecy to be fulfilled, ostensibly at least, while saving everyone at the same time. I'm a genius, I know. I can only assume that's why Egeria chose me as her successor. Although, looking back now, Thị it thần đợi was sao? hardly the inheritance one dreams of. Between the task of saving the nation, the quotidian duties of the Hydro Archon, and Tất cả đều là ma thần, non-essentially thị thần original kiểu sin danh of hiệu creating á. a new race Biết of rồi, tao biết mấy vụ đấy rồi. But one can only play the hand one is dealt. I did not choose this, any more than I chose to be one of her Oceanic Con này cũng là tinh linh nước familiars. trong. So you were also once one of tinh the linh nước trong Oceanids, gia quyến à? transformed into a human by Kiểu Egeria's hand. cao cấp hơn bọn thường. Hoặc là cũng có thể là bọn đời đầu. Yes, I was. I always dreamed of becoming human. Tinh linh nước trong nói này, cái này không phải con người nói này, tinh linh nước trong nói. Có mấy trán trên đầu nè. Sẵn đó. Nói xong cái cắm luôn không? Cắm phách lên, biến thành tinh linh nước trong, rớt cái đầu xuống, rớt mũ xuống. Leaving behind only a self that was as naive hai and lý do hai bewildered mắt as my hai màu past hai self cách on ở her đây. first day as a human being. Hai thân phận trong một thể xác à? Hai linh hồn trong một thể xác à? The me you see before you now is Thần that cách. divinity. And the human counterpart Cũng kiểu có một tí I cái left ngạo mạn behind, của con Furina. I named Furina. She could feel joy, sorrow, and everything in between. She could be as vain and conceited, or as meek and vulnerable. Her strengths were of a kind only a human could possess, as were her shortcomings. But in my eyes, Furina's humanity was what made her perfect. She was perfectly human. Tức là lý do mà con Furina nó luôn kiểu cố thể hiện tất cả mọi thứ cảm xúc của nó kiểu một cách thái quá là tại vì con Focalors này nó muốn kiểu nó muốn là con người á, nó muốn là con người thật sự á, nó luôn luôn thể hiện cảm xúc một cách thái quá thì cái nhân cách con người của nó là con Furina. Có cái dạng này giọng thần cách. Đúng rồi, tức là lý do mà kiểu trong nó hơi ghét ấy thì là do nó muốn thế, nó muốn kiểu bắt chước con người. Anyway, so then I cursed her. Nó muốn có cảm xúc. All part of the plan, of course. The plan to Trắng là đang deceive tẩy the trắng. heavenly principles. Do you still remember the final scene of the prophecy? The Hydro Archon alone, weeping on her throne. Tao X10 nha. Thì muốn roll thì roll mà tao không cấm đâu. In order Còn that ai the muốn kiểu prophecy tối để might dành appear roll chung với fulfilled, mọi người thì I invited Furina to be an actress, to play the part of the Hydro Archon in the prophecy. Under the curse I placed on her, so long as I, Focalors' divinity, continued to exist, she could not die. But nor was she free to live her life in the pursuit of happiness. Instead, she was, I suppose now you probably understand why your court is called. Để bấm cái dừng tự động đi Kho. Ủa mẹ. Đọc kịp à hay sao? Đọc kịp đéo, mày bấm phát bay 2 cái. Đó, tao có bấm bay 2 cái đó. Mày xem lại livestream mày tua lại đây. Đây tao đang bao xem livestream điện thoại này. Có một cái đoạn dài á tao đọc xong rồi mà. Ý là tao bây giờ không kịp rồi, đọc không kịp thì thôi ok. Mày bấm cái bay nhanh như vậy liền mà. Tao bấm cái nó ra full cái văn á, tao bấm cái nó ra full cái văn á. Bấm ra full cái văn chứ mất luôn mà. Chuyển ngõ khác luôn, mày không để ý đúng không? Tao thấy tao đọc xong rồi nó tao bấm click nó qua cái khác rồi. I cannot begin to fathom what she has had to endure. It must have been torture for her. It has indeed. And although she is, in a sense, me in human form, I most definitely owe her an apology for it. Xong banner này. It's been 500 years, and all along, she's been playing her part in the most unimaginably long, unbearably lonely, and agonizingly painful opera of all time.
Mất tiếng rồi. Không, cái này khúc này nó mất tiếng mà, khúc này nó không có tiếng đó. Con Traveler nó đâu có kiểu online đó đâu. Đủ 4 nhanh vậy. Muốn đi vòng qua cầu thang nè. Oh, Leo lên. who permitted you to come onto the stage? Now, I understand your admiration for my august self, but I must ask you to keep to the rules. All right. It is not my intent to reprimand you. There is no need to state your name. Just be off with you. Do not distract me from my performance. Oh, do not jest. Can you not feel it? I am Focalor. The eyes of countless Fontanians are upon me. Có hai cái dòng ở dưới, một cái dòng ở trên nữa. Nó bảo là như là để cho một khoảnh khắc nào đó cái ánh đèn nó tắt đi, tôi sẽ trở về chính mình. Ok. Ngồi xuống vỗ đùi ra, xoa đầu các kiểu ra. Tắt hết ánh đèn kìa. Úp mặt vô đùi nó xuống. The performance is experiencing a technical difficulty, but worry not. The guards shall resolve it soon enough. Được chưa à? Tất nhiều thứ thế. Hey, what gives? The audience is still watching me, you know. Guards? Wait, where are the guards? Guards! The tides beckon. Này nó còn ra cái khung. Hết mẹ. Hello anh. Hello. Ủa sao anh Hành lại im re? Ai im re? Anh nói đó, đang là cốt truyện mà. Cốt truyện đang vui, đang hồi hộp. Bên em thì mới có máy, nãy giờ đứng chờ. Chức gương đâu? Bây giờ em vô em cày cốt truyện rồi xong hết rồi roll sau. Nhiều khi cày cốt truyện táo luôn cũng có. Ok, cốt truyện hay làm gì thì nhớ tắt mic nha. Ok. Furina. Huh? Who's that? Who's calling me? Where are you? Be not nervous. Be not afraid. I am before you. Thiên thần xinh đét nhỏ hoàng nhỏ. Nhìn cái bàn chân nó đi kho. Đúng rồi, lúc nãy ta không bầu không có lại. Trong gương hình như là thấy thằng đời trước hết ta. Không, vẫn là đời này thôi, cũng là Furina. Em làm đi. Nếu mà đang làm thì cứ làm. Không, cái này em thắc mắc thôi chứ em cũng chả biết. Cũng là Furina thôi. Hai nhân cách mà. What do you wish to say? The prophecy. Have you heard of it? What prophecy? Wait. I know. I think. I don't know why, but it's in my head somehow. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Furina dùng set khác của Khoa ơi. Very good. What's going on? I can't seem to remember anything clearly. The only thing I know for sure Để is tối this phân tích sau. prophecy. Sáng tao Tết rồi. Will it really come to pass?
Yes, it will. And that is Ủa anh why stream I've come sáng to giờ là có you. thấy đuối không? Chứ em là em thấy Disaster đuối á. will come to Fontaine sooner Phim or người chơi later. game thì cũng thế thôi, Things nhưng mà will develop just Con as trai the mà làm như prophecy đi học. declared. Với lại There còn là is nếu no mà em làm cái em thích escaping thì có làm mấy thì em cũng không mất nhiều năng lượng đâu. Làm cái mình thích. Em học nguyên buổi sáng này tới 12 giờ rưỡi mới xong. But doesn't that mean everyone will die? I'm a Fontainian just like them. Will I dissolve too? Oh, don't worry. Magical meetings exist in this world precisely to give people a chance to turn things around. It is the reason why you met me today. I will tell you how to save everyone. Con thủy thần ở trong gương kiểu mắt nó You đổi may màu have lại to đó. suffer somewhat. Kiểu flip á. Oh, so there's still hope after all. Goodness, you frightened me. You spoke so Mà Khoa, much. tay phải của mi trong gương sẽ thành tay trái mà Khoa. Thì tao nói gì đâu. For the suffering, Cái nó flip cái gì I nữa. will admit that the first thing that came to mind was, why do I have to be the one to suffer? But if the prophecy will come true, I'll also die anyway, right? So if I've already met you as my magical meeting in this world, if there were scales, with all the people of Fontaine on one side and my pain on the other, Đúng thì đang trước giờ bị Furina dắt mũi rồi. You truly are the perfect human. My Cái ideal. chỏng tóc của bị lệch quá trong gương. Cái tóc dài dài của Furina là của con ma thần này, còn cái tóc ngắn mới là của con Furina, phải không? Cái Furina tóc ngắn không? Không, cái cọng tóc nó lệch nhoi lên xía cũng bị lệch hướng ở trong gương. I need you to play a role, that of the new Archon. Play as a god? That's right. You must begin a never-ending masquerade. You must never let anyone suspect your identity. If you can keep it up, then I shall have my way of defying this prophecy. But should your identity be revealed, Con mẹ đốt máu khiếp á. then all hope will be lost. But how will I do this? A human assuming the role of a god without being exposed. Don't worry. What you must do is not to turn yourself into a real god. You simply need to play the role of a god as humans imagine them to be. Being a human yourself, I'm sure you already know what such an entity would be like. Remember, your true challenge will not be pursuing divinity, but contending against humanity. I'm still not sure I understand, but... So, how long am I going to have to play this role? To accomplish this mission, you will have to stay on the stage for many, many years. You will endure and not grow old until your task ends. But I promise you, all will eventually end in a magnificent and dramatic trial, and everyone will be saved. A trial? Huh. How exciting. Thì ra là bị dắt mũi. Rồi, không có ai bị chém ở đây cả. Lừa. Không có bị chém cho mi. Chém Bị rồi. chém. Không, vấn đề là nhân vật trong banner không bị chém. Đúng không? Đúng. Và cái đó thì đúng. Nhân vật trong banner không bị Quan chém. trọng là thị thần chỉ kiện nhân cách thị thần vẫn còn sống, vẫn còn cái dao. Nè, tóc chém thì hắn lừa mục đích để mà cái máy chém phần con người đâu, chém con thị thần đâu. Đây là cái bàn chân vẫn còn thôi, không sao đâu. Nhập chất đấy rồi, lễ nhập chất của nó đấy rồi. The Maison
Cardinalese has announced my accession, but this is my first time facing the people. What should I say to most appear like a god? To be honest, I still don't know. Perhaps I should first try to act natural. Ladies and gentlemen, good evening, and welcome to the Opera Epiclese. I'm sure you've all heard about how I have taken on the role of Hydro Archon. Indeed, I am Furina de Fontaine, your new Archon. In truth, I know little about becoming a nation's new god, but it will be my honor to guide you all. As the god Focalor, the god of justice, I shall do all within my power to lead you into an age of fairness and justice. Once again, thank you all for coming. If you should have any questions or suggestions, please send them to the Maison Cardinalese. Ủa đó anh Long làm việc trước khi con đi nhậm chức hả? Long chỉ tới khi mà Fontaine hoảng loạn lúc mà con thủy thần đời trước nó chết trong chiến tranh ma thần. Nhờ anh Long tới trước xong rồi con đi mới tới nhậm chức đúng không? Long lên bắt đầu làm việc là bắt đầu Furina nó mới ra chức. That's the new Hydro Archon. Is this some kind of joke by the Maison? I would have thought that a being Cảnh này nó làm cho tao nhớ tới cái Spider-Man No Way Home ấy. Tới cái khúc mà đoạn cuối của phim lúc mà Spider-Man nó tới chỗ cái quán ăn á, xong rồi nó kiểu đi về một mình á, thì cái kiểu độc thoại bản thân ấy, cái cảnh này giống kiểu tất cả những cái lời nói kiểu khán giả nghi hoặc hay là mấy cái lời khác ấy đều là chính bản thân nó tự đặt cho nó. Cảm giác trong kiểu sao nhờ nó cứ một mình, nó cứ kiểu cô đơn thế nào. Đó, No Way Home tôi nhớ đoạn cuối là đoạn nó đi thăm mộ bà dì nó xong gặp ông Happy cơ. Thì đấy, đó là khúc sau cơ. Mà đi tới cái tiệm để nhận lại người yêu á với lại thằng bồ á. Thấy người yêu do đại học cái thôi. Về luôn. Đấy, xong rồi nó về nhà nó cứ kiểu làm mọi thứ một mình xong rồi độc thoại một mình. Giống khúc này thì nó có cho tao, nó cho tao cái cảm xúc giống như bây giờ. Cứ kiểu trống trong người ấy, không? She even told us to send her suggestions there at the end. Shouldn't gods be all powerful? She's being so modest. What's the difference between her and an ordinary person then? If you ask me, perhaps the succession didn't actually happen. She might just be a maison-backed puppet. Wait, what's going on? Why is everyone suspecting me of being a fake? Oh, this is bad. If I get exposed here, there'll be no saving the people from the prophecy. Right. Mirmi said that I just need to play the role of a god as humans imagine them to be. Calm down, Furina. Think. What do the people want? How would they imagine a god to speak and act? Assertive, with a strong sense of presence, one who can dispel all doubt. That is the character I'm fated to play. Diện ác nhỉ? Tức là mấy cái lời mà kiểu khán giả về pha không chỉ là tự nó đặt cho nó thôi. Very good, my people. Only ones such as you are deserving of my rule. Now, I was wondering if some weak puppet were to one day come on to the stage and claim ownership of this opera house. Would the children of Fontaine follow them? Well, it seems that you would all see right through them. Having passed my test, you are qualified to witness wondrous trials alongside my august self, here in this opera house. You may consider my previous act a door gift of sorts. I thought it was a debut that suited the atmosphere. Now then, let us be reintroduced. Ah, so that was just a performance. How could I have forgotten that we were inside an opera house? Her personality. It's quite shocking, to be honest, but I suppose it's a better look than before.
Such a fascinating and bold deity. How wonderful. Our future may yet be bright after all. It seems I've turned them around. Best follow this flow and restart my accession speech. My dear people, whether you acknowledge me or not, whether you trust me or nay, I say to you, keep faith in your ardor for justice. We have heard it said that this nation's sins can no longer be washed away. Well, I say that justice is most fragrant when it blooms amid sin. Thì sao giờ muốn kiểu giờ muốn nếu mà theo cốt truyện ta nghĩ là cái khoa trương là đúng theo tính cách của con Furina, còn cái thiện chân thành thì là cái kiểu của người chơi nhiều hơn. Tưởng tính cách của Furina diễn chứ. Đúng rồi, tính cách Furina diễn và sao nhỉ? Cái nó Khoa trương bẻ đi để cho nhanh đi. Chứ chân thành là bọn khán giả lại kiểu ý kiến mình vẫn phải sửa lại, lùi lại luôn. Như nãy mày làm quả chân thành lúc đầu á, nhượng bộ á, xong mày cũng phải sửa lại đấy thôi. There is no trouble in this world that justice cannot solve. All that is needed is for you, my people, to believe in it, heart and soul. So long as I, the Archon Focalor, stand within the Opera Epiclese. Cô ta tưởng người dân vào tay có câu lời kia để cho thủy thần làm thẩm phán là không được mà. Sao lúc thực chất và lúc sau này nó khác nhau đó cô? Thì nó đang đọc thoại nội tâm mà, chắc là dưới khán đài đâu có ai đâu. Ủa anh có biết Khổng Lung là ai không? Không. Sao gửi kết bạn Genshin em mà em tưởng ở trong này chứ. Cái này là cái đuôi hay cái áo? Cái áo. Giống với Lucy đó. Áo của bọn quý tộc hồi xưa ở dưới rước. Toàn tóc giả với cái áo kiểu lùm bềnh. Lady Furina, here are today's case reports as well as a summary of the follow-up for your perusal. Come now, was I not just at the opera house in person? Leave these kinds of things to no let. Besides, none of these trials were the one that I'm looking forward to the most. If I may be so impertinent, what kind of trial are you truly looking forward to? A magnificent, dramatic and wondrous trial. A trial to end all things. Nó là người chắc không hiểu đâu. Một màn sẽ xét xử sẽ kết thúc tất cả ở đúng nghĩa đen này. No need for fright, and do not take what I said before too seriously. Go now, do your duties. Xét xử chính nó. It will come one day. Thực ra là đoạn này đi nhanh được nhưng mà cứ đi chậm đi cho nó sang. Từ hồi hòn chỉ cho vụ tay cầm đi chậm xong kho như này đó. Biết rồi, nhưng mà đi chậm nó khó hiểu không? Khó, đang luyện đó hả? Không phải là đang luyện. Nó hợp với cảnh thì tao cố mà dùng. No need to thank me. Trôi lắm. Rather thank your own sense of perseverance instead. Không phải kiểu có cái khó này chỗ đi chậm mà cũng phải tự chỉnh á. Tự chỉnh hả? Phải cầm trước giờ phải tự chỉnh mấy đó mà. Deoteria, is it? How is your son's illness? You remembered me, and you knew of my family too. He is doing much better now. In fact, he is far more of an ardent believer than I. He was the one who forced me to seek an audience with you. Đúng là độc thoại nội tâm không? Bị ái kỷ. Tao tưởng này mấy chuyện gì xảy ra trong quá khứ chứ. Tao nghĩ giống mấy chuyện gì xảy ra trong quá khứ hơn. Going down to citizens' homes every so often, while not usual practice,
should serve as a fine change of pace. You're such a gentle and wise God. Thank you once again on behalf of Không, my son. tại vì nếu những chuyện xảy ra quá khứ thì làm sao có chuyện mà nó lây nhận chức xong rồi kiểu giống như là thì lỡ nó lấy nhận chất như thế là sao? Tức là lúc đầu á con ma thần nó chết rồi và bây giờ chính thức con Furina nó mới lên là nhận cái chức vụ là ma thần, thì bây giờ nó đang kiểu độc thoại nội tâm để đấu tranh tư tưởng là bây giờ mình là thần, mình mới là thần. Đó là nãy giờ ví dụ giống như cái này là tao phân tích thì theo góc nhìn của tao thì cái toàn nãy giờ là toàn những cái mà tự nội tâm nó đặt ra. Và mình thấy không, cái kiểu giọng nói của ai đó là một cái người phụ nữ nào đó trong một gia đình có thằng con bị bệnh đi, xong rồi được hỏi thăm, nhưng mà chủ yếu là lời nói là sao, đều là nói về con thủy thần cả. Đúng không? Tao mới kêu là nó kiểu ái kỷ á. Tao thấy vẫn giống. Mọi người mỗi cái cách nghĩ khác nhau, thích kiểu đéo thôi được. Có sao không? Lệch đúng không? Lỡ đẩy mạnh quá chi nữa. Chẳng rồi, tao thoải mái rồi. Bữa đũa tùm lum. Lady Furina, here are the latest hydrological reports. As for the specific parameters you asked to take note of, I'm afraid things still don't look good. I see. It's as I thought then. As your god, I did already expect this, but I wanted to see how far your human wisdom would allow you to analyze it. All manner of signs indicate that the prophecy will still come to pass. Forget it. That's not something you need to worry about right now. Well, as I understand it, the Fontaine Research Institute is also trying to find a way to counter the rising water levels. Really? Have they found anything? I'm afraid that they haven't found any effective solution thus far. Is that so? Well, no wonder. This issue has reached the realm of the gods after all. Still, their spirit is praiseworthy. Mỹ giường à? The day is finally over. I haven't had a moment to breathe this whole time, but it's good to see that everything's getting on track. There are no longer any voices of suspicion. Tao lại vẫn nghĩ cái này là quá khứ. Quá khứ thực tại nó quan trọng hơn mà cãi nhau. Đâu cãi nhau đâu, nãy giờ làm gì có cãi nhau. Còn nếu thằng Ngò nó nghĩ cãi nhau thì ok. Tao kiểu là kiểu anh em kiểu bàn với nhau thôi mà. Thì mục đích của cái việc ngồi để xem chuyện ca kịch. Lady Furina, here are the new trial reports for the latest cases, as well as a summary of the follow-up. There'll be no need for that. I've seen them already. There's no need to go back over scenes I've witnessed in person before. Lady Furina, I've waited so long for this chance to see you in this manner. Giờ tao mới nhớ ra mẹ có nhiều đứa đặt giả thuyết con Furina là tinh nước trong tại vì cái vây cá sau lưng nó. Cái tự tượng cái váy. Lady Furina, we're detecting significant hydrological anomalies near Poisson. Không có từ hồi lúc cắt sinh đầu game lần đầu tiên xuất hiện là có cái vây cá ở sau lưng rồi, bọn nó kêu có khi nào con lợn này là tinh linh nước trong không? Mà đúng đó thiệt mà. Ngay cả con Focalo nó cũng tự nhận nó là tinh linh nước trong của thị thần đầu tiên mà. Thì tao có nói sai không Hoàng? Thì Hoàng nó cũng có nói gì đâu.
best to rest early today. Tao có phải bắt bẻ gì đâu. Thôi được cái rồi. gì đây? Dừng lại luôn. Lady Furina, it's like Trông a cực dream quá. being able to speak with you up close like this. I've heard Diễn that biết the mà. first member of our family who was honored to receive an Ê, hình như honor nãy cái was Madame Diodera. đoạn màn hình đen lại là đoạn đồng hồ đếm ngày đúng không? Đúng rồi đó, đúng rồi. And what a fine family yours is indeed. It brings me great joy to meet such a faithful believer. A descendant of a line most ardent. Cái cây bút để vô duyên. Surely you exaggerate. Mày cài cây bút nữa. My lady? What is it, good citizen? Are you crying? Huh? Oh, really now? I didn't even notice. This must be the overflow of hydro from my person. Well, Nhân cách vặn vẹo mẹ luôn. whose dominion is the waters, can I? Nhiều quá. Chắc là sức mạnh nguyên tố thủy chứ người ta tràn trề quá. Thì nó bị đa nhân cách mà. Đúng rồi, đa nhân cách. Sức mạnh nguyên tố thủy chứ người tràn trề quá. Xong rồi nó trào ra ngoài thế á. Hãy nhà. Không có trong sáng được đó. Khổ thiệt cái chứ. Nước lên láng rồi, chịu rồi. No wonder. A manifestation of your power then. Oh, Archon, I am honored to have witnessed it. Honored indeed. Nội tâm thì buồn chán vãi cái lồn ra, xong mặt vẫn phải tươi tươi. Tươi cười, nhầm. Thì thế mới là gọi là con người mà. Nó đang đóng người mà. Người đóng thần. Người đóng thần hay là người đóng thần? Có mình nghĩ về hướng đấy thôi mà. Mày chỉ nghĩ được về hướng đấy thôi mà. Không, tao đóng cái khác. Tao đóng cái đó. Mày đóng đi lúc tao biết. Mọi người đều biết Khoa thích đóng đi lúc. I must maintain this act. It is the only way to save Fontaine. Please, mirror me. You have to succeed. Đủ mấy ngày đấy? Đếm đi. Mày đếm bao nhiêu Phật đi. Không, nó có cái số ngày ở dưới mà. 180 mấy ngàn ngày rồi. Furina, you don't have to shoulder this burden alone. Although I don't know what you might be keeping from everyone, your people are more than willing to share your burden with you. Share my burden. That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. But even if your burden doesn't need to be shared, you can still choose to confide in someone. Just share it with me. Ủa thằng ấy thơ ngầu xem từng ngày một á, hay là kiểu... A witness. Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged here. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator. If that's the case... He's right. I could confide in him, couldn't I? But if things don't play out as expected, the people of Fontaine will be the ones to pay the price.
No, Furina. You shouldn't be selfish. But what if it's really alright? Tôi thích con Furina có tóc ngắn vậy hơn. Furina có cái tóc dài với đái kia. Tóc ngắn nhưng mà không mang dài thì ok. Con mang dài là con tóc dài mà. Tao thích tóc dài. Không còn quan tâm. Quan trọng là không mang dài. Surely it could not hurt. If you let this opportunity slip through your fingers, it might never come by again. Think about it long and hard. Mẹ với cái hồi máu của con Furina hỏi chấm ấy luôn. Đúng rồi. Nhiều vấn đề lắm. Nhiều hay ít? Nhiều vãi luôn. Địt mẹ. Cái hồi máu nó hỏi chấm vậy đấy à. Nothing to say. I am Furina, the Archon of Fontaine. Everything will surely get better. Tối ta còn bao nhiêu All you need to do, dear spectator, Quang, is to witness Sư cũng my tận roll rồi, My cũng performance tận roll mẹ. until the curtains fall. Hết mẹ rồi. Chán rồi. Con mẹ hỏi chấm. Khó chịu nhỉ. Tầm của nó bao xa? So even Furina doesn't know the truth? Đây. You've never once let her in on the full plan? Yes, it had to be done. To deceive the heavenly principles, you must first deceive yourself. She did very well. If she had let her resolve falter even once in these 5 centuries, Fontaine would have been doomed to the most tragic fate. It seems that trusting humanity was the right decision after all. Nhưng mà tao lại không thích phiên bản này của nó. Your deception works. But that is only half the truth, is it not? How would you build on this foundation to save the people of Fontaine? That is the most important thing. Ah, good, good. Of course, the Iudex of Fontaine has pinpointed the crux of the issue. I'm sure you've long sensed that the Oratrice is no simple machine, yes? I've always suspected that it had its own consciousness. And Lenny did mention that he heard a human voice within the core chamber. It now seems that that person was you, hidden within the machine all along. And then I became one with the Oratrice, taking Fontaine's gnosis with me. Yes, it would seem so. Rồi, cái gnosis nằm ở trong cái bộ máy phán quyết rồi. Your Sao lấy? bị mắc cái nó ra. Still lacks sufficient depth. In truth, it is no enactor of justice. It is, in fact, a device created to kill the god of justice. Oh, you have it. And to be more precise, not only will the Oratrice take down the god of justice, it will also take down the divine throne upon which she has been placed. I mean, did you think I would be the sort to enjoy peaceful repose while Furina suffered? My work over these last 500 years has been to constantly accumulate indemnitium within the Oratrice. But really, some have already discovered that only a small fraction of the energy generated by the device was ever used nhỏ mà to vận hành được provide nguyên cái power thành to phố Fontaine đó. Fontaine. The vast majority had to be accumulated to enact this death sentence. It was all a part of your plan then? Both Là the để, trial and the sentence? Để phá hủy cái lời nguyền. Là cái đoạn cuối của cái lời nguyền nó có bảo là người dân Fontaine bị thấm chìm bởi nước biển và thủy thần ngồi khóc trên ngai thần. Thì cách giải quyết của cái con thủy thần này là nó phá hủy cái ngai thần, tự sát. Là tự sát. Là là tiên tri đéo đúng. Thế là tiên tri bị sai. Indeed.
This power, accrued over 5 centuries, could have sustained Fontanians for millennia had it only been used for that purpose. Almost all of it has now been stored within the oratories. But only power of this magnitude could hope to destroy the Hydro Archon's divine throne, shaking the rules established by Celestia. Vậy thì cái máy phán quyết này cũng là đồ của thiên không, đồ So của the đạo thiên không. Oratrice's call for death was for neither Furina nor Focalor, but for the Hydro Archon. The destruction of that divine throne. If I do not misunderstand your intent, you must be. Returning what's rightfully yours to you, of course. In other words, this was all done to return the authority of the Hydro Archon to the Hydro Dragon of this planet. Từ bỏ ngay thần để chống lại thiên lý. Có khi nào có một cái quốc gia nào đấy nó đéo từ bỏ? Cái Bang Quốc nó không muốn từ bỏ để chống lại thiên lý ấy. Chứ Bang Quốc là người đi đầu của việc chống lại thiên lý mà. Đấy là muốn phục theo thiên lý hả? Kiểu nãy giờ là 4 quốc gia, là 4-5 quốc gia, có 4 là quốc gia này là 5 rồi. Này là 5 quốc gia rồi. 5 quốc gia chống lại rồi. Nếu như đi quốc gia nào cũng thế thì không hợp lý lắm. Đi cả 7 quốc gia đều là chống lại thiên lý thì không hợp lý lắm. Phải ít nhất là có một quốc gia không muốn chống lại, nó phản đối hay sao đấy. Hydro Dragon, don't cry. Vào đầu ra. Vào đầu ra. Cá vào tay ngập lụt. Had it been within my rights, I would have loved to judge the heavenly principles themselves. Were they not guilty of essentially the same crime? Bất kính. Algeria là ở chỗ nào? Algeria là cái ý thần đầu tiên. Thì thần cũ. Bất kính không? Xét xử thiên lý. Algeria stole the power of the primordial sea, and the heavenly principle stole the power you ancient dragons possessed. I, for my part, am the god of justice. And is it not just that your original powers should be returned to you? Speaking of justice, I have always believed that justice lies in the process of pursuing human existence itself. So, if the theft of the primordial sea's might was Fontaine's original sin, then, leaving matters of procedural right and wrong aside, the descent of the Fontanians as humans and their right to exist in this world would be Fontaine's original justice. In other words, existence was Egeria's justice, and to me, justice is the continuation of that existence. Defying the prophecy and ensuring that Fontaine's people shall live on. Bọn bên Fontaine này đụng nhiều tới bản chất quá. Over all others. At this Đụng nhiều point, thứ liên quan tới bản chất quá thành ra. Whether it be myself or all other Fontanians, have shouldered the burden of this sin for far too long. Iudex Nervillet, the highest judge in our land, when you regain your full power as an elemental sovereign, what verdict shall you pass upon us? So when I was invited to the court of Fontaine to serve as Iudex, I see now that that was your idea too. At last, I now understand the true purpose behind this position. In the beginning, I was uninterested in human existence. But these 5 centuries of living alongside them have gradually brought about mutual understanding between us. And I have even attempted to feel as they feel. Thế thì hình như là phong thần Barbatos vẫn là Venti đúng không? Hay là chỉ có Zhongli và Venti là 2 vị thần còn sống. Còn lại đều là tiền nhiệm cả. Chưa biết. Không phải, có mấy thằng còn sống lắm mà. Ý là những nước mà mình chưa qua thì chưa biết, nhưng mà tới thời điểm hiện tại chỉ có Zhongli và Venti là 2 vị thần còn sống. Còn bên Inazuma thì Raiden thế thân rồi.
Còn bên bên Sumeru là bị Isekai. Còn bên này là Mặc dù Isekai thì cũng là một mà đúng không? Linh hồn cũng là một mà đúng không? Isekai thì cũng là nó là hai thằng khác nhau à, thằng cỏ. Hai thằng luôn á. Còn bên này là thằng đang đứng trước mặt và sắp chết nè, sắp cút rồi nè. Sắp cút nè. Mấy trái hiện sẵn trên đầu rồi. Nó chết sẵn rồi mà. Có một đứa chết trước rồi mà. Thằng này, con thứ hai chuẩn bị chết tiếp. Tức là mình qua tới đây thì bắt đầu bên này nó mới có thần. Sau vụ dân đánh thần trừ dân giết thần mà. Không, thần tự sát mày. Thần diễn kịch để cho dân giết thần mày. The hour of my execution is almost here. For the sinner, the curtain call has come. Tại sao không cho playable đi? Cho con đầu bừa dở hơi kia làm gì? Mẹ. Cay vậy. Đấu lại là ngon rồi sang nhỉ? Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. Farewell, Neverland. I hope you've enjoyed nhưng mà tao nhớ là lũ ma thần hẹo là nó sẽ nổ rồi. Nó có cái ô uế. Nổ banh xung quanh luôn mà. Nhưng mà con này là thần mà. Con này đang ở chỉ thần. Ông Furina vẫn ngồi đó này. Vẫn khóc. Lòng. I, Iudex Nuvelet, hereby declare, people of Fontaine, your sins are forgiven. Chém đầu nhầm con. Ác lắm. Người ta playable để người ta sống vậy. Không đổi ngược lại. Playable con còn lại. Mẹ, mình game ngu. Has the death sentence been carried out? Was that Không, nhưng mà bright cũng đúng. light Theo cốt some truyện là sort of misdirection? Furina được đào tạo để I have a feeling that something here just happened. Không, nhưng mà hình như là xét về cuối cùng thì Fontaine bây giờ vẫn đều có thần. Tại vì khúc cuối cái cutscene á, cuối cutscene là con thần kia, cái con mà đi chân trần á, nó bảo là dùng thân phận của nó để sống cuộc đời con người bình thường. Tức là phế thần rồi. Và theo danh nghĩa là nó cũng các chức thủy thần ở Fontaine luôn rồi. Thế thì nếu có đất nước nào hiện tại tính tới thì hiện tại còn thần cả. Venti với Zhongli là bỏ từ đầu rồi. Raiden là cũng vứt rồi, Raiden là cũng từ bỏ lâu rồi. Venti nó vẫn tính là thần mà. Ý là nó vẫn tính là thần, nhưng mà Venti nó từ bỏ để cho cái đội Tây Phong nó tự vận hành cái đất nước rồi, nó không đứng ra quản lý nữa rồi.
Nó không đứng quản lý từ đầu rồi mà. Đúng rồi. Thằng Venti thằng Venti là không quản lý từ đầu, còn thằng Yongli thì mới đây thôi. Yongli thì đi chống việc. Dạ rồi. Còn bên Inazuma thì tự cô lập mình rồi. Xong rồi giờ Inazuma thì vẫn làm thần. đó, hình như là để lại cho con Yemiko cái chức ấy rồi. Đó, để lại rồi nó xích cho Yemiko hả? Raiden vẫn là thần mà. Bây giờ kiểu thành bên Inazuma kiểu như thời gọi là thời Edo ấy. Thời phong kiến. Thời Edo của bên Nhật ấy, là con Edo. kia là con nó là Raiden Shogun chứ không phải là nó không phải là thần nữa. Nó không phải là lôi thần của quốc gia nữa. Nó chỉ là Raiden Shogun, người cầm quyền thôi. Cho nên là không có còn đất nước nào còn thần cả. Tính tới thời điểm hiện tại gì nữa. Bên Tây chẳng qua không võng thôi chứ nó vẫn là thần mà. Nó từ bỏ luôn rồi. Bỏ luôn rồi á. Từ bỏ rồi mà nó đi ngao du khắp nơi rồi mà. Nó từ bỏ cái danh hiệu, thay tên đổi họ đồng đội nữa. Không phải, nó không phải đi ngao du, nó bị phong ấn. Nó phong ấn chung với Phong Ba Long. Đúng là thay tên đổi họ rồi. Bữa Narida có từ họ bỏ không? Narida là con dân đập đổ rồi. It's time to end this. We must mete out punishment to that beast. Nó không công nhận là thần luôn mà. Còn Fontaine thì anh Long lên làm thần. Tự Fontaine thì nó tự từ bỏ, nó tự xóa bỏ ngôi thần của nó. Thủy thần xóa bỏ chứ không phải là người dân gì cả. Vì cái lời nguyền thôi. Không, là vì tội lỗi chứ không phải lời nguyền. I have gained the strength sufficient to deal with it. Một là cả Fontaine hứng chịu, hai là một mình vị thần hứng chịu. Now have the ability to separate the power of the primordial sea from that creature. We should seize the opportunity to pursue our quarry. Đúng rồi. Còn bây giờ vị thần bị thì lúc nãy con Neverlet lúc cuối cái cutscene nó có bảo là đặt ăn xá cho tất cả người dân Fontaine á. Xóa tội. Xóa tội. Traveler, now that the oratories can no longer function, I require an executor to mete out justice. Từ cái thời thủy thần thứ hai lên ngôi là đéo có thần. Tại vì nó trốn mình việc. đi làm đao phủ à. Neverlet mình làm đao phủ à. Giờ Neverlet không, từ trước tới giờ Neverlet nó vẫn ở đó mà. Ông tự bắt một đứa làm thi hành án là đao phủ còn gì nữa. The root of the calamities befalling Fontaine. Lúc trước là có cái cỗ máy để phán quyết, còn bây giờ là Neverlet sẽ đưa ra phán quyết. Từ cái hồi có cỗ máy tới giờ đã có ai bị tử thần đâu, tử hình đâu. Cái án tử đó lúc nãy nó có nói là cái án tử nó ngay từ đầu tạo ra để tước đi cái đầu thủy thần thôi. Mà nó chỉ dùng một phần nhỏ cái năng lượng, một phần nhỏ mà vận hành cả thành phố luôn á. Thế thì cái còn lại thì chỉ để chặt đầu thủy thần. Phần lớn là mana nhiều vãi liền. Cái vấn đề không phải là chỉ để chặt đầu thủy thần được, nhưng mà cái vấn đề là phá hủy ngai vàng của thủy thần. Ngai thần. Úi dồi, giờ mới đi đấm nhau con cá bòi này. Né ra kìa Kho. Béo rồi. Cái giờ hơi nhất là mình phải dùng cái năng lượng để phá hủy ngai thần. Là tương đương với chống lại thiên lý, chống lại đảo thiên không. Nhưng mà người dân Fontaine thì kia thì đánh làm sao? Em con này nhìn giống với Abyss nhỉ? Ê, không, con này thì chắc chắn là sẽ không mua La Hòn. Không, ta nói Abyss. Tao nói La Hòn, tao nói cái Abyss là một khu vực trong Genshin mà. Vực sâu. Vực sâu ấy. Rồi sao? Ngọc lâu hơn thôi. Cái gì? Ngọc. Còn sao hay quá. Phải mà cái gì cũng được. Osia. Là cái nó bắt phá bằng Osia học phần Oma để phá nhanh hơn. Em Kho chấp. Đấy dòng ly nó có cái siêu của dòng ly, nó có sẵn phá hủy tạo vật. Ui ôi, con mẹ mày. Vô chăm đến con boss phía trong. Trong con. Ok, bây giờ mới đánh thôi.
Giống Childe. Đụng má. Wow, lộn vậy. Nếu đây. Thằng này biết phải Childe. Này thì giống của bọn vực sâu rồi đó. Này thì giống đó. Nó luôn rồi gì. Còn vực sâu vẫn là của cái đại lục này. Còn con này đâu? Ở đại lục này đâu? Không biết. Con này ở thế giới khác. Bên kia biển sao tâm tối. Nhưng mà kiểu tạo hình á, màu sắc nữa. Màu sắc tạo hình giống vậy. Phong cách thì giống vậy. Có khi sau này lại spoil ra, lại thòi ra vực sâu là bọn từ chỗ khác nữa. Là bọn Korean mà. Vậy á. Vực sâu là cái con dân của cái vùng đất không thần, vô thần mà. Vùng đất vô thần bị thiên lý phá hủy, thiên lý kêu gọi. Con sao rồi? Kể giáp xong chưa ngồi. Thằng kêu về đánh nhau với nó ở trong. Ui. Đủ mà anh Long mạnh thế, bắt tôi phải đi đánh nhau. Yeah. Bắt cả cái kiếm đi đánh nhau. Cầm kiếm 1 sao đi đấm cá voi. Anh thật sự. Đúng má. Tại giá làm cái đéo gì rồi? Sao? Trừ thành đồ của Talia. Đúng rồi. Đéo phải. Ông này là của vực sâu. Tao nói là sức mạnh vực sâu. Sư phụ này là của vực sâu mà. Playable nè. Nhiều play mấy nhỏ. Playable 1, playable 2 là PC thôi. Sao nó ném con mẹ chịu giá vô luôn mà. Con mẹ tạo hình như này mà không playable. Đúng. Chỉ có thể là thành cho giống như hai con kia. Ai vậy? Ủa hai con kia, hai con nào? Sikora với lại Focalor. Má, nhìn như này, nhìn cái tóc đó đi. Má, một đứa bị chém rồi, playable nốt con này đấy. Ok. Tự phạt 3 triệu lần vùng khí tội vãi luôn. Nó tự phạt nó mà. Nó làm sai mà nó tự phạt nó mà. Who are you exactly? Lấy sự con này dùng sức mạnh của vực sâu. Cái quả phong ấn con cá là biết rồi. Giờ đầu tao tưởng là nhìn giống con chiêu giá cái giáp ma vương. Mà để phải. Con này có phong ấn, Giáp ma vương nhìn khác mà. Ý là nó nhìn giống cái năng lượng của cái giáp ma vương hiểu không? Tao tưởng là con chiêu giá làm gì đó mà không phải. Nó nhìn giống cái năng lượng kìa, của cái tượng sức ngược mạnh bên ngoài thế giới kìa. Nó nhìn giống cái năng lượng, cái sức mạnh của cái tượng ngược ấy. Đấy, sức mạnh bên ngoài thế giới kìa, con này dùng sức mạnh vực sâu mà nó kêu là sức mạnh bên ngoài của thế giới thì thì bọn sức mạnh của bọn Korean ấy. So you may speak to me as equals. Nền văn minh lớn nhất của Tây Bắc ngày xưa. Đây cả cô lớn nhất, vô thần lớn nhất. Use of a planet's primordial waters just to raise an all-devouring that kind of power is wasted on it. It eats too much. Bùa ra. Mắt đỏ đỏ xong rồi tông xanh xanh này chiến liêu à. Lấy bùa ra. Playable mà. Không vũ khí cầm cái lễ hái. Tính ra con voi nó thuốc cưng của thằng Childe thật ạ. The point being? Well, being that this pet almost destroyed an entire nation. Chồng khó chịu nhờ. Childe thật, thề chị Childe cứ mơ về con nó thòi mà. Child's master's master. Wait, is that right? Right. Sư phụ của cô, sư vị của sư phụ Childe. Sorry, I assumed you did. His name is Sertology. Sertology. I am unfamiliar with that. Anh Long biết à,
Chưa từng nghe Chưa mà. từng À, nghe. chưa từng nghe. Ok. Khó. Quả có vấn đề đọc hiểu tí. How should I describe Kỵ sĩ him? cực ác. Have you heard Chưa of the luôn. name? Xong cả lũ ngầu lắc đầu. Vì đéo ai biết cả. Still Liên quan tới nothing. Bangkok à? Well, how about the visionary? Better familiar then? Còn mẹ nói cái đéo ấy nhỉ. Gold Vine Daughter. Ngôn ngữ kẹt gì đây mày? À? Đủ. À. Ê, Abedo người nhân tạo mà đúng không? Phải gọi Abedo bằng ngài ấy, bắt kính đó rồi. Cái gì? Người nhân tạo. Phải gọi Abedo bằng ngài, bắt kính là không được. To be honest, I also heard all of those names and titles from my master. Tao Mạnh gọi của ngài là tuyệt đối. Tao gọi Abedo là những thằng. But I suppose you Người nhân tạo. understand now, yes? My master is likely a similar sort to Rhine Daughter. They are both pursuing some Abedo form of đi perfection. phong, đi may về gió không? Vậy chúng ta sẽ có sư phụ của sư phụ nữa hả? Vậy là chúng ta sẽ có sư tổ. Đủ. Sư tổ là kiểu dành cho mấy người sáng lập ra I believe môn it phái. expedient to inform you. Không. Nhìn Ly sáng lập môn phái hồi nào? Tao nói sư tổ mà, tao nói về khái niệm sư tổ mà. Ai cũng gọi Yên Ly là sư tổ. Tại người chơi gọi chứ trong game chưa bao giờ gọi. Đúng, người chơi gọi. Tại vì theo tôi nhớ không nhầm, sư tổ tức là phải là cái người sáng lập ra cái môn phái đó thì mới được gọi là sư tổ. Còn sư tôn là hình như là sau đó một bậc đúng không? Sư tôn là sư phụ ấy. À, ok. That the all-devouring narwhal used up nearly all Sau đó its một strength bậc. fighting you. Such roaring thằng ở hydro dưới sư tổ thì đều energies là will sư prove tôn của difficult for the sư tôn planet's khác. deep seas to digest. As such, the Fontaine back on the surface has most likely been thrown into chaos. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. Sư phụ con này là người trong hội ma nữ. Vậy thì cái hội ma nữ này nó đang nghiên cứu một cái lồn gì đấy. Not to worry. Chắc là cũng chống lại thiên lý. Focalor has already managed to deceive the heavenly principles. Lâu rồi tao mới thiên lý, tao cũng thấy lại thiên lý nhỉ. In the end, the people will all be dissolved into the waters. Mẹ của Abedo trong hội ma nữ đúng không? Thì nó tạo ra cái con hắc long ở trên núi tuyết đúng không? Không biết. Nếu thế thì cái thời của bọn hội ma nữ này cũng xưa mà, cũng ngang với lại cái thời của Karian mà. Nếu như ngang với thời Karian thì có khả năng là đang bàn kế hoạch chống lại thiên lý. Nếu như thôi. Còn nếu như trễ hơn hoặc sớm hơn thì không biết. Game này luôn kiểu luôn hướng thiên lý, kiểu phải Chìm mẹ rồi, chìm rồi. Chìm hết rồi. Chìm, yeah. Nổ lên lại chứ. Người dân không bị hòa tan. Bị xóa tội mà. Xóa tội luôn. Nếu bọn dính tội thì bọn nó mới bị ấy thôi. Bọn này mới bị hòa tan. Xóa tội hết. Thế giờ mỗi lần xuống thành Fontaine là mẹ bơi vãi đái à? Công đấy. Thôi chứ xa thì tha cái xin đấy. Mà Fontaine là bị chìm hay là cả cái Fontaine bị chìm. Cả cái Fontaine bị chìm. Giống như mấy cục Rubik ấy, nó chỉ giống lên rồi này. Lên lại rồi, lên lại. Cao hơn rồi. Không đéo tàu to hơn thôi. À cái tàu ở trong cái tù. Ở trong cái tù. Đúng rồi. Ở trong cái tù. Cái tàu dưới cái hầm. Đúng rồi. À tới lúc tưởng là tới cái Fontaine cao lên nâng lên lại hóa ra tàu. Gấp thú. Cái nhìn không giống dùng để gấp người vậy. Máy gấp thú. Thực sự là nếu dốc thì dùng từ con cái tàu này nó bay á. Furina. Kình ngư. Rồi chữ Gnosis đi đâu? Phá hủy ngai vàng là bể luôn Gnosis chứ đúng không? Nó là thần cách mà. Cái Gnosis đi rồi đó. Hồi nãy mày không thấy cái máy phán quyết nó mất hai giọt nước hai bay rồi. Không để ý. Heo. Cái gì nữa đây? Chỗ khác cao hơn. Một tí năng lượng. Một tí năng lượng mà đủ cho cả thành phố dùng. Thì cô mẹ mày dùng biết bao nhiêu năm từ cái thời
nước rút thò xuống lại rồi này. Ai rồi? Nước lên xong thò xuống lại này. Tích lũy 500 năm mới phá hủy được một thần cách. Làm thêm 500 năm nữa, làm thêm phát nữa là đủ nhỉ. Với Alachino qua đây nếu lấy được nó xích về cho cho băng thần rồi. Đủ rồi. Thế là phải chém đúng không họ? Bọn nó lấy nó xích về để bọn nó chống lại thiên lý, nhưng mà bị phá hủy cũng là một cách chống lại thiên lý. Chẳng qua là sẽ bị thay đổi kế hoạch khác thôi. Mất mẹ một con cờ. Gì mẹ gì con chim đấy giống con chu Sara với liền. Mặc dù con chu Sara là con quạ nhưng nhìn giống phải. May mà may không có dây Miko ở đây đấy. Không, đớp cho. May mà đặc xá xong rồi. Chứ không là bọn này thành nước trong hết. Cộng một nguyên liệu đột phá. Báo rồi. Cái nước dâng lên này kiểu giống như của bên cái khối Rubik đúng không? Đúng rồi. Kiểu nó trừng phạt cái người ấy, nó chỉ bao phủ một vùng. Nếu như nâng kiểu này thì nó giống như kiểu cái đế chế gì mà kiểu người tiên cá ấy họ, người dưới nước ấy nhờ. Đều biết. Nói gì quên mẹ rồi. Cái gì mà kiểu của cái giải thức Ai Cập á, là nó có cái gì ta, có một cái kiểu bị đắm chìm xuống dưới người dân gì. Anh đúng rồi, Atlantic, đúng rồi Atlantic. Nói nãy giờ không nghe bé. Giống như kiểu của Atlantic nhấn chìm. Đáng lẽ bọn này cái quốc gia Fontaine này thành Atlantic ấy, nhưng mà bị xóa lời nguyền rồi chứ không. Nước nó chỉ dâng lên để trừng phạt xong rồi nó sẽ rút xuống lại thôi chứ không nhấn chìm hết luôn. Không, Atlantic là biến mất hết. Atlantic là xuống hết, nằm luôn dưới nó. Nhưng mà theo như truyền thuyết thì công nghệ của Atlantic hơi bị xịn giống như Fontaine. Không, giống như Canrier chứ, nếu mà nói thì hơi bị xịn, giống như Canrier chứ. Nó tiên tiến. Mà Canrier bị phá hủy mà kiểu tao cảm giác này cái Fontaine này nó lấy cái lời nguyền này nó lấy của Atlantic ấy. Đúng rồi. Cả phong cách các thứ nữa. Thủy mà. Thì nếu như người dân biến mất thì quốc gia biến mất thì chỉ còn lại nền văn minh cổ xưa thì cũng thành Atlantic của trong Tây Bắc. Cây kia vừa ngập lụt mà sao trong xanh thế? Nó vừa lụt mà sao xanh tươi thế? Chứ mình muốn vậy. Mày trông chờ bọn đi chó làm cho nó hết xanh à? Mua đồ nhân vật nó nghĩ ra nó kiểu nó phải mẹ rong rêu các kiểu dính lên các kiểu hay một cái gì đó khác cơ. Mày nghĩ mẹ kiểu phải hoang tàn một xí chứ đúng nó sao trông như kiểu mờ vàng brand new với bóc hộp á vậy. Thưa mày, mà sư phụ của Childe là điều mới nhất có thể rồi đấy. Tao bất ngờ lắm về cái con thần á, về việc nó làm sửa mô đồ nhân vật đấy. Nó tách mô đồ nhân vật con Furina, nó làm hẳn một con nhân vật mới, nó không kiểu để nguyên một con Furina là tao vui lắm rồi. Nó tháo dài ra là vui lắm rồi. Tháo dài. Với lại họ ơi, thôi như thế này cũng được. Chứ mới có 14 GB mà mới đòi thêm nữa thì bú lắm, cũng được. Tao xin lỗi. 14 GB thêm 2 cái model được rồi. Thế là mà cũng kiểu okay. Nó làm tao hơi hụt hẫng bởi vì đoạn monster rồi sau cái đoạn phong ma long xong nó hoang tàn xí mà trong phần cắt xin nó còn kiểu hoang tàn bên này thì đẹp. Lục sau lên lại mẹ tất cả brand new. Cái này đâu có xin. Cái này đâu có trong cái xin đó. Ok. Hồi nãy cắt xin nó hoang tàn. Có xin nó chìm con mẹ luôn, nước ngập lên láng Furina đi, nước lỏm tỏm thấy. Đồ họa mờ mịt các thứ. Kiểu tang hoang đâu như bây giờ. Là xong một quốc gia mới rồi đấy. Chưa. Còn sắp end thôi. Cái này mới chương 4 bằng 5 thôi. Furina được anh Long mẹ ngầu nuôi rồi. Lộ cái genocide ra là end rồi. Giờ thì kiểu gì thì anh Long ngầu nuôi con Furina báo. Trước giờ vẫn nuôi mà, trước giờ vẫn báo mà, vẫn quỏng mà. Có cái mẹ bướng quá rồi bắt đi ấy thôi.
dưới. Giờ vẫn phải nuôi, vẫn chơi phải nuôi kiểu cưng lại như trứng luôn. Cái chỗ này Boston này, nơi đầu tiên bị tấn công. Tội quá, chết mẹ mấy người á, chết mẹ nửa dân ở dưới. Cưng vãi luôn. Nè, di tích còn lại này, sau khi bị tấn công. Đó, nước nè. Đồ. Làm cha làm chỏm. Đó, làm chạm chỏm này là được rồi. Đòi gì nhiều. Cái này có sẵn rồi đúng không? Đúng rồi. Mày lừa tao, chó. Lại trả lừa mày. Mày đòi hỏi nhiều quá. Tao đòi hỏi đây, mày có ý kia. Lừa được mỗi mình mày, tại mày ngu. Đúng. Ở đâu? Tại tao không chơi. Không, tại mày ngu. Tại mày ngu. Rồi giờ con Navia này nó có một mình, một cõi. Cô đơn. Không ai bên cạnh, không ai bầu bạn cả. Ủa Navia là ở chỗ này à? Nguyên một đế chế không? Ủa thằng kia mang áo Fatui kìa đúng không? Thì tao có nói lúc nãy á, con Alexino nó kỹ Fatui thôi. David nè, chỗ đấy viết là tên của thằng nào Alexino. Hỗ trợ. Đâu? Cái là bắt một con cờ. Bắt một con cờ. Chấp cờ thiên lý. Hello, Miss Charlotte. I'm a Chơi big fan cờ, of yours. chơi cờ tướng nhưng mà lại I chấp cờ. especially like that article you wrote last year about Cờ vua chắc. Cờ vua, ông nói cờ vua mà. Cờ vua. But if you don't mind, could you not emphasize our role too much in Cờ your vua chấp report? vua. It's not charity Khái we're niệm doing chấp here. cờ. We just happen to share the Thủy same là vua. interests as the Spina. I get where you're coming from. Keep it as simple as possible. Or would you be willing to feature Nó tên nhà báo mà as đúng không? friendly neighbors? Nhà báo real nha, không phải nhà báo nha. Báo là Furina, Nhưng mới là mà nhà báo. thấy cái thủy, cái genocide thủy chưa? Chưa. Biến Chưa mất rồi mà. cơ. Phút rồi mà. Nếu cho thấy thì sao biết con đấy là con cờ gì? Kệ đấy, ai quan tâm. Mất con cờ được rồi, lỡ tốt ra. Thấy gì Giờ được. thiết quan tâm. Không tốt đâu, con hậu á, mày thấy nó chém không? Con hậu á. Thấy à, ôi, thấy hậu. Hậu rồi. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. The Spina has Xong thiên lý để cho một con hậu khác không? Mày lập một Thiên gai mới. Thiên lý chơi hẳn mày cũng tốt rồi. Thiên lý đâu ấy được. Bảo tin không nó mới làm được. Thiên lý thiên không hậu có khác nhau à? Lý là người của đảo thiên không. Bảo tin không nó mới làm được. Có thiên lý chưa là. Tức là nguyên cái đảo thiên không lộ mỗi thiên lý á. Lộ ra cũng chả nói chả rằng gì đâu. Nó chưa nói gì luôn mà. Nó cứ đấm thôi. Búng cái tay cái hai anh em từ thế giới khác luôn. Cái duy nhất mà gần với thiên lý nhất là chỉ biết là Khanrir bị đảo thiên không. Khanrir còn Mà bầu combat cũng chiến lắm chứ. Combat là 10 tỷ mấy cày chứ đùa. Chụp hình. Riêng cái việc tiêu diệt được 2 vị thần là thấy khủng khiếp phải cỡ nào à. Vị thôi có vị thần ở nhà eco trắng mà cũng chết chứ. Lạ vậy. Thì củ trắng đéo mà việc nó nặng nhất đấy. Việc của con thảo thần là nặng nhất đấy mà. Không có thảo thần là bọn thất thần chết hết rồi. Là Tê Vát bị xâm lược, bị nát bét rồi. You're very quick. Speed is of the essence when it comes to the news. Mình có thảo thần kênh quản một cái cổng mà. Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections. Who knows? I might eventually get that interview with you. Cái đội quân nấm của con thảo thần nghe nói là chị không chết được chị đấy. Nó đẻ liên tục. Nó nhân bản. Nhân bản là đẻ liên tục, không bao giờ giết hết được lũ đó. Một cây mẹ cả tỷ bạo tử. Xong rồi lấy nấm. Quân của thảo thần nữa mà, xong cái lực bây giờ anh em mình đi ngồi farm đi lấy bào tử. Tỷ cái bào tử đúng không? Xong rồi lấy lôi với hỏa dập vô cái thành bào tử chết. Đầu cái phải farm cũng khác. Ngày xưa đi farm với nó đéo biết. Cứ tầm Raiden với Bennett ra quọt. Đùa má, quá tải nổ. Tắt. Mấy con chết nhanh vậy. Giết sướng vậy.
cuộc phải You're right. bầu cử năm I've đã got to chết. treasure every moment I have with Đến them. cả mà In which Xài case, được đến làm cả chi? I'll be người making a người move cai quản first. cây thế giới, người gắn Stay liền với cây safe thế now. giới còn bị And nhiễm tell me cái if you phóng hear xạ chết anything thì interesting. thôi mẹ bọn thần khác I'll vô chỉ treat you cần to afternoon tea in exchange. Đó có con Stara mâu chệ vô cái mẹ đầu thai luôn mà. Chuyển kiếp Đấy. luôn mà. Gì đấy? Cô thấy được Isekai được tẩy trắng rồi cho cái tay mới luôn, đỉnh vãi luôn. Bọn khác nhảy vào là chết sạch, mình con thảo thần canh giữ được lâu nhất đấy. Cho nên mới nói là không có con thảo thần đâu mà. Cái cuộc chiến này thua lâu rồi. Không, thua chỉ là thua Tevat thôi chứ đéo thua đảo thiên không đéo thua. Này. Vẫn đang vẫn chờ nắt lên. Lên hứa hẹn Mà lúc đó là mấy vị thần cũng như con cờ của đạo thiên không rồi mà. Thì đúng rồi mà. Thì đúng mà, bọn nó là được coi là cờ mà. There's a real nostalgic feeling to this place. Looks like you've been missing us. Đúng. Anh video ngầu không? Ngầu quá không? Mà yếu điên. Yếu á? Yếu đâu, mạnh mà. Of course. I'm here to welcome Bạn you không? and our dear Miss Charlotte, Bạn không? whom our good head nurse recommended to me. Ta thấy nó cứ lết đít vô cái tim rồi làm Ayaka nó xúc đầu ra. Nó bò vô cái tim mày ta chảy ngược cái xong con gan vô nó cầm bắn vô nè. Bắn đá đít ra ngoài. Tôi thấy có cái tim nào. Không, mày nói thế. Nó tìm xây cầu mày. Tìm kỹ sư. All right then, this way. Người ta kỹ sư xây dựng, người ta không cần phải đánh nhau đâu mấy. Mẹ mày. Còn Ganju nó không có đá ra đâu. Nó hút ra thôi. Nó lăn ra. Nó lăn bẹp. Hồi xưa Ganju béo lắm. Xấu á. Lăn cho bẹp thành tờ giấy xong rồi thổi ra ngoài. It would seem that Miss Lorvine doesn't want her face to appear beside that of Mr. Jurier. Lăn ra thành tờ giấy xong rồi liên quan thái nhỏ thổi ra ngoài cho bọn thương nhân. But it looks like dear Mr. Jurier denies it. Might this interview be very important to you then? No, I just... This is my first time being interviewed, and I'm very thankful to Mắc the vệ sinh nó mà Steamer chưa đi for- được. Làm cho hết. Ủa? I actually did Không, meet Mr. đã làm phải làm cho xong chứ. And I'll be honest, I Cái này enjoyed là hậu chatting with chuyện you thôi. more. You've definitely got more of that genius vibe going on. The boat that brought about a Đoạn hậu miracle. chuyện The mẹ art Không that còn một saved cái people. một cái 4.6 Why, nữa. you recreated a Màn myth 4 chương back there, like an 4 màn 6 nữa, đây emissary mới là legend. màn 5 thôi. Still, if Một phiên I'm bản nó not sẽ có 2 màn. Where's that flying ship Nhưng mà now? xong ấy thần rồi. Đúng rồi. Xong về thần rồi. Cái màn sau hình như là qua map mới, màn sau là để kiểu chạy bên map mới. I Đoạn have sau to chỉ là hậu chuyện apologize, thôi but mà. that ship is presently in the bowels of Xong our thần rồi factory. đoạn sau là hậu chuyện hết. Really? Hậu chuyện của Then con in dân that hết. case, could I have an interview with you to make up for that? Chứ không phải là dắt thằng đi chơi à, hẹn hò à. Chắc thằng đi ăn You already Dango. know my answer, I'm Chỉ afraid. giống bên bọn tạt ấy, Best đánh to xong con interview phong our ma head long xong nurse Việt thần instead. rồi đấu má bắt Or mình đi perhaps dọn you'd dẹp like to mấy take cái con another khỉ photo nhỏ of nhỏ this nhỏ couple ở of researchers? trước cổng thành. Did you Khó really chịu have quá to rồi. use the word cup? Well then, Bắt two solo phá mấy cái photos hàng will rào do. đủ mà. Is my hair messed up? Bộ hiệp sĩ làm cái đồ gì á? Ủa My được phong tước hiệp sĩ mà. My cũng là thành viên của đội hiệp sĩ Tây Phong mà. Hiệp sĩ danh dự mày. Hiệp sĩ danh dự. Ah, see, Nó thành viên của kỵ sĩ Tây Phong, đủ mày. Hiệp sĩ danh dự không phải là thành viên mày. Không phải Chức thành là viên chức danh dự thôi mày. không phải thành viên chính thức. Nó chỉ là không phải thành viên chính thức thôi chứ nó vẫn là thành viên. Thế lộ thành viên chính thức làm gì? Một thằng đi khịa địa lực, một thằng bọn còn lại làm gì? Thằng đi khịa địa lực là quản lý quân đội. Đâu đội kỵ sĩ, đội cái đó. Same old, as you can see. Thằng đi khịa địa lực xong rồi đi mở cửa cho con cờ lây chui ra hả? Tay vậy. Cây da là kỵ binh Tây Phong. Amber là kiểu chim tinh á. Còn Jin là quản lý. Am I right, Mr. Jurier? Miss Lorvine? Và cái việc con đội trưởng danh dự làm đó gì? Sai thằng kỵ sĩ danh dự đi làm việc của bọn Tây Phong. Đúng. Mẹ. Còn đi lức là kiểu trả chức nhưng mà tự làm. Batman. Từ chức xong tự đi làm việc thay cho lũ kỵ sĩ. Tại vì bọn kỵ sĩ nó nhiều thủ tục quá, nó ghét. Nhức cái đầu á. Còn có một trong lũ kỵ sĩ có một thằng đi ngồi mở cửa tù cho con cờ ly nữa.
Là cái thằng chọc đi lúc cái thằng nào nữa. Thằng What Ron đó. change can there be? Ỷ vãi. The fortress will keep chugging along, and so will my duties. Sao giờ nó thấy kiểu As to Ly what trong Miss cuộc Furina's game mà departure will gây mean ra for nó the thích nation, cuộc Ly mà and nó if kiểu our laws không and phải cứ là governance will mấy be một transformed, kiểu we'll leave muốn those to the con folks Ly of nó the được overworld. lớn theo cách của nó ấy. Còn Jin nó kiểu là muốn quản á. Nó là thương đi. Đúng rồi, nó là thương á. Good. In that case, Một let's đứa thì call là it a day. thương, một đứa thì là lo. Thanks for your cooperation. Thương Come on, xong rồi. traveler, let's go. Đầu ta cũng nghĩ cái đó là chiêu trò để chạy KPI cơ. There'll be a next time. Thì KPI là anh em mình nói vui với nhau thôi. Write a story about the underwater fact. All right, last stop. Mới nói là kiểu cái Tạo vấn đề bán giải pháp đúng không Khoa? nuôi dạy của bố với mẹ nó khác nhau chỗ đấy đó. Kiểu xin mẹ đi chơi không được, cái chuyển sang xin bố vừa kêu hay quá mẹ con không cho. nhưng mà nuôi dạy của bố với mẹ khác nhau đúng không? Theo mày thì cách nuôi dạy của mẹ hay là của bố khó hơn? Hả? Gì? Hai. Như nhau. Chứ mày có để ý không? Mẹ của con Cờ nó làm gì với con Cờ Ta chưa thấy bả bao giờ. Bả đi chơi rồi. Ta biết bả trong hội ma nữ nhưng mà ta kiểu đi chơi rồi, bả đi chơi. Kiểu con ở đây chơi nhá, quậy thoải mái nhá, mẹ đi chơi. Mẹ cũng quậy. Con ở đây con quậy Mon Tạt, mẹ đi quậy Tây Vát. Ok. Tuổi nhỏ làm việc nhỏ à? Nhỏ là việc nhỏ lớn, việc lớn. Tự nhiên tôi nhớ lại vụ đợt Liyue năm mới tổ chức bên Liyue ấy. Còn Jin nó cũng hình như được mời qua bên đó đúng không? Jin nó được, có được mời nhưng mà không qua được. Có được mời xong rồi bọn nó kêu Ly ra là khủng bố Liyue đi. Ê, tao tới người ta chờ cái thang máy nó mất của tao 2 phút xong tự nhiên tao có cảm giác tao không nên đi thang máy mà tao bay xuống. Sao? Tại đó ngu. Tao chờ cái thang máy 2 phút đồng hồ, chờ cái thang máy đi lên, tao rớt như này xuống có phải nhanh hơn không? Chịu rồi, người ta xài hết mana rồi chưa đủ vận hành được lại thành phố phải không? Còn đéo đâu mà vận hành. Đúng rồi, hết điện rồi đúng rồi. Giờ tự người dân làm chứ. Đúng rồi, hết điện rồi. Đó, nhưng mà nước nhiều này là mấy cái đập thủy điện không hết điện được đâu, nhiều lắm. Nói chung là hết điện luôn rồi, hư mấy phát điện rồi. Mấy phát điện chuyển hết năng lượng qua Tràn Long. 3 giờ chơi không? 3 giờ rồi, ok thế để tao xong nốt cái quest này rồi. Chơi tới tầm 6:30 ta 7 giờ mới on. Chứ 5 giờ tao nghỉ rồi, 5 giờ đi làm sớm. Tao cũng đang cố cho xong cái này đi, tao đi đái mất tè quá. Đông khách vãi lồn đúng. To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have contact, please? Sure. Please, write down my address. You sure are working hard to help Furmina's Thằng đồn nó vừa mẹ mày fail NNN ấy đâu mà nghe giọng. He even wants to assist in our magic shows. Tưởng tượng là nó bơi xong nó vớt đống đồ. Kình ngư lên bờ thì thiếu nước mi. Yes, I was planning to first introduce Pear as an assistant and later Fremine himself. Nó nuốt vào trong nó dùng cái con I nhỏ think we đằng can sau nó leave đập cái bốt. underwater escape magic to him too. That said, would anyone want to see a diver escape underwater? Sau cái lúc con kình ngư thật lên bờ thì con này nó lại không xuất hiện. Every journey begins with the first step. Hai đứa này có về nhà hơn hay là ở lại Fontaine? Nhà của nó ở Fontaine mà. Có về lại nhà với Alechino không? Alechino ở đây kiểu giống như cái nhà đó là chỉ là cái chỗ để tá túc thôi mà. Dạ. Cái nhà của bọn trẻ này đều là đám trẻ mồ côi của Fontaine mà. Thì mày cứ tưởng tượng mẹ có Alechino đi công tác đây, xong rồi tới đây nó nhận đệ. Làm một cái trại trẻ tập trung trẻ mồ côi lại không? Xong rồi nó về nó thăm bọn trẻ rồi đi công tác tiếp rồi. Không, bị thăm bọn trẻ sai việc xong nó đi công tác tiếp. Rồi cho ăn nữa chứ, nhầm cho ăn.
Cho bú không thì không biết, chắc đứa nào nhỏ thì mới được bú, còn đứa lớn lớn thì chắc cũng sữa hộp đấy. Cha vừa kìa. Mày nói thế Ủa, Huy rồi nó Gnosis, đây Gnosis bị bế rồi. Tức là thế vẫn còn Gnosis à? Không mất cái gì cả. Nhưng mà ta tưởng con Furina, con Focalo nó kêu là sức mạnh của thị thần là tước đi từ bọn rồng mà. Không, để bọn tạo rồng là cái... thiên lý tước đi sức mạnh của bọn thiên rồng. Biết là thiên lý tước sức mạnh của bọn rồng để chuyển thành không thị thần mà. Đéo điên à, mày đâu ra đây? Nãy con Focalo nói thế rồi kêu trả lại mà. Có cái con mày đây, mày tua lại stream mà coi. Nó kêu là nếu như mà phán xét người dân Fontaine có tội thì cũng nên phán xét thiên lý, tại vì nếu mà thủy thần lợi dụng sức mạnh của nước biển khởi nguyên thì thiên lý cũng có tội, tại vì tước đi sức mạnh của loài rồng cổ xưa, đúng không? Mấy con rồng cổ. Đấy. Thì nếu mà đòi công bằng, thì phải đòi công bằng cho rõ ràng. Phải trả lại sức mạnh cho mấy con rồng thì mới được phán xét người dân Fontaine, còn không thì bây giờ nó tự quyết định. Đấy, kiểu thế. Còn cái kiếm mà để chém con thủy thần thật ra chỉ là cái năng lượng mà tích trữ 500 năm thôi, có cái Gnosis chỉ là công cụ để thu thập năng lượng thôi, kiểu thế. Nó là cái cỗ máy phán quyết mà. Còn trong lúc mà con Furina đứng nó diễn nó múa trên sân khấu thì tự nhiên cái Gnosis mất mẹ rồi. Cái Gnosis là cái chuyển đổi năng lượng. Đúng rồi. Đấy. Nó là cái thứ để chuyển đổi năng lượng cho bọn thần. Nó chuyển đổi năng lượng từ đảo tiên không xuống. Nói chung là không mất cái Gnosis nào đã, vẫn đủ. Nó là cái Gnosis là cái để liên lạc với đảo thiên không, nhưng mà thì mẹ đéo hiểu sao mấy cái Gnosis đéo liên lạc với thiên không nữa rồi. Ấy còn giống con cờ hơn. Nó thành một cái công cụ dùng để mà nghe việc để làm chứ không phải là để liên lạc. Nó là kiểu yêu cầu, không, nó là mệnh lệnh chứ nếu phải là yêu cầu. Ngày xưa tụi bay có xem Gia đình phép thuật không? Nó cũng kiểu thế. Lồn cái đéo thì nó cũng không biết vậy. Mày biết không sao? Tao biết có phim đấy. Mà mày không xem. Tao có xem phim đấy. Tức là nó. Đúng rồi. Chắc năm coi được tập. Nhiều thế nhờ. Cái Gia đình phép thuật thì nó cũng y chang, có một cái đảo kiểu đảo cho bọn con người có phép thuật ấy. Xong rồi bọn gia đình phép thuật chui xuống dưới trần gian kiểu ở sống thử cuộc sống loài người. Xong rồi mỗi lần mà bọn trên kia liên lạc xuống là bọn dưới này kiểu đứng quanh cái bàn hát múa hay không? Thì cái Gnosis nó cũng kiểu giống như thế. Chỉ bên trên nói được gọi được xuống dưới chứ bên dưới đéo gọi được lên trên. Đó là mệnh lệnh. Mẹ giống như các bảng nhiệm vụ ấy, nhận nhiệm vụ mà làm. Còn đéo có ý kiến, đéo trình bày cả. Mày không làm đấy nguyên thật. Nguyên thật là không có đùi. Đùi nào? Đùi bị chặt rồi mày. Đùi gì? Mày cũng có bao nhiêu cái đùi khác. Bay mòn có cặp kìa. Buồn vậy mấy. Cút mấy. Thầy mấy con lắm. Con dễ thương mà. Kiểu lâu lâu kiểu từ giọng ai này đó. Who's that voice? Đấy, đó, nó đó. Giọng Alexino chứ giọng nào? Đó giờ cha. Father. Biết tại sao Alexino đặt là cha rồi. Tại vì cha thì không cần cho bú. Gì đấy, cha là chức của cái chủ chức đang người phát đứng đầu của nhà trẻ mà. Tao đang phân phát. Cha là kiểu nhà thờ. Tao đang phân phát. Nhưng mà cha cũng cần bú à? Cha cần bú, cha không cần cho con bú. The goal of the Fatui concerns not a single place or person, but the entire world. With such a grand goal in mind, it is inevitable. Đen đâu, cần gì phải tẩy trắng con này đó, đúng không? Switching my masks. Không mày. Nó lập một công rồi thì bây giờ nó lấy về thôi. Cũng như là không cãi trao đổi win-win thôi. Win-win mà, đó. Còn mấy lần trước là mày đấm đá ông cướp giật các kiểu. Làm đủ trò. Và tập nào phiên bản nào cũng tội chưa dè vậy luôn.
Đeo làm gì? Đeo ai làm gì? Lại mẹ có sư phụ cơ với cầm đầu sách cổ đấy. Mẹ còn ném về đúng mà. Có sư vợ chạy đến thì mẹ sao mày ngất ở đây? Đúng mà, cầm ném piu đi về nhà. Đâu ném vào trong vực sâu chứ, trong kia như vực sâu. Nhà đó gì nữa? Nhà của nó chứ nhà gì của nữa? sư phụ ấy. Nhà sư phụ á. Còn cái delusion này là qua bên băng quốc mới cấp cho. Mẹ túm cổ đi về nhà. Mẹ mày đi chơi lang thang gì ở đây? Xách con cá voi của tao đi đâu đấy? Mẹ mày. Mẹ vác thú cưng như lang thang, mẹ quậy phá tưng mừng. Làm gì cứ là lạ, sao cứ mơ thấy con cá voi á. Ghét con thú cưng trong người à. Thì con mày. Đi đâu cũng khổ vãi luôn đi mẹ. Nếu ai làm gì? Quốc gia nào cũng mẹ mà đánh nhau sứt đầu mẹ chán, mệt lên mệt xuống. Đéo ai nhớ tới. Mà cuối tập lúc đéo nào cũng bị xách cổ về. Ơi luôn. Đéo ai làm gì tự nhiên mang tiếng pha tui không? Tự nhiên mang cái danh pha tui xong bị chửi như chó. Đéo ai làm gì? Cuối phiên bản nào cũng bị xách cổ về, khổ quá cái đái. Nào có khi sư phụ sách về đó, lúc sau banner quay lại chiêu đá được bút bật lên nữa chết anh em. Mỗi lần nó quay lại lúc nào chả được búp. Lúc nào mà nó tòi cái banner là nó có một cái vũ khí mới mà mấy. Thì là lần này nó bút bật kiểu mạnh mẽ hơn sao? Không bút vô trong cái như kiểu con đang hay với con đang fan đấy. Không bút vô trong một kit đó. Cùng lắm mà nó cho thêm một cái vũ khí mới mạnh hơn cái cũ thôi. Có thì chỉ có thể là nớp thôi, đéo thể là bút được. Nó ra về con Ayaka từ 600%. Không, ý là mẹ ra thêm banner mới, nhân vật mới cũng là chiêu đá bút bật. Còn nó làm sao sẵn rồi. That's right. Banner chiêu giá bình thường nếu ai mua, nếu ai roll thì nó chui vô banner mặc định. Nhảy lên. Nhảy vô. Mày làm thế thì con mẹ cái bọn roll C6R5 bọn nó chửi cho. Nó đéo buồn đâu, địt mẹ nó chửi thẳng mặt đây. Bọn bên Trung bọn nó khiếu nại ấy. Buồn thế. Bọn bên Trung bọn nó khiếu nại ấy, đéo đùa đâu. Mấy cái đó mấy cái đụng tới quyền lợi người chơi là không có được. Đúng tới quyền của nó, bọn nó khiếu nại, bọn nó ấy phiền lắm ấy. Cái quest này cũng phiền. Cái quest thì làm lâu vái đái. Đợt đánh xong con rồng mình cũng thế, cũng ngồi nói chuyện từng thằng một. Có quest nào nhanh hả Khoa? Quest phá thần thì đến đoạn cuối ngồi cũng là nói chuyện với toàn quốc mấy cái cọc. Hay mày muốn đi phá mấy cái cọc ở bên Montart. Mẹ. Mày làm cái gì vô? Cái con dở hơi này ở chiếc thuyền nói nhiều lắm nhá, địt mẹ. Vô chi đấy khó. Human. Where human come from? Where human come from? Trông khó chịu quá. Người đến từ đâu vậy? Khó chịu quá. Human. Đúng rồi, lúc nãy lúc mà làm quest cho trong cái trà cùng Melusin nó có nói câu à. Human. Human. Nhiệm vụ ma thần này cuối cùng chưa nhỉ? Cuối cùng bên phong Tây nó chắc là chưa đâu Trung ơi, còn lâu lắm. Còn hậu truyện nói Trung ơi. Nếu mà Trung mà hậu truyện thì mấy cái linh ta linh tinh vặt thôi. Mình tìm cái địt này mày. Tìm Neverlet. Tao là Neverlet. Mày nhưng mà cái tao quốc gia nào cũng thế mà, con cũng phải có một dài hạn, một khoảng thời gian dài hậu truyện. Giống BLG thì mẹ bọn dân đánh xong cảm giác con banner con Furina nó bị con này làm mờ nhạt không? Bị con quần què này làm mờ nhạt. Mày nhạt gì? Nó mặn quá. Chứ không phải bị con Focalor nó làm mờ nhạt à? Không nói về lo, nói về kiểu gameplay thì Đâu có tâm lắm. Ủa, tìm Nevilex. Hình như nói chuyện Nevilex xong còn phải đi tìm con Furina nói chuyện nữa cơ. Cái gì?
Tao nghĩ là thế, bởi vì kiểu gì nó còn phải nói chuyện tất cả nhân vật trong thành phố mà. Tất cả nhân vật liên quan. Ủa vậy bây Inazuma mình không có lôi long hả? Cái khác rồi. Cái khác rồi. Đâu, lôi long liên quan gì? Có bên Inazuma có cả con rắn với con đéo thì giật điện Rắn bên khác kia vậy, kìa. rắn nó khác. Con rồng khởi nguyên đâu phải là ở quốc gia nào là con rồng quốc gia đấy đâu. Nó chỉ có ở, nó là đại diện cho nguyên tố á, rồng nào là đại diện cho nguyên tố đấy á. Nó thích đi đâu nó đi, bọn nó đâu có phải là thuộc sở hữu ai đâu, chẳng qua là ở Fontaine này là nó cần con này để ở đây thôi. Con này nó tự lòi lên mà, nó tự chui lên. Con thủy thần cần thằng này ở đây cho nên Thế con rắn kêu con rắn là đừng biến thành bộ xương. Nó là quái vật. Nó cũng đủ to mà. Nó là ma thần. Không phải là rồng à? Tiếc thế. Nó là ma thần, nó là rắn. Rắn với rồng cũng gần như nhau đúng không? Đéo, nó giống cả bạo. Thế thay em đi khác, nếu em nói con gà cũng là con khủng long. Không, hai nó khác nhau mà. Hai nó khác nhau. Nhưng mà nó là một mà. After the fashion in which life was first brought into being on this planet. In other words, when I gave my verdict, Fontanians became true humans, and thus would naturally no longer be dissolved by water bên from the Sumeru có primordial đứa sea. cho quả coi quan cảnh của toàn cảnh của con rồng cổ bên Sumeru ấy, to quá. Tại bên Sumeru cũng thấy có thảo long, mà Inazuma không nghe có lôi long. Có đâu. Thảo long nào? Thảo long nào? Nó chỉ cho nhìn thấy con rồng thôi. Con sâu róm mới đứa vậy. Thảo long nào? Con đấy không phải rồng. Nhìn con đấy mà bạo rồng, đủ má. Con sâu róm mày. Người ta nói nó là rồng thì phải nghe là rồng thôi chứ biết ra giờ. Nó là thú cưng của đây đà. Nó vẫn là rồng. Sâu róm. Không, hình như là con pet của đời trước chứ không phải của này đà. Mà con nó hệ phong mà đúng không? Nhưng mà đánh rất là mạnh phong mà. Phát mạnh phong. Hay tao nhìn nhầm? Mạnh phong nào? Tao nhìn nhầm chắc thế. Mù màu. À hết rồi. Hỏi mấy cái này là hết rồi. Không có. Hết rồi. Mấy này chết rồi. Tao không có gì để nói nữa. I have investigated his case along many avenues, and I have learned that he once fell into an unknown cat, but whether it be by sentiment or reason, that should not have been enough to consider him. As for the judgment passed by the oratory stirring, mẹ bắt con pet trong người, cái cổ pet quyết nó thấy. Phát tội cho phát. Ai bị ưu vát con pet trên người chứ, ngu quá. Vác con pet từ mẹ Lije rồi, từ cái hồi ở Lije rồi. Qua đây còn mấy phát quyết thấy luôn mà. Thằng này giữ hàng cấm. Sinh vật quý hiếm. Còn mấy phân quyết không đưa kiểu rõ ràng rồi, nó kiểu mày có tội. Hết. Đúng. Đâu nó có đưa mấy cái không có. Giống như lúc nãy nó phán quyết con thần ấy, nó ghi là thủy thần có tội. Án tử hình, hết. Nó chỉ có đưa tội người nào có tội hoặc không có tội xong rồi đưa bản án nào. Nó không đưa mấy cái kiểu mông lung như kiểu gợi ý. Có đưa thẳng luôn. Có cái nào thắc mắc nữa không nhờ? Nếu là nãy giờ anh em mình làm thì cũng có cái gì thắc mắc nữa đâu. Tương lai Fontaine nè, đó này phải hỏi nè. Và hay là tất đủ mana. Về chuyến hành trình tiếp theo nè. Bị loại lộ đúng không? Mày sắp tái ra quần chưa Khoa? Chưa. Tao cũng khỏe lắm. Mà tính ra là hay là vừa đủ mana đúng không? Chứ mà kiểu thiếu mana tí thôi là không dư rồi mà tích cả 500 năm. Lỡ vừa đủ sao mà. Đó thì ai biết, mi đi đo à? Không ai đo đâu, chỉ biết là chắc. Cái con thủy thần nó hỏi hội ma nữ rồi mà. Nó lấy lời tiên tri của bọn tính đầu tính hết là tính toán kỹ lắm. Tính thời gian mở phải sale rồi. Mở phải sale tính là 1 năm này, thu nhập bao nhiêu nè, tính trung bình ra nè. Tài bao nhiêu nè. Còn nó tính thời gian mà Fontaine nó bị tiên tri lời tiên tri ấy. Rồi tính thời gian tích mana của máy này. Kiểu dư ra tí để cho Fontaine cũng dùng
tí tí rồi. The wear and tear on Xài her hết con spirit mẹ will, luôn of à. course, take time to Xài heal. cái hết cạn But luôn. now that she no Nó longer móm has Hư to luôn play cái the máy role mà, of máy Fusel mất or the Hydra, Đó, mất máy mất tại vì thì mất cái Gnosis, she can mất finally cái lay Gnosis. down mất luôn cái her Gnosis trong and máy lead ra a luôn mà. normal life. Gnosis mất tại vì con Alexino cứ trộn. Đó. Nó trộn mà Tại nãy Level đưa cho Latino rồi, nó vậy After buồn mấy. Fusel passed on, bể thì đứa the Trắng, Aura trees nó also đừng ceased to đừng màu function. đen This waifu matter Huy will như thế. directly affect our bể thì trials. rồi. After much careful Waifu consideration, Huy. I've decided to take over its role Con in bu à, our courts. chắc chưa. Waifu hiện Now tại on, của Huy. I shall hear cases and pass verdicts Mấy tháng by nữa con. myself. Cái con dính Death Flash từ cái lúc xuất hiện tới giờ. Waifu hiện tại As an của Huy. elemental dragon, there are indeed À many không biết things tương that I lai must sẽ như do. nào, tôi nghĩ là But Huy this hấp power nốt con sư phụ and của this con duty, Childe rồi. in a Chuẩn bị manner thành of Waifu rồi. speaking, you could say that both were granted to me. Mày chờ đi. Before I attend to my other responsibilities, I must first and foremost continue to serve Fontaine as its highest judge. The duty of the Hydro Sovereign and the duty Không, of cái the con đấy là Eudex kiểu dùng shall sức mạnh của vực coexist sâu thì within my chắc cũng person. phải qua. Additionally, the Hydro Archon's departure has brought about Mà another nó problem, nói sức mạnh vực which sâu, is sức that the mạnh Upper bên House ngoài shall thế no giới longer thì produce thì chắc vực immunity. sâu đấy phải trong của Tây Phát. Ê, anh Long được hoàn trả sức mạnh rồi nè. Một phần sức Chỉ mạnh. là cái chỗ cái vương quốc mà không có thần nó sử dụng sức mạnh Công của nghệ. vực sâu thôi chứ không phải là Công nghệ. vực sâu là của Tây Phát. Không, thần As I am now, I have Đai- full command đai- of đai- a đai new đó. Lucia, and it can serve as a đó, complete thằng đó thì substitute. mà thằng còn Another cuối reason cùng why của I cannot Nè, quite thấy không? obtain Anh Long bây giờ immediately. được Đang hoàn trả slap một á phần hả? sức mạnh rồi nè. thằng đấy nó cũng có sức mạnh của vực sâu mà, nó dùng sức mạnh của vực sâu mà. Ask away. Thì dùng sức mạnh I vực will sâu tell nhưng you mà the đâu truth có as nghĩa I là know it. vực sâu là của Tây Phát đâu. Nhưng mà vực sâu là cái bọn vực sâu Bọn- là cái bọn tàn Bọn dư nó của... sử dụng sức mạnh của vực sâu. Vực sâu là Chứ cái tàn con dư Stalker của nó vực sâu là tàn dư của đế chế Khandir cũ mà. Mày hiểu không? cái sao con Stalker lại nói vực sâu là sức mạnh vực sâu là của thế giới khác mà. Không phải là của thế giới khác, của nền văn minh khác. Nó kêu của thế giới khác. Mày không có mày không đọc nó viết trong dấu ngoặc kép to vãi cả lầu. What the fuck? Thế giới khác, tao nghĩ nó kiểu Nó nói là con thằng Nevillex không sử dụng sức mạnh của thế giới khác nhưng vẫn đánh được con cá voi. Mẹ nói. Thì con cá voi từ thế giới khác. cái thế giới khác đó là cái vực sâu. Vậy con Stalker nó là cũng là người của Cararia gì đó với mày. Khandir. Con Thì Khandir sụp đổ xong rồi mấy thằng còn lại nó kiểu nó lấy- mang dã tâm ấy, nó biến cái đấy thành nguồn năng lượng riêng của nó thì nó đặt tên cái đó là vực sâu. Nhức đầu. Chờ game ra tiếp đi. Rồi Cả thì đầu. hành trình tiếp theo, chuyến hành trình tiếp theo chúng ta sẽ đi qua đâu? Chắc chắn rồi, chỉ còn một thôi. Tại vì chúng ta biết điểm cuối rồi đúng không? Chúng ta bắt đầu điểm đầu và biết được điểm cuối rồi thì chỉ mấy khúc giữa là ra tới đây là hết rồi. Qua Netland hỏa quốc nữa là hết rồi đúng không? Hỏa quốc, băng quốc nữa sạch rồi. You will soon be Mấy heading cái to à? Natlan, I Đây, presume. Natlan này. Không, I'm afraid that I have little talent as a travel guide, so all I can do is tell you what I Cái know tiếp theo about chắc chắn là Natlan. Natlan rồi. Ta tưởng As Natlan far trước as mới I'm tới aware, Tây nữa. Natlan can be said to be a nation of Có thể coi là vương dragons. quốc là rồng. Qua đây pha vảy. Mẹ, chắc trước sau gì cũng qua đây pha No, vảy, I pha suspect that vảy I một would con nào not đấy. find myself welcome there. Rồng thì chỉ có Unlike vảy với ancient móng, dragons such có as cái mẹ myself, sừng nữa. the dragons of Từ từ, Natlan have đánh con cá undergone voi many chắc là years ra of được gì. development and evolution. Đánh mới biết chứ. Large numbers of them have entered a form of Làm coexistence. xong quét tao đi đái cái đã. Vi cá rồi, chưa Natlan chê is ra also the xí nation với vi of cá war. nhá. War ravages those lands like an undying Cái flame. cá này đưa cho mi ăn. There is Ăn one cả đời other luôn piece thấy. of information I got incidentally from my Ồ, negotiations phải with đái the mày Maid mày that thấy I con believe chiêu will giáo be lọt useful ổn to trong cái you. bụng con cá voi không gì, The nó như một cái harbinger chấm bé known as tí the á. Captain has Xong thrown mấy his để share sơ cơ into the mẹ endless ring of vứt war. ra. Cơ ra kiểu gom lại kiểu gom lại thành đúng cái viên bi bé xíu. Ném vào, xong rồi túm đầu về ném vào. Mẹ, hai đứa chúng mày đi về nhà. Suggest that you fully prepare yourself before going to Natlan. Bỏ mày la ca hơi lâu rồi. Fontaine's doors will always be open to Hai you. đứa chúng mày đi về nhà. Mẹ, về nhà tao xử chúng mày. Ask away. Mày I will về tell đây, you the mày về truth đây as I tao mới know xử it. chúng mày. Như kiểu như kiểu bố mẹ là cầm chậu ở đây nét á. Ngồi nói chuyện với ông chủ á, kiểu đó. Mày về đây tao nói chuyện đó mày. Mẹ, đi về nhà. Nhá. Nhớ hồi xưa No wonder có the mấy House of vụ the Hearth is the phụ huynh Fatui cầm intelligence chỗ lông division. gà rồi đi They ra are certainly mấy sharp. cọ.
So regarding this specific issue, I was just getting ready to share something with you. Mẹ tao đâu có nét In vui lắm. truth, I exchanged some Đéo nói năng further con cà kì words đâu. with that lady named Skirt Ra after kêu sending đi you về two con. back to the surface. Đi về nhà. Đéo nói It năng went con cà kì something ngày like hôm sau vẫn đi this. chơi net tiếp. Chuẩn bị cắt xin chắc chắn luôn, đen đen thì thường là cắt xin, đúng rồi. Không, hậu tử ký ức Sai mình rồi. làm nếu có xin. Cũng là cắt xin mấy. Sai rồi. Sai rồi, hậu tử Nó ký ức. loading rồi. Neverland nó vừa hậu tử ký ức mà. Nhìn thấy cái ấn hỏa không? Nhìn cái ấn thủy không? Để cắt xin, lót đi cắt xin à? Hay lót đi cái gì? Loading nó Lót đổi map tình á, cảnh. đây nè. Lót map đó hả? Thì nó phải lót. Cắt sinh nào? Đâu? Nào? Được. Sao con nào ở đây? What Không, next? con Neverland nó đang dùng sức mạnh Hậu nó tử. để- The all-devouring narwhal isn't here, so I'm no longer Đâu? getting any interference. Quay lại đây để I can làm finally cái đó catch gì? the scent of Không, your không. power, Hậu tử lại mà. what it's made of. Đúng là Neverland nó có It's nói the là authority of the planet's primordial gặp riêng, nói chuyện dragons. riêng với Neverland. But with something very Là similar vì to của thần linh God's nữa, curse là mixed lấy in. luôn cả sức mạnh của thần rồi đó hả? It's quite a novel Quyền năng blend. của rồng cổ ban đầu là tinh cầu. Thêm chút gì đó giống như Là quyền. của tinh cầu. Nhưng lại có thêm một chút gì đó giống như lời nguyền của thần linh, lời nguyền là kiểu lời nguyền của thủy thần à? I'm sure I've encountered something like this before. I do not know what you speak of. Of course. How could I forget? You should have the playable remains of đấy. the third descender on your person. Thi Yes. cốt của cái đổ bộ thứ ba. Remains? À, I've never heard of any such thing. Từ kẻ đổ bộ thứ ba là lồn chứ anh em giải thích với. cái đổ bộ là bọn giống kiểu bọn Atheder với lại Lumi ấy. Ok. Bọn đấy gọi là kẻ đổ bộ. Hai khứa đó là không biết từ đâu tới thôi. Không, chỉ có hai khứa là để biết từ đâu tới thôi. Từ thế giới bên ngoài login vào. Bọn này là cái Atheder với lại Lumi là kẻ thứ hai mà. Kẻ thứ ba là ai? Bọn đéo biết. Mà tại sao lại ra thần di cốt rồi, kẻ thứ ba hẹo rồi. Kẻ thứ từ mẹ có mấy đứa đổ bộ tao đéo đọc bên. Chắc trước đó có trước Aether với Lumi để có mấy thằng chui vô rồi. Well, that Tao much không is có true. đọc bên After Fosulo's Sumeru, phải đọc divinity Sumeru faded, thì she mới handed nhớ. her gnosis to me. Không có đọc. Chưa làm. But I fear thằng I'd cắt never da. heard of it described in the manner that you just did. I've been training with my master, the Fowl, ever since I was young, and I have never returned to the surface since. So most of the information I possess, Kỵ sĩ I got cực from ác. him. Tao nghĩ cái kỵ sĩ cực ác này là cái con lúa mì á. Là con ma nữ. Con ma nữ là Lỡ con lúa một mì đứa á. trong hội ma nữ sao? Con lúa mì ở trong hội ma nữ á. Lúa mì chùm cuối trong đó. Xong rồi cuối game hai anh em mới đánh nhau. Một đứa xài kiếm vàng vàng, một đứa mẹ cày kiếm đấu tập. It is only Kiểm sát. natural for those who are greater Kiểm than sát. Kiếm tân humanity thủ. to possess a different sort of common sense, which is why there are so many problems in our attempts to communicate with humans. Cao quý hơn loài You người should rồi. probably get rid of objects of misfortune. Thì bọn Carrier lúc mà làm ở bên Lâm Tích Tiếp Phong là bọn nó tiến bộ tới mức mà bọn hả? Mắt của Carrier này. Thì con này người của Carrier mà. Carrier. Tức là bọn lúc mà làm trong Lâm Tích Tiếp Phong á là bọn nó có nói là người Carrier kiểu họ tăng tiến tới mức mà họ không còn muốn có danh hiệu con người rồi, họ muốn kiểu có một danh hiệu khác, họ không xem mình là con người nữa, nó còn muốn đảo chính cả đảo thiên không mà. Không, chưa. Có. Chưa, chẳng qua là bọn đảo thiên không bọn nó cảm giác đe dọa cho nên bọn nó mới xử ấy chứ. Không, ở trên cái Long Tích Tiết Phong á, Long Tích Tiết Sơn á, nó có cái khúc đấy. Tao không có nói thêm rồi, trên Long Tích Tiết Sơn có cái khúc đấy. Tức là bọn nó muốn có sức mạnh của tại vì bọn nó tăng tiến tới mức rồi bọn nó muốn kiểu không thua kém gì quyền năng của đảo thiên không, người trên đảo thiên không, nên là bọn nó muốn kiểu lên đấy để có thêm sức mạnh ấy. Bọn nó quá tăng tiến rồi, xong rồi vừa lên thì bọn đảo thiên không bọn đấm cho mày diệt vong luôn. Còn hình như có search lại thì có, search lại là có, tại vì tao nhớ, tại vì đợt Long Tích Tiết Sơn là tao làm kỹ lắm. Hoàng Search. Không, ta đang đọc thuốc kẹo một bài ba. Không. Ok, thế là thế. Nó không tin thì cứ lên trên mạng tìm đi. Tao đã biết kiếm. Mà kiếm mấy cái câu chuyện này nhức đầu lắm. Xa lắm.
personal Nó không thoughts. có cái đoạn And my cái reason mốc for thời no gian longer cố định. wishing to return Không muốn to về the lại mặt đất surface. nữa. Đâu, mấy ta không muốn ở chung với bọn mày, con người bọn mày nữa. Đúng rồi, bọn nó Thì tự đây bọn nó là tự cao mà. bọn này đang ở không gian khác. This third descender you refer to, who are they? And when did they Và chết từ die? khi nào? Chết rồi. Master never mentioned them to me. Perhaps it just wasn't that Nó important biết for me ở to đâu thứ know. ba là đến nào. If you're interested, though, I could ask him. I'll be sure to pass the answer on to you next time. Next time? You believe we will meet again? À, Có khi anh Long, trong anh Long xin số điện thoại mấy đứa, anh Long xin số điện thoại rồi. Đúng rồi, này là sẽ gặp lại rồi. Có hình là sẽ gặp lại rồi đây. Anh Long xin số điện thoại rồi. Wait, tạo hình đẹp đấy nhưng mà hơi I lùn. have a disciple of my own, don't I? Lại đổ chiêu rác về. Rồi. Ui, chi đá về rồi. Không về nhà dạy xong rồi thả ra, mày ra đường Đúng cẩn thận đó. rồi. Mày Xong rồi qua tới nách lên lại đi, mày qua lôi đầu thì đánh thêm trận nữa. Ê, Ác vai luôn. tịch thu cũng bét. Đúng rồi, đợt này chắc về là tịch thu con bét thôi. Mất cái delusion rồi nè. Giờ mà về nhà mà tịch thu luôn cái giáp lôi vương nữa là Có giáp xuống ma gặp vương cầu là ở đâu cầu răng nữa. Ủa sao mất delusion? Delusion đợt nó bị mất, nó qua Fontaine nó biết nó bị sao, nó bị mất kiểm soát. Nó không dùng được delusion nữa, không được cái delusion thủy của nó nữa. Nó đưa thằng Traveler lúc nãy, thằng Traveler đưa lại cho con Alexino á. Không, delusion thủy. Delusion thủy, tôi stream lại là thấy. That's what she told me. Delusion thủy là con Catalia nó dùng sức mạnh thủy mà. Nhưng mà cái Không, nó là cái vision là thủy, vision còn mà. delusion lôi mà. Delusion là lôi, còn vision là thủy. Tao tưởng cái vision ở bên bang quốc bọn nó gọi là delusion. Không, delusion là cái mà giả làm vision á, cái vision hàng fake ấy là delusion. Tao tưởng Còn bên vision của nó là thủy mà. Tao tưởng là bên bọn bang quốc á, tất cả những cái vision ở bên bọn bang quốc đều là delusion cả. Nhưng mà những người có khả năng điều khiển nguyên tố thì cái delusion nó sẽ thích ứng, sau nó chuyển hóa thành delusion nguyên tố. Bọn nó là kiểu nó có sẵn vision là cái thì bọn nó mới được giảm hiệu ứng phụ, tác dụng phụ. Nó có vision sẵn, còn delusion là hàng pha ca tặng. Còn tao nhớ là bên Inazuma cái delusion là cái y chang như cái vision của bọn bang á. Nó y chang luôn mà chỉ nó không có lỗi rồi. Nó có tác dụng phụ, cái thằng nào có vision sẵn ấy thì nó mới bị giảm tác dụng phụ, còn không có vision là già yếu dần. Nhưng bọn lính của cô My xài delusion xong mém hẹo mấy thằng ấy. Hẹo mấy thằng chứ mém đâu. Chết hết mà. Hẹo, không chết hết. Chết gần hết. Chết gần hết thôi. Chết gần hết. Còn mấy thằng ấp thôi. Còn mấy thằng không dùng, mấy thằng nào mà tuyên chiến là bú cái delusion lên. Không dùng. Hình như mấy thằng còn sống là mấy thằng chung đội với thằng Traveler thì phải. Có mấy thằng có dùng nhưng mà dùng gần hẹo xong bị Traveler tịch thu đưa để mà kiếm mà. Thì mấy thằng trong đội đó, mấy thằng trong đội của Traveler đó. Tại vì Traveler ở bên đảo Watasumi là có một cái đội, nó là đội trưởng của một cái đội riêng mà. Tại vì tao chỉ nhớ là cái delusion nhìn trong nó giống y chang, và tao nhớ là bọn nó có nói là nó chỉ là có sức mạnh của nguyên tố ở trong cái delusion đấy, cho phép người sử dụng sức mạnh nguyên tố. Đấy thì tao nghĩ cái đấy nó cũng là delusion chứ không phải là vision. Nó không thể thay được vision. Vision không có tác dụng phụ mấy. Còn cái delusion, bọn pha tui, chính các bọn pha tui nó còn không dùng thường xuyên được mà. Mày nghĩ vậy mà nó lúc đó nào nó cũng dùng sức mạnh thủy được à? Bị điên à. Đó đấy thì cái lúc mà nó mất kiểm soát xong nó kêu mẹ cái delusion, cái vision phiền với là nó vứt cái vision lại cho thằng Traveler mà. Xong rồi Traveler tới cuối là nó lại trả cái vision. Không, cái giáp lôi vương là nó học của thằng sư phụ nó. Còn cái delusion là ở bên bang quốc cấp cho rồi phải. Thì đúng rồi. Thì cái đấy phải gọi là cái cấp cho thì phải gọi là delusion chứ còn cái được. Thì cái delusion. Chứ mày kêu là cái vision lôi là gì? Ban đầu tao nói là cái delusion thủy. Thì bọn mới thắc mắc thì các bạn mà bọn pha tu có dùng được delusion 24/24 đéo đâu. Ý là tao nghĩ là bọn kiểu Tatalia, Lecchino là kiểu pha tu xịn quá luôn.
Đéo. Thì trong cái game này cái gì nó cũng quay quanh cái vision đấy, mà chỉ có bên Caria là không có thôi. Caria là dùng sức mạnh khác hơn. Carrier nó dùng sức mạnh vượt sâu. Không, sức mạnh vượt sâu là sức mạnh của Carrier, nhưng mà sức mạnh vượt sâu là sức mạnh sau này, còn trước đấy khác. Trước đấy sức mạnh của máy cày à? Đúng rồi đó. Sức mạnh của máy cày, công nghệ của nó tân tiến thấy không? Quá đổi tân tiến. Con máy cày to vãi không? Bắn pin ở bên Sumeru kìa, đủ mẹ. Đâu phải một cái đâu. Mày cứ tưởng tượng vậy, nguyên cái quốc gia Carian đi làm mấy cái trăm cái, nhìn cái như thế thôi. Đi đâu cũng thấy mà. Đến cả mấy vị thần, 6 vị thần đúng không? 6 vị thần qua mà chết mẹ mất 3 vị. Tao nhớ là có tổng cộng chỉ có 3 con là mấy con máy cày siêu to khổng lồ ấy, thì giờ nó nằm rã rượi xác ở bên Sumeru hết rồi. 3 góc. Mà toàn là nằm bên Sumeru thôi. Tại vì đánh nhau đấy mà. Mấy con đấy nó trấn giữ cổng mà. Nó nằm hết cả. Con thảo thần là chấn cổng, còn bọn kia là chui vô trong cổng để đánh. Con thảo thần nó dùng cái đấy để nó phòng thủ nữa. Thành ra ba con robot ấy nằm hết rỉ sét hết thảo thần. Robot ngồi đánh cái lũ nắm không lại gì nữa. Là sao? Đánh với cái gì? Mày nhầm rồi. Nó tưởng bị phơi xác rồi đó mà. Là sao? Cái chiến tranh ma thần là sau Carrier lâu rồi. Sau Carrier luôn. Đâu? Chiến tranh ma thần sao lại sau Carrier? Chiến tranh ma thần là cái phá hủy Carrier mà. Đâu? Cái gì mẹ vào đây bị ra đây? Chiến tranh ma thần là gì? Cái chiến tranh ma thần là cái quyết định 7 vị thần. Còn cái Carrier là cái sau này, cái mà bọn nó phát triển cái 500 năm gần đây thôi mới là cái phá hủy Carrier. Bất cơ vậy, chiến tranh ma thần 3.000 năm trước rồi mấy bố. Chiến tranh ma thần 3.000 năm trước. Từ. Thế là lịch sử đầu tiên thì cái lùi có trước, cái Carrier có trước à? Không, cái đảo Thiên Không với lại Carrier có trước. Chiến tranh ma thần. Lúc đầu là bình thường, tất cả mọi thứ bình thường, nó chỉ các vị thần, các ma thần tồn tại. Xong rồi có tín ngưỡng ấy, bọn dân thờ cụng vị thần thì bọn nó thành ma thần. Xong rồi vẫn đang tranh đấu, vẫn chiếm vị trí các thứ. Thì đột nhiên bọn xuất hiện cái đảo Thiên Không ném ra 7 cái ngai vị. Và thằng nào chỉ có 7 vị thần được ngồi lên đấy. 7 ma thần được ngồi lên đấy, thế là bọn nó tạo ra chiến tranh. Đánh nhau tới khi còn 7 đứa lên ngai vàng là xong cái chiến tranh ma thần. Xong rồi sau đấy là tao nhớ nhầm tên thôi. Sau đấy là tới cái giai đoạn cái sức mạnh ô uế của ma thần nó tỏa ra các vùng đất. Xong rồi lại thêm một cuộc chiến tranh nữa. Đánh xong rồi là mới tới Carian. Đánh xong rồi mới tới ổn định hết rồi. Xong rồi đảo Thiên Không lại ném xuống một cái lệnh, mẹ đi đập cái Carian cho tao. Thế là kéo nhau qua, mấy vị thần kéo nhau qua, kéo lính qua. Tao chết mẹ mất 2-3 vị gì đấy. Cái con thảo thần nó không đi qua bên Carian đánh, nhưng mà nó ở nhà nó canh cái cổng đéo nào, cái cổng của cái sức mạnh gì ấy. Có một cái cổng nó cái kim tự tháp ngược á. Có một cái nguồn sức mạnh nó xâm chiếm Tây Bát. Con thảo thần là cái con nó phải canh giữ cái đấy, không ngăn chặn cái điều đấy xảy ra. Nó chết là bởi vì cái đấy, chứ nó không có liên quan. Sao lộn xộn vậy? Sao tự nhiên theo như tao biết, theo như tao trước giờ tao nghĩ là từ ban đầu là có cái Carrier và có cái đảo Thiên Không là hai cái xuất hiện đầu tiên. Xong rồi cái Carrier nó phát triển, tại vì nó không có thần thánh gì cả, nó chỉ phát triển bằng khoa học công nghệ, và nó phát triển đến một cái mức quá hưng thịnh. Thì bọn nó không muốn mang danh nghĩa là con người, bọn nó muốn có sức mạnh của thần. Xong bọn nó mới lên đảo Thiên Không. Xong rồi bị bọn Thiên Không phái 7 vị thần xuống để tiêu diệt Carrier. Xong rồi Carrier mất hết sức mạnh và sụp đổ, thì chia cái Carrier ra thành 7 vùng đất khác nhau, 7 vị thần từ thay lệnh 7 vị thần đó, kiểu giống như là chia ra để trị của cái đảo Thiên Không á. Nhưng mà sau này thì 7 vị thần kiểu có cái xích mích gì với cái đảo Thiên Không ấy, thế là mới cắt đứt liên lạc. Sai rồi, cái mà lý do mà bọn nó chống lại thiên lý là tại vì sai bọn nó đi đánh Carrier.
đúng không? Carrier là có sau cuộc chiến ma thần đúng không, là chia ra 7 quốc gia, và tự dưng có một cái quốc gia đéo nào đấy nó ở một cái chỗ đéo nào đấy, nó không có một cái tín ngưỡng một vị thần nào cả, nó đéo có thần luôn. Và các bạn nó phát triển thịnh vượng vãi lồn, nó lại ngang ngửa với 7 quốc gia kia. Bọn Tả Linh Thông nhìn ngứa mắt, bọn nó cảm giác nó bị nguy cơ, bọn nó kêu bọn thần tới đánh. Thì đánh xong sau cuộc chiến đấy, bọn thần bọn nó mới nhận ra một điều ấy, là có khả năng sau này bọn Tả Thiên Không bọn nó cũng sợ mình phản, cho nên là sẽ tiêu diệt mình, cho nên là bọn nó phản trước. Mày đọc từ cái hồi bên Lyge ấy, nó có nói mà, trong cái khế ước ấy, bọn thần ấy, bọn nó sợ là đảo Thiên Không nó e ngại mình, xong rồi tiêu diệt mình giống như tiêu diệt Carian ấy. Cho nên là bọn nó phản trước luôn, bọn nó lên kế hoạch trước. Chứ Carian thì mẹ đéo làm con cặc gì đâu, mà nó đâu có làm gì, nó chỉ phát triển bản thân nó thôi, nó không làm gì cả. Lý do nó bị diệt trừ tại vì nó đéo có thần. Nó đéo có thần mà nó phát triển kinh quá. Đảo Thiên Không thấy nguy cơ, thấy sợ. Thôi, ta sẽ không search được cho sang cái vụ Carian này, bởi vì thì sẽ bị đau đầu. Nó không có tiếng Việt. Trang wiki tiếng Việt không có cái Carina ra đi. Rồi, con tên kết thúc rồi. Hết rồi. Còn Furina đâu? Cái là bác. Furina làm người rồi. Furina giờ đi làm người rồi. Sống cũng nhà thằng này với lấy không nuôi à? Quá. Không, cũng nuôi nhưng mà nuôi kiểu người, kiểu cha đi làm gì nuôi con, xong con phá báo. Thấy đủ. Yeah, tao được đi đái rồi. Không nuôi đứa con luôn à, phải không? Có người đâu, phải có thần đâu. Nó chuyển thành quốc gia vô thần hết. Thần hết cháu việc rồi, thần làm này làm kia, sủi hết. Nó đang liên thủ với con băng thần. Liên thủ. Chắc có liên thủ không? Có chắc là liên thủ không? Có mà. Chắc là liên thủ không? Cây gia là người của vô thần. Đang sale nữa, không ở bên Carian. Đang sale cây gia. Cây gia là con dân của Carian nhưng mà di cư. Di cư kiểu đó thì quay đéo biết là quốc gia của mình bị diệt. Không biết, nhưng mà trong wiki á kìa là nó gửi cây da qua Mondstadt như kiểu là cơ hội cuối cùng của gia luôn rồi mày, last hope luôn á mày. Đúng rồi. Theo như thông tin tao biết được thì nó là thằng cây da là nó thuộc kiểu di cư, xong rồi nó qua bên Mondstadt nó sinh sống, nó tổ tiên của thằng cây da ấy, nó sinh sống ở bên này. Xong rồi dần xong rồi sống cái hiện tại, và thằng Keja nó vẫn chưa biết là quốc gia của nó bị giết mà bị tiêu diệt mà. Thằng Keja hiện tại ấy, nó vẫn không biết là quốc gia của cái Carian bị hủy diệt rồi, nó vẫn chưa biết đâu. Không biết sao nhưng mà trong wiki nó ghi là cái Carian đi, nó ghi là Carian gửi Keja qua để mà cho đốt. Ok, cảm ơn anh em đã xem YouTube. Anh em bên YouTube đã xem livestream của mình từ sáng giờ. Hẹn mọi người vào tối nay 7 giờ chúng ta sẽ có chuyên mục role thủy thần Furina cùng với là phân tích nhân vật. Rồi, cảm ơn mọi người. Bye bye. Hẹn mọi người vào tối nay nha. Bye bye. Bye bye.